做乜計而超杯恩才個？寫上嚟仔超眼多乜計而背了佢來分咯？係咩幾對你好？有佢來分咯？có số mà cây nhì yêu bay ăn thời có sẽ chọn lại dài thiếu an toàn có mà cây nhì bay liều kỳ lấy phấn nó lấy phấn nó你讓來祈禱，阿彌陀佛。Selamat malam semuanya. Drop pesan HP. Gặp kẻ nhầm kín rồi. Cái si hết đồ liệt thì tiệm si khuyên như chạy kerajaan Allah như nó ubat Tuhan rồi ngay hết đồ liệt thì phong ở đâu ngay cả lấy cái kerajaan Allah đó cả lấy cái rumah Tuhan wah berdampingan như nó jadi jika ở dưới chạy ở nhìn thọ ở dưới chạy nhìn sim ở dưới nhìn trên ở dưới nhìn nồi xì tổ ba xì tổ cắt thiết năng hiểu con cù gì ca cắt thiết năng hiểu trâu cù gì ca cắt thiết năng hiểu chẳng khơi lũ con gì ca cái này nhận hiện. Apabila manusia bekerja dengan jalan Tuhan, di saat itu kamu akan diberikan kemudahan. Chẳng nhìn đúng một thiên một kiểu. Kemuliaan Tuhan itu ada untukmu. Ya, kemuliaan Tuhan. Bởi ăn thời có cho mà cây nhì chiếu bởi ăn thời có sẽ chọn lại dài thiếu an toàn cho mà cây nhì bởi liều kỳ lấy phán nó jika begini mereka ojong juga jika mau tận mày hồ phải ban chuẩn các thiên thị phải chủ lý điều jika menuntut tentang keadilan tetapi jika menjejak korban aja Tomai menuntut jejak keadilan bahwa saja kah menciptakan urusan dewa yang jika oleh menghakimi
menghakimi tidak nin jika duk me hakim ya jika me tidak hakim nữa penghakiman itu akan datang pada saatnya ya kawan. Penghakiman itu akan datang pada saatnya, kemuliaan Tuhan itu akan hadir untuk kamu bagi yang percayanya. Nhìn một cái nhìn khui ạ, nhìn một cái nhìn cọp ạ, nhìn bao cái thiên khui nhiều, nhìn một cái nhìn khui ạ, cái thiên khui nhiều. Cái sòng liệt xe cái sòng ấy du mô ấy mình dùng cổ là cái buồn nhỉ, du mô ấy mình dùng cổ. Có thắt chùa biết nữa hả? Cái sòng ấy xinh gà đó. Cáiใจcái phân phổ chuột đi hằng giải thoát chủ sẽ ăn to lui chúng ăn khi giải thoát chúa đó cái tôi liền thống trai thoát chúa ăn to lui cái lượng cá cha sáng ngày lý nhân chọn nuôi ăn phụ thì chọn nuôi nhưng mà chỉ cái trò chơi mô lịch thần cái xí xe đó một cái chỉ có ăn tí trò liệu tí cái thiên on phải liệu vốn chỉ có ăn tí chỉ cái trò liệu mày chửi ỏng tí trò liệu mày chịu ỏng đâu nhung nào jadi kin punya doa untuk kin punya doa jika apa event cowok holoi event koi ken holoi koi pen holoi jika event hang holoi cowok caknya na jadi jika cái xi xe đó jika mau siêu tổ đó chứ lì xi xe lấy siêu rồi đi xi xe chẳng lấy siêu chọn gì ngon coi rồi sang lễ si jejak kehidupan đúng siwa chơi liệt sang thùng đó dưới tới những con xe đó con xe ăn hộ với một cái un xe hay cái siêu tổ cái un xe à cái siêu tổ thường dưới tới những cái chiều chỗ các mẹ chỗ các tùy chẳng này thấy cái xi xe đó cái chỗ mỏ lý kinh bố những cái tại đây của man rồi lễ si du à pada kehidupan yang lampau ya. Milikin pun nyi cho, milikin pun nyi tam, hase nyi tam ya. Hase wa, nyi cho, nyi khai, nyi cho, nyi khia, nyi cho, nyi pi ya. Lâu gì chả lối chợ phút như chợ những ngày hàng siêu sim hàng sản này nhìn đó chỉ cái phân còn chọn các tỷ bẹt ở đó jadi cái siêu dari cái jejak kerajaan cái thông thư gì là lên những người hầm tổ lên hàng xin phút này như nào lạ ko belum ko lomba kita udah ngày mua cho nó thòng ngày cho dịch lượng thòng lia ngày mua cho của lomba ngày mai ngày đủ cho ngày cho lia đã ngày cho lia ngày mua cho của lomba đâu mấy mua cho mang cho chỉ cái xíu kiểuว่าจดแต่วันยันแต่วันto chậm toàn to vậy đó tham một chỉ cái là lấy dùng lấy xíu cung nhấp lấy
lấy chuẩn xít lấy thổ xít lấy chim xít đấy đó đúng hiểu cho ăn to hiểu cho ăn giàn nhất cho giả cho nhất biang giả biang nén hiểu cái hiểu mấy như thế đấy mà như là mắt chống đó eo hay ghi tới đây chính thấy kêu chú quỷ nhìn cái thiên bày khơi lục đi hàng liệu cho ngay xưởng hồ kiến vui nhìn ngay sang thùng đấy bật đi chơi cây xì xè ngay cây xì xè đó một cái siêu đổ mỏ rồi nè siêu đổ mỏ ngay mua siêu đổ ngay đi xì xè cái phân siêu tụi mình bữa chỉ khai đổ sao cái xì xè ngay cái xì xè cái ngày ba yêu trò liệu yêu chít ọ yêu thủy ọ nè yêu trò chủ tùy đó cái tùy lấy xe cây sáng là chỉ có một cây nhìn chỉ cái tân xả đâu thế cây nhìn mà bật đi bao chỉ có cây thiên cây nhìn bây giờ chỉ có ba mang xỉu đồ chỉ có mang hiểu xỉu đó mang hiểu siêu như hiểu siêu đồ nhìn mà cái siêu đồ thì nói cái hiểu cái gì luôn nggak lihatmu lung nggak lihat mana aja lung nggak lihat mana aja ngay tô sẽ sao như tôi nhìn cái chỉ là lên thiên tùy cái ăn adil là mình gọi ăn cung tùy gì kì nên kêu chết kín mấy cái thiên cung tùy gì kì bữa còn lia sang thùng mà cái sang sợi kinh cổ lý chậm lia thiên khẩu mà thiên khẩu đó thiên khẩu lấy chỉ cái bốn cái kinh cổ chỉ chặt khủ chung thùng khủ lấy cổ đó jadi cái hiểu cổ tại là cái mấy dần thiên mấy dần thím mấy dần nhìn này cái hiểu chả khổ nhìn hay cái hắn phân dần chạy dần thiên chạy dần thí chạy dần nhìn chạy dần cái dạ ơi cái lệ đó cái phân cá chuối chứ phân là hạt ấy cá phân cá dịch khay hầm mồ những cái ông cho bà này nhở chứ phân ấy cá đều xì đó ba như nhìn ba gì phải như chặt cho xả đà đàn nè thì cái nhìn ba chọ mang này mà thì cái nhìn chọ mang này mà tùy mang thì cái nhìn được so jadi dalam jejak các sang Buddha Sekerta đó sang Buddha Sekerta itu menganggap jejak dia kayak jejak kehidupan ada lung nhi mà mansa mẹ ngay mẹ mà nhìn ngay còn thì trên chơi xe cây sống liệt xe sống này cây sang thùng cái lũ sen này không ạ cái lũ sen所以你有的人佢就那個天安cung對gì gì xích kín那個天嘛ăn cung leo cuma cái ching đó cái xích chỉ đó vậy mà cái ching đó máy chúng tôi cái hiểu bersyukur tự nhiên hiểu bersyukur hiểu melepas ya hiểu melepas ba hiểu bersyukur ba berarti ba kin punya deh ba kin koi ba kita tidak mau lempar mau thiên khẩu hidup ini dimulai dari suatu ujian dan juga cobaan ya. Lihat cobaan nhiều hang đều hiền nhiều hang đều hiền kiến thứ ba như ta tập đối chả khổ nhỉ chỉ muốn quay vào muốn quay cổ lìa muốn quay cổ li jejak cho người hâm tổ Padang Duri Padang Lalang nên kêu như sao một thầy tung tăng quá như tung kiểu hàng này như hiểu sao một thầy tung tăng
Jadi jika Bapak juga ayo belajar untuk belajar untuk menerima jika situasi dan juga kondisi yang kita tanpa menyalahkan siapapun. Yang perlu kita salahkan adalah diri kita sendiri. Yang jahe một thật pun menyalahkan diri. Jadi yang jika kan menghadapi jika sangse menghadapi jika sangse likai sangse wah mungkin fan juga sih toh, juga fan juga mungkin dari sini lah, kapan juga trong khi này sih ya sidang mày bằng lớp mày sidang dia tentang jika filsuf, jika filsafat dah. Jadi jika rotelika không tội xây chặt những cái kehidupan sehari-hari ya. Jadi nyit deh ya. Bố bà ngay trường ấy juga ăn xỉu của dah. Dikarenakan bố bà ngay moli hàng ngày chiều dong. Pun kau kin pun ngay hiểu xiong leo dah. Ngay titit yang ban ham một jejak sang thủ ngay titit yang ban ham một jejak. Ya thiên gì ngay titit yang ban ham do jejak thiên khảo ấy. Cái ba anh to ngay ti rồi. Jadi anto ngerti ya makna dan arti kehidupan yang sesungguhnya dah. Sehingga dokin bunyi doang ngai chi doa ngai mbei gong menuntut tentang jejak keadilan. Saya mbei gong menyalahkan siapapun ya. Sebenarnya lihat kehidupan Pak unsimpel ya, unsimpel. Segala kesusahan, penderitaan, jika tekanan dah, jika tekanannya, chơi dari nội trung này. Tôi lihat còn như nào nhất tùy miền như chưa chỉ nào rồi. À thế thì nếu chiều chỉ nào rồi như vậy mày như vậy chỉ cái tủ liệu kêu thầy à, chỉ cái tủ liệu kêu thầy à, chỉ cái những lấy gì gì vậy như cái nổ trung sòng lại, cái chỉ cái hiểu như vậy chỉ cái hiểu bằng kỹ cổ rồi, như hiểu bằng kỹ cổ mãi chỉ trên đồ mỏ. Mai事情呢，你itu bukan hal-hal yang besar ya. Jadi you nyintai tak kayak perkara ya. Perkara jin bido dia. Jin bido kicau ya. Tetapi dalam jejak pengadilan. Jejak pengadilan kicau cak, mau jujak mau. Jujak juga kayak penasehat, juga terdakwa, juga pembela deh. Jadi akhirnya itu bang kongkowa salah bersalah. Lalu kehidupan kamu homona. Nhưng muốn ngắt kehidupan về homo, nên kêu ngay tidak jejak fiksi gak fiktif ini ada. Ngai ya bersyukur. Ngai kehidupan tentunya hona. Ngai bunyi tiêm song cháo. Ngai chỉ do jejak kekurangan. Ngai chỉ do bởi còn nó
jika hambatan dan juga tekanan yang melanda ngakai jiwa sehingga citoan menderitanya. Jadi ngay chiều kiến punya ngay họ có liệu chỉ cả ali hắn liệu lý cho đó na hắn liệu lý theo cho đến đây còn bây bật đi ngay cắn họ đó ni yang si mak kai ni tu ngay nói chung á最恐怖哟，nói chung kiến punya ni chiều như痛苦吧，cái thứ như想lại như thế nhìn dia trong lia ngay trong siang bahasanya kalau saya ini dirugikan ini cinta dirugikan harus ini yuk yang menuntut aja menuntut jika kerugian yang tapi kalau ini harusnya melepaskannya naik pion gitu oh mungkin pada jadi ngay pelajaran nhưng baju tuntutan ini baju jat tuntutannya. Jadi kan nosi ya, saya kan nosi dia yang bermasalah nyin bah mau masalah, nyin baju masalah, yang bermasalah saya nosi ya. Ni xiong ki khoi gak xiong ki ing khoi, ni xiong ki ko gak xiong ki ing ko ya. Hay ni hiểu xiong ki khoi. Mà đi liếc cái dây xăng thùng ba nếu chỉ là ăn xề đều rồi ăn xề đó ăn xề như cái hiểu biểu gì hay như sống cái khói và đi bên gì khai perdebatan mà bên gì khai konflik perdebatan sehingga menciptakan jika suasana yang tidak baik itu dikatakan jejak permusuhan ya. Soalnya như đâu nhìn cái còn tôi may như vậy các tập ra ăn họ đâu nhiều nè. Karena cái versi yang mau cakap yang mana cái versi cái nông si siang chút đó, tapi hay còn ngay lagi siang wah. Apakah jika kau Cak Lip harus membunuh seseorang, membunuh kayak karakter, membunuh kayak jiwanya. Lihat kan ada johin. Kalau ini kau Cak Lip, ini Thailand jika suasana yang serius ya. Thật pun serius saya. Như chỉ tổ du dịch nhìn mặt xéo lý tổ nhiều. Tetapi kalau hay còn như tay jika suasana, jika iseng ngay anggap bah gitu. Kang ngay kau siau atau ngay anggap gitu cak seo ngaji yang. Walaupun kita seo ngaji dah, jika anggap kita ngaji berarti bah cái khai phong出来脑死的，cái脑中的想出来。Tuhan mangkeu luas. Jadi kau jika juga pemikiran yang luas, jika nggak pandai senyensi ya yang ini. Soalnya sang ngai berkong itu ông ngaji yang lah. Bagi ngai contoh ngai tu siang ki ông ngaji ya. Tôi tak nyen men koi, tôi jika nyen men koi. Let's say kai song chen bu contoh disebut dengan nyen. Put kau ki sang nyen mang ki hai nyen mang ki cincin hai nyen mang aja. Cincin ini nana, kau lihat kayak jika tan sao. Cincin ini dia kehidupan di kayak masalah. Cincin ini nana, cái cincin cả thiên văn thái dia kehidupan kong hal ya. Biar nhiệt điểm lưu suy, biar nhiệt điểm chin phai cái hậu chin trong ini. Chin trong ini betul masalah. Dia masalah kan lebih lagi. Masalah nosi yang lain. Tidak masalah dia channel sih yang lain. Nhưng cái dịch phụ phụ nhân cái khủng khiêu lấy trăng sinh ca打le, ini saya mau pun sisiu, cái tu lượng kiểu Thai. Kinh sadari bahwasanya các megi coloi, cái megi coloi ấy, cái ingin coi oi lây
oleh menuntut jika harta warisan atau kekayaan. Kasih kamu ni dah, kepa thai bong ya, kepa thai bong ya. Kita melepaskan siwa, kita moy, Nan kita lihat, kita kan thoi kerajaan tu, si kamu ni, thoi kerajaan tu, mai kita moy, chen tu du jiu. Họ còn ba cái còn hạ chút ba cái may cái sen chút may cái sen này đi xia đó cái may nhật con chứ còn may nhật con rồi đi xia đó chỉ xí cái bà hạ xa đó cái kêu ba cái kêu cái tận chỉ trả hâm mộ wahyu à didasari kayak manusia siapa pak dasari kayak kan dalam istana itu istana sih haha như thầu cái du dịch như đó cái chèo chuột lại à cái chèo chuột lại cái con như tự nhiên mổ shit ngồi đó như tự nhiên phải như tự nhiên bật phèn xiết cái si heo đó cái siêu nó tổ chức hay jejak jabatan jejak kekayaan chưa mau chạy gì xí chơi liệt xe cây sống chỉ cái tay trò này ba saya jejak akhlak ini dah jejak akhlak amal dan ibadah jejak akhlak simpak dah chỉ cái tay trò này cái siêuอย่าให้เราก็คองโนเกียเป็นเราก็คองซีกัวช่องเทวนามัวช่องcái tên thầy chủ theo hoa cái打错mà打错gì đó打错都还冇什么ดี啊cái gì vậy đó cái gì cái biến xiên đâu cái biếnจากฟุตจั่วbiếnจากซีกันมูเนียวđó cái lo thầy còn cái sẽ liệu cái loại thải gọi sẽ liệu cái hạ cái tiền sen kita lihat cái xe cái đó một dạng kekal abadi dia xe cái sih mau kekal abadi pak kawan saya lihat xe cái đó mau du cũng bunyi chống kiều khai lộ thầy phun con này nè mỗi đứa một gì xanh như này là hanya cái kiểm si nhập hạ một chú cô cái lượng bản lăng như thun cái dịch điểm hì cổ rồi jadi kan si kamu ni lah kêu cái siêu cái biến trả sen biến trả những cái phút gì vậy mà cái gì cái phút gì cái xin nhìn siêu biến phút để nhìn cái si kamu ni karena mai cái hang cái khai lúa đó đi khai jalan kebajikan nó jadi jika kau hosim mai tujuh hoju hosim tujuh hotel nikit punya motor bah mungkin bah kehidupan yang akan mendatang loh saya kan Tibet ya kan Tibet kan perang dunia kedua licak ono mai miang heo lihat jantung licak chơi jantung nó cái truy khang chắn kết cả nhìn chen kết cả với tả siêu cái truy phụ đấy sẽ Tibet truy phụ Tibet nhưng mà cái hiểu tí đồ cái nhìn cái reinkarnasi đấy lý sẽ un sẽ hạ sẽ yang ini sebenarnya nhìn gì penderitaan nhưng mà cái hiểu melepas nhìn bởi cái yang chiều cái bởi chiều juga痛苦đó cái痛苦nó trung sòng lại mai东西dari nó trung lại jadi juga cái saking khói kiếp trong cái hạt à si đầu cái hiểu biến đổi trạng痛苦rồi hay cái hiểu saking khói hiểu sakit hati hiểu nai piong hati cái hiểu tí jejak arti kehidupan ini cái còn lấy si mấy còn masalah jika
kau balik itu nyin Pak. Tetapi setidaknya nhìn này đúng gì Pak. Chun tại truy hỏi đó, chứ chun chả ác lạc truy hỏi chỉ chặt nhìn là, chứ cái gì đã sim pháp truy giết đi utamakan chẳng dưới này chúng chạy như nó trên dùng đòi sẽ chả sim pháp gì cái đó môi dùng không nhìn cái hanya đã xí xíu nhìn hanya đã kể sinh ketika cái rô chả hở mò hay rồi cái rô cũng nhiều xíu nhìn bởi xía rô nhiều xíu nhìn bởi xía là cái rô xí nhiều xíu cái rô xí vẫn còn xíu kiến vui như thế cũng như做出嚟好啊，你很有貢獻，你做出嚟快做唔耐啦，你很辛苦，辛苦，你睇hukuman ya, dia hamud hukum akhirat ah, ni cak hukum akhirat. Như nhìn cái做到好啦，walaupun kikhiêu kiku啦, kita han hiểu phân辨準你cak, ya phút gì à, dia hiểu辨準你cak ham to mà lấy cái lấy Buddha sang sekerta đó kiểu hắn phân hiểu biên chuẩn dịch trạng omong kosong hari omong kosong ngay mấy con phiền như bỏ lối đi đâu nhìn chân bu ba chuyện tí ấy ngay yang tí à ấy ngay yang tí tentang arti kehidupan đó kadang ngay ba memang họ lihat nhìn này nhá, ngay họ chỉ hay filsuf chỉ hay filsafat aja nhìn, jadi ngay ba mendalami chỉ hay ilmu ya na, ilmu kehidupan nggak ilmu deh ilmu kehidupan, saja tuh nhìn dia mempelajari chỉ hay ilmu kehidupan ilmu padi ilmu teratai dah, ilmu kedati dah, kia juga mereka yang menghadapi makai dongsi meskipun apa yang melanda di dalam kehidupan dia kisong sin maka tu hiểu cô hạt đấy đồng si xin cả các thiên văn thải cho ghi hiểu này处理hết kiểu cổ chiêu gì hay xin thải cổ thiên một biển xin thải cổ thiên đồng hiểu处理xin thải cổ thiên cái xiên như thế mà hiểu处理à bahkan kan nabian malaikat aja mau处理xin thải cổ thiên không hay xin cả các thiên văn thải đó hành đồ hành hiểu chủ lý jadi nggak saya lihat lah nggak kayak hikmah lihat sebuah kehidupan itu jadikanlah suatu pelajaran ambillah hikmahnya kayak hikmah jika juga hiểu kayak hikmah đó jika hiểu bersyukur aja berarti jika ti jitat to所以咧你西西相同nhìn sih juga pengaruh gak kayak unse gak lise dah kiju jicak malam kiju jicak pengaruh dari nya kayak amal ibadah kayak sih ni tai loi li sise sao như nhìn ăn bầy chó ăn bầy chim ăn bầy ken cái mấy biển đó cái mấy chim lại to mày nè cái xí xe đó cái mối cùng mua đồ xin cả cái xí xe đó cái hàng độ mỏ số nhiêu tao cái vậy số nhiêu tao đó cái giống đồ nhiêu tao nhìn giống đồ đó cái ăn tốt chỉ mồi bắt kiều chỉ mồi đó dư chạy bị chặt đấy à dư sang chặt như nào dư tới bị mua xíu bị mua kiểu dư tới cái chơi cũng được phản tao lý như xịt con cái chơi liên phản à tao lý lời cái buổi chua cũng được thải lẹpแล้วก็ไก่อย่างนั้นhay còn cái dalam chạy những cái còn hay còn chỉ cái trâu liếc cái những cái ông cái mấy khẩn như là tôi cái ba mệt cái kasih mèo hay gì dalam jejak ilmu kedokteran gitu còn cái kelainan genetik sedikit juga kan
cái kehidupan lampau đó kita 做出来坏处啊，做出来折恶啦，kita pun kita hukuman tai lok lihat sisi dia orang ah, lihat sisi untuk dia, untuk kita lai phân xỉu phân họ pun như lai pilih痛苦orang. So jadi baju kongdo hidup ini mengikis sebuah karma yang ada. Likin bunyi deh bang, nyiba, cok tet ho lagi untuk punyin.虽然你hiểu做好pun sebagainya yang ada. Setidaknya你hiểu做好untuk punyi cika yang, me untuk 做好lagi pun berbagi untuk punyin. Ni 做好 untuk punyi cika. 你做好都不你切噶吧？两蚊讲咯，时代因为对人费用啊，个车做好都不你切噶。你 tahu dari mana? Ngay chỉ cho ngay đi nè, tôi ngay tiếng ngay mày còn chút lấy à? Ngay chỉ cho ngay đi là, tôi ngay cầm còn chút lấy chứ mà ngay đi à? Karena ngay cái dư chạy lâu dịch chạy những cái còn hầm bộ magnet là những đó, magnet kehidupan à? Ngay ju kandungan nyinsang loh ju kandungan magnet kehidupan ada kehidupan yang lampau yang lâu nhìn các bột mùng nggak biết mấy bột mùng liên mê hanya tan sa cintai kong ya liên mê tan sa cintai kong yang ofung olohi dari kinsu itu ya lai bui kai kinsu yang tu ya lai tu di kai chim ah. Jadi kayak pada kayak yang sebenarnya bah, ini dong sih bah memang untuk telepon yang kayak melewati jadi kayak batas manusiawi yang ada. Jika kan sudah manusiawi, jika kan jejak makhluk hidup ada. Jadi mau sampai tahu kok kayak funcun ada, funcun ini dah melampaui jika batas manusia yang umpamakan lo jejak lampau jejak batas manusia yang kan fitnah jejaknya fitnah dah kuhoinya yang congkiong yang ada congboy menjerumuskan jejaknya kan di jika jangan melampaui dari jika batas manusia lah mau congkiong congboy lesi sen pugisi juga ganjaran juga sebab juga akibat jadi lisi saya nyicil nyikiang lah untuk hasil lah untuk kedepannya manusia itu mati akan dilahirkan kembali, mati dan juga akan dilahirkan kembali. Hỏi phân thực sen, phải đó, gitu hanai tam chặt thùng của, chứ chặt hukuman, lâu dia segai yang, lâu dia ni segai cái chú cảnh sát, chú tổng thống, chú pin chú polisi yang ada. Jadi ni cho xét ra đó, jadi ni mày tìm trọ lo. Ini tidak metin kulo amken no kan yang begitu juga dalam jejak arti kehidupan. Lisi se ni cho mo lah, ni cho mo wa. Ni taruh jim fu dah. Ni taruh jim fu wa. Nyan oi han oi juga proses wa. Kau kayak proses hukuman ada. Proses hukuman dia ni den ku leo. Đến con xét ma leo rồi, đến giật một chu leo rồi, đến bọc xỉu leo. Cái hukuman mah jadi jom kali cak jong ken yang na. Soalnya unsa kan menghukum jejak roh, kita menghukum le kayak roh. Mele kayak trong jika lihat kan menghukum jejak sang ni na yang na. Kita dulu sih kita menghukum jejak roh. Jadi eko konsep pat ken nyambong leo yang na. Có sẵn phù sĩ chiếu rồi.
Jadi you tahu nhìn cái gì đó đó, cái xếp jadi dia cái masa hidup ada, cái masa hidup kỹ cho đó họ cái thứ gì chả tạt tạt nó cái sự bị công bây cái sự quá bị công bây như tôi phải đó nhiều tiền đó nếu một chút nhiều tiền nên không nhiều tiền nếu sự cho cái chỉ sự chân tu bị công bây à như tiền ra đâu như chỉ做事情đó những nhiều tiền đâu à như tiền nói đâu như tiền nói cái gì quá cho bị cùng vậy cái thân cái sabran kan cit aja cái thay đổi cái sabran jadi cái còn cái thằng à cái nhìn xì rồi đó cái nhìn xịt kinh bún nhìn xì đó nhiều trâu mày đó nhìn xì lôi chứ trâu mày mà nhìn xì lôi trâu mày rồi cho mình thấy cái tụi lôi đi gậy cái bèn cái luôn cái bèn cái như nhìn kia treo như nhìn sâu thần như nhìn mày cá mày lấy nhưng mà cái sai bụ á như chồng đi sai bụ đều cái bụ ba chén bụ ba cái phổ thiệp bụ âm phổ thiệp bụ đi đó cái tung ở như này cái tôi học phổ thiệp bụ cho chỉ cái lý sai nhìn cái sổ đó cho kéo cho liều bụ dosa apa itu lum cuicit cuio dosa như này như fitnah aja nhìn kami dosa juga kami son cuicit juga son cuio truy chung này đó thế tùy dạo ấy à truy chung này cuicit cuio truy chung này đó dạo ấy tùy không mỏ đâu chẳng bây giờ cái dạo ấy hàng sang này rồi đó ta dạo oi rồi đó tùy dạo oi cái thủy chung này cái như dịch chợ Phật si đó cái như chợ Phật si cái Phật si đó chỉ cần cái nhân tay cái nhìn jadi các kulut jina siêu mi nanti cái lại đó dụng nữ ship rồi chẳng lại phui cái chỗ đã xin min rồi đó chỗ đã xin min di sini còn đó lâu kurang adil là như nào như thế cái chỗ gì liên cái nhau sáng sinh như thế tiền khu kiểu nhà nó tiền khu 30 nhà nó cái chỗ gì chỗ đã xin min mà chỗ cái cái Phuket xin sang hàng gì nhìn kiểu như này không cái băng Phật gì juga cái băng Phật gì jadi cái kan sono cái kim thùng rồi đó cái kim thùng yêu cho chút tùy sự chiến rồi bỏ ra tùy sự chiến là như thế cái đất xỉu cái đó kiểu tiền khu 30 lăng nhà nè tiền khu 30 lăng nhà kiêng chút à chẳng hiểu chút lọ âm kiêng rồi chế lọ âm kiêng trong khu nhiều cái kiểu đấy là kiêng lại phu kia cái đến cái lột phôi juga hay bắn thùng nhỉ còn liệt lột trường lột sư phụ đó jadi cái lột phôi đồ ở đầu bông liên keo đó Pak Martin gitu打Phật sư à cái打Phật sư cái juga hay sao nó thầy trường là bắn ra nhìn này đúng gì kan mấy chú còn tham bu đây rồi tham bu đó
cái thăm bu ấy chỉ xíu cái hành chặt kim thùng hành chặt nhìn này nè bắt đi cái xí lo gì à cái xí lo gì đó tiên mang hiểu biến xí nè hiểu biến xí nè đến khu 30 lăng nhện nè đến khu 30 lăng nhện riêng biến xí nè所以kita sa như nó lên dòng cái cái chim cái dòng cái đó cả dịch phân nhặt lại phi chỉ dòng nè kehidupan yang di sana kali di ba di jong aja cái surga ba cái yang surga apa yang mana jika had lese surga ba cái surga me udah tangan ba cái surga me apa itu jika had lese surga ba nhìn cái surga dunia akhirat surga dunia surga berarti dia sẽ lijak dunia lijak sama surga cái nhìn hiểu khai lo cái sẽ tận cái surga nhìn hiểu khai lo nhìn hiểu phân hỷ nhìn hiểu melepas akan sih cái surga nhìn hiểu xả khói hiểu biệm khói đó cái sẽ một cái thiên堂cái thiên堂apa mebui cái thiên堂apa juga hay chơi như sim trung tủ li chơi như nổ trung li đi đó chặt thiên堂đó chơi như nổ trung li lý cái mới như sòng khói vào như sòng khói vào đi như hiểu vấn hiểu và đi như cái lo sen nhộng thế nào chỉ khói sim chỉ vấn hiểu cái sáng khói biệm khói đó sáng khói biệm khói à cái lưu hỷ mày nè cái lưu hỷ chặt thùng cụ chơi gì chặt thùng cụ cái gì chặt thùng cụ á biếng lọ sim tủ đó biếng lọ sim tủ ba cái nổ xí đồ hắn chẳng khói rồi mũ đồ hắn ăn xoài à phấn đồ hắn ăn xí đó à cái xếp bên đó cái xếp lâu chỉ chặt là đá cá nhau rồi đi chặt là đá cá xếp cao cái xếp lâu là đá cá nhau nhầm kêu sao mà một đi kan cái surga apa itu dah cái surga dong kali tu loh dia surga ngasim tu dia mungkin punya ngai chong ngai khai lo berarti ngai sih lo hết được surga yang ni cho tunggu berarti jika penderitaan ni lo hin neraka yang jadi talok jemfu yang mana talok jemfu penuh siksaan di si chiêu cha gì như đã thùng khổ nhưng bởi chiêu cha rồi nhai nổ xí như đã thùng khổ nhưng bởi chiêu cha rồi nhai nhìn cái thùng khổ chung bây đây là mít chung đã đi nổ xí lấy so jadi nhìn vào ai hiểu bersyukur nhìn hiểu bersyukur mai nung si dunan nhìn hiểu bersyukur ada mai nung si dunan ini tiap hari marah itu neraka ya lo kết và để gắn đúng chỉ cái lượng văn lấy xiong leo vậy để gắn đúng dari chỉ cái lượng văn lấy 47 ngày juga muốn siapa bảo sông ẩu 47 dah kiến kêu 3 ngày chiều đều lý kiến bunyi dah lý kẻ yang ngajak ngusik sông ẩu ngajak ngusik còn gì sih benturan di sini yang lâu ya namanya kumpul dong sih yang Bandung lah ho nên kêu nhìn bao nên kêu nhìn này dong sih đó kêu sọc khói được bởi như thải răng xe các thải răng xe bởi lôi đó thế là đi nổ xì sọc khói rồi nổ xì sọc khói mỗi bún xì cày kết mỗi bún xì cày kết nó có nhân chỉ sen target yang mana cái nhân chỉ sen target như tụi mình hay chìm suy như chìm ở cái theo như chìm đồ lại đó à nhưng mình nói kể như một dịch hạ thì cho chèn to siêu nó sẽ to siêu cho anh chèn to thì chèn siêu kiện khiu cái dịch cái nhân chỉ sen đó bộ chẳng một lèo nếu như hiểu bộ cái dịch tròn này gọi đó chưa chẳng một lèo như phút mình đi ghi bơi mà cầu anh sáng à nhìn cái còn
cái sủa đó nhìn bây nhìn tạc kìa sủa bây nhìn cái bọc phì đó cái con mai sủa như thiên sủa mày bây nhìn cái bọc phì rồi mày bây nhìn cái bọc cái phì rồi cái đồ họ bọc phì sủa đó à jadi ngay saya sủa trong cái bọc phì sủa rồi ngay mấy cái nhìn bọc cái phì rồi jadi ngay juga mấy cái nhìn cái kịch ngay cái đó sủa chừng cái nhìn cái bọc cái phì cái thầy chúng sủa cho cái phì như bộ chứ cái gì đó cái thầy chúng sủa đó như này bộ chứ cái dây sủa đó như này bộ chứ cái phì cái dây bị xiết mà cái dính sủa đó như này bộ chứ cái phì dây xiết vậy mà chỉ có họ cho cái bộ phì sủa à kêu sủa có những cái bộ chứ à cái đó hành sang này đó bộ phì sủa cái đó họ chỉ theo bộ phì sủa jadi ngay bị keng rồi chứ chỉ sống cái lối chơi liệt xe cái bao mua xì chín này lấy xì chín mà nhìn ta想bao loại vậy cái nghèo nhún à cái nghèo nhún cái nghèo này cái mộ chợ nhún này à cái mộ lia nhìn mộ lia chợ nhún này cái sim phật hầm đó hay kiểu liệt nhún này sim phật đó kiểu liệt sim phật là nhún này đó khổ nênว่าmỗi nhà nhìn đồ mô xỉ chín mới chú còn bọc cát mới chú còn tả xe phò mới còn sạch xe phò mới chú còn lội nhìn tả xỉ cái xe phò bốn bảy nhìn cái còn lội phụ mô xít chỉ lý hai nhìn chính tố tả xỉ cái xe phò lội phụ anh ôm mô xít chỉ à lý chính tố xe phò chỉ à tả xỉ cái chảo ấy đâu nhìn vì đồ mày nè nhưng lý hạ cái xã phủy đó lý xã phủy đó nhìn chỉ dịch nhanh như một con cái dịch nhanh kinh hay mà dù cái dịch nhanh cái nhìn kinh không mà như sống xịn đúng không kinh không như cái lấy lý cha era đó cái nhìn này xịn chín mà mua chiêu được lý era xịn chín nhìn này xịn chín đó mỗi nhìn xịn mỗi nhìn thổ mỗi nhìn chín nó bahkan untuk siêu sang sẽ bị biến dịch conflict anh thầy yang conflict nàyเป็นดิไทย conflict ช่วงบ้งไปกับลี่ฮะบ้งไปยินสู่เสานะบ้งไปยินสู่เสานะยินอันที่ตัดจะลี่จิวอันที่ตัดจะกุยกี่อันที่ตัดเหลืองมันหอจุนชุงไงจุนชุงจะยินเนี่ยลี่ฮะยินสิโมมาอยู่จุนชุงแล้วมาอยู่จุนชุงมาอยู่ก่อน untuk saling menghargai saling menghormatiลี่ฮะยินcontoh saling membunuh bahkan ke apa membunuh cái like cái seifo membunuh cái mẹ đó yang jin buat lihat cái bumi đó lihat cái bumi dah semakin tua lihat zaman semakin maju sehingga jit phufu ini kita terkontaminasi tuh lihat kayak ligin punya pergaulan kan mau sih bang dia nó thu phải chịu所以lihat baju cak murka sang sih murka dah jadi siapa dah kan nhìn mình nói sẽ chịu gì ấy sẽ chịu gì đó những con các thầy hồi xưa giờ bị liệm hay là cái bún như đấy đó các thầy hồi xưa còn thắp bún như cân du dịch hạt thì chỉ ngắn các thầy hồi xưa bị liệm chịu rồi các gì cái liệm chịu cái gì du chả alasan du chả sebab du chả thì phong đây cái sẽ chịu gì giống như nhìn min chui đó không mau nhìn nữa nhìn tu melebihi dari Tian liha jadi dia lihat sekai ba thật phút nổ léo nhìn kang go Tuhan nhìn melebihi dari Tuhan léo jadi murka đó dia cái thì nhiều khanh chuẩn kia nó cái sẽ chiêu gì jadi ở đây sapu habis juga sui sẽ dia đó
abon ko sin you know. Let's say kayu cok cano yang na, kosa kimen ki sin cino yang lihat jika perubahan jika li kai perubahannya tanpa kita sadari yang. Ni kon ki, ni kin hengan kiu ki. Mai si trên itu loyo. Bahkan các ông sĩ con nói thùng bút vào cái bài chua đồ. Cái chỉ các ông sĩ con gọi thùng bút ở đó cái bài chua đồ. Cái lên nhìn vào trên bù vào trên bù cái kín chín trong mông bài cái xí hẻo ấy gắn. Hay trên cái lũ ship nhân sen này chỉ xí hẻo hả? Cái nhìn si tu enggak mesti san loyo. Chúng li nhìn si san lấy dính bị đâu mấy? Nhưng mà cái dụ khay Orde Baru đó, dia kayak hamto demokrasi yang. Jadi menciptakan dia nhìn chân phu bebas tu, chân phu nhìn bebas. Ni kin bebas bah. Sebetulnya nhìn bah kin to bah jatuh dalam jejak cui o. Jadi kayak kebebasan ada. Nhìn anto telok hi hamo jatuh dalam kubangan dosa hamo. Sehingga murka. Katian siu. Kedepannya ada katian siu ni no. Min siu ni no, tian siu ni no. Ni katian siu ni biển nan. Katian siu ni biển nan. Ni cái chế bây giờ hạ sổ thì mình phèn siu. Đó. Lâu cái bui nhìn nhung nè. Nhưng mà sổ gạt lên nè. Cái nhìn được thật phun nhung cái đéo. Thật pun melebihi dari segala-galanya leo. Kau nhìn bahwa serakah deh, nhìn serakah deh. Jadi dia hamo mendapat hukuman dari Thiên Thị menghukum jejak nhìn. Các thiên hukum như sống đó mà như si sống đó. Các thiên hukum jejak nhìn là như sống đó. Kapan jadi kampiong suicide loh ya? Kapan jadi kau taifung ya? Kapan jadi ni mua cái cầm thị chín này? Kapan ni mua dịch săn cái cầm bao chiu ya? Luan bao chiu luan cầmเป็นหอยไหมเป็นไถ่กองเป็นอะไร? Lấy si sang hà nhìn cái sống đồi và lấy nhìn sống đồi lấy cái gì nó đồi lấy mồi tetapi lấy si lấy dia sekai sosial juga kayak pencipta dia ingin menguasai dari manusia di atas raja ke segala raja di atas presiden ke segala presiden yang ada mau nhìn con gitu đó mau nhìn sống gitu đó mau nhìn nút gitu đó ya jika si Hanju selain dari nhìn si Hanju thải của si cái nhìn Hanju di atas si cái nhìn si Hanju có thể nhìn keng này Hanju có thải thế kia hiểu pimpin si kau thế kia hiểu pimpin si kau jadi chơi mũi khay Thotoi kinsu hidup ini untuk mengikis sikai karma. Hidup ini untuk menebus sikai dosa aja. Lihat nhìn bạn mình menebus sikai dosa, malah kinto cho dosa. Jadi lihat sikai ba bubehera, tidak sikai bubehera dah. Lihat thiên khổ dah. Jadi bagi piong gì khai bencana thải bunyi. Dia pasang ho. Lepas pasang si sinden kang wa. Cái hồi suy aja lihat apa. Meter nyiko yang kong tang. Dia usah chen pu jole kayak bendungan raksasa. Karena lihat keserakahan manusia wa. Nin serakah. Lihat si kong 4 jutanya nih si terjadi nyong sang seo. Kong 4 jutanya ada.
Nyin juga by pun bah, tapi gitu kayak jalan cerita kong Pak Juta nyan Diệt Linh à. Kong Pak Juta nyan Diệt Linh này nhung đó. Kita tak by xe cây by mặt nhẹ rồi nhung đó. Karena lấy xe cây bah thì kêu lọ leo. Lấy thì kêu lọ khay trận cái nào đó. Jadi cái ở này di sini kayak sistem aja kayak sistem dia ada diperbarui yang ini. Jadi mau sang ini apa yang mau nyin mau sang oh. Jadi lihat saya kayak apa iPhone này install go dah boncil dia nyin. Boncil juga iPhone dia kayak kehidupan yang baru dah. Ini diperbarui. Ini kon kayak cái xí heo zaman nó phải tính cái này xem cái kẹp bạc dù ta nhân này bố mày cái kẹp bạc dù ta nhân cái lên nhìn ủ đã dư chủ vấn bền bao cái xí heo cái nhìn ba cả các thùng bút khổng hết cả các thùng bút khổng hết kali itu dinosaurus itu mungkin mau chạy nah kasih jiwa ya bahkan cái fosil là đấy cái fosil tuh đâu lihat đồ nhiều cái fosil là cái những cái chim đỏ đó chim màu cái fosil kia phát này từ chuẩn gì cái gì mấy tụi cái nhân gì rồi vậy cái gì mấy dibikin dari cái bahan sintetis vậy cái gì asli dari naik tuổi dit kem loy vậy. Cho cái Arab bạn tôi chiều đó, Iran bạn tôi chiều, cái gì cũng phải xí thải hỏi rồi, cái Iran nó xí cũng phải xí thải hỏi rồi, cái phèo gì đấy cái bên chặt liên công tặng, cái phèo gì đấy cái bên chặt liên công tặng, tôi bay cái bạn tôi chiều, cái chiều xí cái mấy dari litau, purbakala thùng bút, dari cái plankton, dari cái plankton là như thế, cái hồi tuổi plankton à. Aceh kan mengendap jutaan tahun ada. Kan kok ini kita pak jutanya nah. Jadi kin punya apa? Kiun sat thì phong bản tôi chịu. Chỉ có Lisa juga jiu bản to. Chơi Sulawesi anh tôi juga jiu ya. Sumatra anh tôi jiu ya. Cái phèo cái chim thì lấy chít tiêu giòn à. Chim thì cái chít tiêu giòn đó. Cái phèo phôi lấy nằm giòn đi được. Cái chít tiêu giòn món bài xí chỉ chặt hay cổ tao. Số nhiêu về yếu tụng. Các tụng tặng aja ngai sih. Các tụng tặng aja ngai sihnya mau loko. Các tụng aja dah, các tụng tanga ngai sihnya mau loko. Các tụng terbentuk tohnya sih dari Thai Kaploy. Itu Hoi Junga. Hoi Jung Kaploy ya. Cái Hoi Jung sih mê hanya như con đấy liên Hoi Jung sih mungkin anh sẽ biasa Thai Hoi dah. Cái siêu kia untuk đây chim lấy cái xe cây đó. Jadi Hoi Jung kia có một lưu ship này ta có. Như mana jauh. Như được mana jauh. Sedangkan kan Nabi Nuh sana aja thai tung tangan biang đỏ lihat. Tahu likin bunyi dah. Cái Nabi Nuh thai sana cái bề thai tung tangan biang đỏ cái lòng đó. Như mana jauh cái hỏi lòng đấy cái gì hạt pháo ở hông. Lưu ship lang mẹ đất có à, ship lang mẹ đất có à. Như jauh như phá được. Như jauh sống thiên tuhan nana. Như dây sủ tangan itu dan cái tung aja hanya hitungan detik apa itu nara. Pura hỏi lòng đấy thun nara. Jadi kap lagi chứ phân biển tuồng à, chứ đâu biển jurang, chứ đâu ghi biển thải cỏ này mà. Jadi ghi chim hi unsa, cuma mungkin ke depannya Alisa cimet ba, ke chit ju jong ghi phân phôi rồi yo, ke chit ju jong masa cầm coi, ke pergi ko do han cầm, ke mèo hanya di kayak segitiga bermuda deh wah. Kau unsur chim ada di phong. Mau bagi si cak liang kong tang.
Tôi kít bui cái thải hồi bản chim mà cái gì memang langsung cái này tí là mình cuốn là thì yang phao lại phao gì đó phao bên đi chả si Kalimantan bên đi chỉ cái li Asia li để cái chân phù phô gì thì phong所以cái như chả trường lấy cái Aceh đó cái cái rencana tuh pau aja di Kongo. Nhưng mà cái gelombang đó, cái gelombang cái garis atas truy thái thế cái gì đó. Cái Aceh Chimera đó cái pasangan cintung đó, mungkin cái pasangan Chima, pasangan cứu trợ gelombang atas đó. Cái fungsi à. Cái fungsi tanah itu ego. Cái fungsi ini mayung sih bah. Kalau jika naik itu jika kandungan magma. Cái kandungan magma có được cái hồi lốc hay hồi itu lempengan. Tapi cái lempengan jadi haju benturan aja yang dah. Cái udah Aceh cimet pasangan cimet lah. Nggak sih dari badan mitologi badan mấy dari cái con nào rồi, tapi ngay con lấy cái thịt thua, ngay con lấy cái thịt thua đó, cái này tụ sĩ du khai sáu thua, này tụ đó du khai sáu thua, để xem hàm đồ gelombang astras, cái gelombang astras đó, cái mô tả Kalimantan Barat đi có, cái pasang du ta pasang có, pasang thải hỏi có. Lo Aceh unsa Aceh truy hiung mà hay cũng có Aceh giả chim mà đó bá sang chim mà bá sang bên thầy hỏi à cái hỏi tụi Lưu Bông San gì nên kén mà mungkin kêu san lúc tụi các hỏi tụi ba mua lấy cái mua Lưu Bông San mà hỏi tụi Lưu Bông San bị lấy cái liên quan tận Lưu Bông San để chú có đến kén à dưới thiên nhiều hết cái sâu suy như sâu xin mà dưới thiên nhiều hết cái sâu suy cái sâu suy đi ba itu memang harus lihat ke sâu suy Aceh Haka ya meo me Aceh Haka ka Aceh Haka dịch bầu sẽ tầm bala xe xíu một cậu Aceh Haka dịch bầu tầm bala xe xíu cái pasang thì phong gì kiện thập ô theo đấy thì cái tiền đấy cái beban này đó beban hết rồi để lâu dịch phun suy giống như này lâu dịch phun suy với pion dịch đặt kolong atau pion dịch đặt semen phun chỉ để cái này nhịp saku ya. Jadi cái kolong bác kìm chim cái này bác gì xí vậy nhưng mà gì lihat nhìn cho bangunan kinto cái bangunan đến này bác kìm ha tambah những cái tạt chim sủi đó tạt thì chim sủi sih chẳng mà cái hàm một sumur bor đó cái xin đến chẳng mà các bạn cái tại hai này nhục bị kiểm chiêu à như trong cái pasang thì phong như mình đòi dịch tiết mà cái chỗ tỏ thì phong đâu hả cái nhìn xua li Kalimantan Barat li tiba si hanya aja tuing tahun saya ni na chứ li Kalimantan Barat li si hà đó sắm hà si hà ba tuing saya nhìn ba hạt tuing chẳng như đi cái nhìn su kita 4 juta mau sa un saya nhìn như tí kita 4 juta mau chứ li itu yang kita na jejak Kalimantan Barat li cerita kawan ngay bị cái badan biologi fisika chứ tôi có định găng rồi từ ngay hiểu nhung còn đó từ ngay hiểu nhung còn đó bật tin ngay đó trên trong hệ phụng bao lương xã chín này như này của thằng nào ngay căn ti từ ngay tiếng ngay còn chút lấy vậy như chạy ấy như con cái thì thui con cái gelombang atrasa các mũi kẹt nhìn nào đó cái sự tròn nữa này cho nó bị gấp Palung Mariana juga chim mà cho nó cái tại hai một phần xí cái tại hai sebenarnya anshaw
BMKG cái tụ lỗi ăn sao à cái chết thì nó cái dòng cây à thì nó cái cây gelombang atas à cái này tuổi cái kedalaman biasa kêu sao còn này tại tụ lỗi khung khổ sebenarnya me khung khổ cái mô khung khổ hay còn cái khung khổ gì vậy chỉ mai gì đâu hả biết tôi nhìn nó nói rồi tại hai chân phu水本来係錯呢兩公大本來係tại hai chân phu水因為tại hai khung khổ mungkin cái tụng về thép hay gì đâu bởi vì bước sang buồn này tự sang buồn ba cái lối dịch hay chu theo用lối dịch hay chu theo用udah tertancap untuk buồn này tụ lỗi jadi hay còn không lý hay anggap lý hay chu theo lối dùng nà lối dịch hay lối cái này như vậy thời tuổi ấy như vậy thời tuổi kan atau trong đâu suy jadi hanya penulis jadi cái này kan bikin thap na jadi cái dịch thời này wa như cái penulis với kẻ mà hi wa cái khơi khuôn người đó vậy cái tặng có lý ba về kiện hai cái tặng có lý ba kiện hai là trường áp sang địa phương thế nhau rồi jika pasang nhìn ba gitu này cũng chỉ cần đi tới giao anh nè Alisa nhìn kan hẳn Alisa nhìn mỏi cái gì si còn nó gitu Piong Kamun saya nhìn yang hina Piong Kam jadi di Kalimantan này sẵn kan Anfat tapi di saya kan mỏi kali itu trường cấp pasang yang hina hắn vô cứu những cái bể gà lưỡi tiệu to ha các bể gà đâu đi tới mua chạy như nó chỉ có lý hát đèn hồi như nào pun ki peng sing chen sa như nào sing bản sa như đâu yang hina lý dạ Kalimantan Barat lý hắn vô cứu mua miệng na không chạy cái đâu nhìn chín à cái đâu nhìn to lạ Badan Meteorologi Kalimatologi dan geofisika chẳng ngay còn liếc cái xe cái đó ngay เหมือนนั้นพวกไอ้ถั่วไอ้คนเรียกไอ้ดิไข่ยังเห็นเราดิไข่ถุงมุดยังไงนะยูดิไข่ถุงมุดเตอยังเห็นไงถั่วยังวะเหมือนนั้นถั่วไงที่cái alasan tao mày đồng si gì vậy nhung chứ cái lý tao tiêu lý tao mày không lý tao heo đâu lý tao nghe đâu yang hình đó như thu ghi bác mình ăn mà như con cái xin to nghe cái xin to cái chèo ha cái chèo anh bắt đi cái tí là cái alam mà cái alam cái sen memberikan cái tanda bảo saya mê bị bắt thải suối tôi bị lọt thải suối ở đó lọt cũng được thải suối như thế cái phương hiện này về chèo chiu họ ngay miền Bắc này hiện tao mày không xin à như xong đấy cái phương hiện à chèo to mà chèo chiu ngay cái này phi tàng ấy sẽ còn có bạn đi nhàng lộ sẽ lộ một thì nè ký sân tia có phương hiện đó là sân tia kalau lấy cái cuaca đó bị extreme như thế nếu heo đâu à lý đâu tiêu đâu à cái bởi vì nó thì phong à kín chiều cái thì phong hẳn các nó hoàn bởi sông leng à các bởi sông leng à nhân chú chặt giờ thì phong gấp với một cái hoài túi cái hẳn tại đó cái chảo chiêu thì bàn tay xí chiêu à thì tôi nhìn chọn người xưa sebenarnya sih kan bercuma cuman kita cerita kayak hal itu aja jangan jangan kisen cewek mengamankan diri aja nggak jadi cái tủ lội được ba cái tủ lội hỏi tay ba hết tại đâu cái đó cái hỏi tay hết tại cái cewek bàn tay đấy trên buku itu juga trong kayak cái juga suho trong cái jika untuk mengamati aja nggak lâu nhìn nhông thế nào, lâu chỉ cần nhìn nhông thế nào,
lo sih kan nyong kan ni chưa lihat ntar ni siu sai unsa hết leo yang ini di saat dia chim suy ya mungkin kan ni dùng cái mày này thunnya bu leo thun co loi leo kan yang ini cái thùng bút mấy vậy yang ini cái thùng bút đây nó xíu của đây chăng à cái thùng bút đây nó xí cái langsung kéo pan chạy à chúng chỉ cái lên những cái hẳn tí gì cái thùng bút có tiêu nhưng có mấy tí dibandingkan cái thùng bút có sen tiêuนี่คนก็ติดชอบผู้หญิงไอ้คนไหนก็ไม่ว่าก็หอยสวยอ่ะก็หอยสวยหลังตรงเหลี่ยมเจ้าอ่ะเจ้าก็หากี่จะหาฟันต่อจนนะก็เลี้ยงคงดังเนี่ยจิ้ม水จิ้มชิวนี่ที่ทำไมกี่เป็นยังไงเนาะทำไมก็หอยสวยไปหาดมันเป็นเหลี่ยมชิวมันทำไมก็หอยเป็นเหลี่ยมมัน jadi sebenarnya kia yang nak kia lempengan yang thap ada jadi kan sui bat to chang nó langsung kan hoi sui bat langsung trao hết dari bên liệu ký chu trao hết đã hoi sui bàn đáy hoi sui biasa kan chỉ kan titi cái hoi dùng bài cấp đầu vi sedangkan các cái dây theo aja biasa hắn tự nhận bởi bi cấp được chọn hẳn đâu ha cái kiến sách kiến thuyết tapi cái thuần sĩ kiến các hỏi sửa lòng cháu chịu và đi cái lít hỏi tuổi làm pengan đó để xem cái gelombang atas cái tiệt ha đó jadi cái sửa to chiang đó lo gì sih nggak jadi gerakan yang mana jadi gerakan thì cái thing đó cho cái bữa kan du dịch chạ hầm tổ dịch chạ gempa tektonik ha jadi lên cái hồi suy ba hắn chỉnh thùng đó ấy các cái phân dạ hà giống cái hà nhu suốt ấy đó cái dạ giống hình hà cái bù miếng cái phân hà to chiang cái suy tổ chiêu hiểu tổ chiêu tu bên dịch chạ thải suy cháy rồi sẽ giống hình đâu có vấn đề của người thằng như xoay tiêu à ấy tí sang đi những tí sang kim mà nó ngay cái cũng cầu xỉu bay rồi cái đó những tí cầu tiền để xe cái cho cái đồ này học lagi liệu ban hình cái chronologis cái nhân dinh hệ máy đồng sĩ cái sumber masalah tak boleh lấy cái Tuhan itu ya nhem cái tầm malah trên với cái câu gọng lại paling gì phèn phèn nữa nhưng cái tầm malah trên với cái câu dia cái masalah hệ máy đồng sĩ yang mana chúng ai city vậy paling nhem cái chỗ quỷ nè nhưng cái chỗ dịch liệu bọc lỏng bao quỷ à ngay này bỏng chiêu kìa nhưng cái chỗ quỷ chỗ to à ngay này bỏng chiêu kìa cái tầm bả đó đi hà một ngày ba mua mày còn yếu xả ba còn đồ cái áo đó ba mua gì xí mà cái còn đồ ba ngày tí ba các mình cái mấy ngày lẩu ăn này mà ngay lẩu ăn ba ngay lawan yang hina lawan saya yang sesungguhnya adalah orang-orang yang mau pergi berusaha mencari dan saya mau mempelajari ilmu dari dirinya yang hina dah akan ngelawan jadi jika ngay kan hari thành hội nhìn chiều ngay kan hari thành hội nhìn jadi nên kêu jika dari saya jika kan situ jika xin khéng xin bói xin lì hỏi padahal si mang kongko wa cái pun những cái hình nghỉ lại rồi chỉ cái mang hồ cũng chỉ cái chọ cả cũng chọi đó ấy
Ở dưới jejak polling ya, di sini jejak polling ada. Dalam jika perdebatan suji lâu debat jejak capres cawapres ya ada. Cái polling aja kita thấy cái chẳng lưu hạ đó nhìn chẳng lấy nỉ lại nhưng mà pun nhìn cái hình nỉ lại mê chỉ cái nỉ lại chỉ cái tan sao chỉ cái nỉ lại chỉ cái tan sao hanya kok chỉ cái tan sao cho tự nhiên nilai ini kita kan hanya bius salah kan jika menilai diri kita sendiri ya seharusnya kita ini biarkanlah orang yang memberi nilai ya dan itu cái họ thông thủ số walaupun như salah walaupun như thiên salah như nilai pun như chỉ cái thiên dịch bại mấy họ hay mana tetapi kan pun kan sinjang nilai lo, kan sinjang nilai. Oh dia cok dia salah yang dah. Dia salah gimana mana bakali, cái cok gimana khéo hài yang na, khai tanda cái cok yang. Ni nhiều nilai cái tan sab. Han tuh nhìn ba. Kebanyakan itu bisa menilai orang lain, tetapi tidak bisa menilai dirinya sendiri yang. Nhiều nilai gì chả nhìn salah, nhiều nilai gì chỉ có chọn salah nhưng mà nhìn chọn cả salah cái này nhìn cái nilai, nhìn cái nilai một cái nhìn cái nilai nhưng mà sa chủ thông phần này, cho ngay những sa chủ thông phần đụng bởi salah, nhìn nilai ngay giống bắt ngay đụng bởi salah. Chứ bởi lấy chỗ xích đây thì cái mấy xích gì vậy mà nào lấy một chục thùng phòn cái bữa nhảy xịn to này xài trồng cây trong này bà nhắm mấy hành chiều để phát thẳng của nhân cái bữa nhảy nhân cổ chưa ngay nhân cổ chưa cho xoay ở chợ éo chiều chết chiêu à máy thật to bọn tôi nhìn cô nhắn đâu nè không phải sao bạn tôi nhìn cô nhắn chị vậy chết chiêu cái kan hamba di luar sih kayak dugaan di luar sih kayak prediksi ya serentak cái con nhân à kẻ ship chả gặp mua con nhân à mua hàng cái giả ship cái cầm ship tấm theo chủ xuống khoản à nên dòng không khuyết nhau cái ship mà mày họ bùi rồi bùi rồi cái gì cái nghỉ ship nhà nó đi hết rồi nhưng mà hai nhau ngay ship đi hết được nghỉ ship nhà nó mày nhớ này con gỗ mày liệu bắt này lá khút này con gỗ sao ngắt bùn xử lý hết rồi sao ngắt bùn xử lý hết rồi nghỉ ship nhà này một thông nhưng mà đặt thông đến mình hết như thông chim thông như là đi biết thông sẽ ngày cả thông nhân là bên điện thì có ngày hết đoán họ nhưng mà bọn anh sẽ đi hết địa 47 sẽ đi hết địa nhìn nào 47 đó ngay sẽ đi hết địa như đó sebelum mang chậu phun thay với gì hả makanya chúng bây giờ phân cô chọn lên hết các quẩy trước đây thì vậy đó các ngày quẩy đó các cái ngày 47 mà
cái sen chả bạn nhân sen này à cái ngay à chứ cái cụt theo lúc ngày han phân mệnh nga cụt theo mình họ rồi à nga cụt theo à ngày phân mệnh nga cụt theo mình họ rồi cái gì ngày mê lại chỉ ngày phân phổ nhân ngày tôi chọn nói à ngày phân tôi chọn nói gì hết à đến nay rồi bữa bốc bày được cái luồng ngăn này à ngăn này chỉnh xong à chỉ đằng chua muốn bảy đó còn muốn bảy rất đúng ngăn này mà cái bảy mấy gần đi này nếu muốn bảy đúng ngay đúng gì ở trên bùa ngăn này được như vậy chỉ đằng chua xong à đi son này à làm liệt baเป็นnhư này đâu cái bốc bảy chính ngay ngay trên bữa ngay mang may lên này đó ngáp cái phun thả đó lấy liệu liều như xong xịn mọ lấy liệu liệt thì phong lấy liệu liệt thì phong này à lấy liệu liệt thì phong ngay con đất thùng chi số á xịn to cái thùng chi số đó bấm thùng anh này à bà đã bắt ngay mê lít ngay mang xí câu ngang lỗ phổ ngay mang để xí câu ngang lỗ phổ đến mấy phiên nhé nó mùng chung một xì tay rồi ngay lời gì à kiện chịu ăn ngắt sụp không ai cảm ơn tuần hát cái bữa ngày trên phải này có ngắt sụp mấy còn nhưng mà sao mày này ơn sợ có mấy ngắt tùy mình nhìn kiểu cái tập này mày rồi ngắt lỗ phô con nộm mày còn lên này mày đó ngay lấy lý còn nó cái gì theo thung chí sủa có dịch theo cái promet sủa cái phân nhân promet ngay dùng chín kiều à ngay dùng chín kiều đó ngay chồng ấy bị lấy tiêu lý vậy mà và đó cái ngày mang có cái lỗ phô các trên kẻ nhân trên của họ đây mộng chung rồi đó cái chỗ ấy bị lấy tiêu lý vậy mà cái chỗ cái giúp muốn thỉ đâu nhưng anh nhúng nút đó đó cái nhúng nút cái giúp muốn thỉ đâu thế đi ngắt đi về nhớ tay ngay con đến này cái chuyện mó thung chi sủa cái chỗ ấy bị sống cái chỗ nó bắt ngay bị tiếng gì cái nút đó đóแต่พวกนุษย์ต่อมันได้แค่มุงจุ้งไอ้ปดต่อยมุงอ่ะมุงจุ้งไอ้ปดต่อยมุงได้ไงเสร็จเลยเดี๋ยวดีที่ฟ้องอ่ะบาร์ก็สิ่งไงเสร็จเลยก็เลี้ยวไงชิมไก่มุนถี่อ่ะไก่มุนถี่ไม่ชิมต่อเยอะสองไก่ดับไหนยุถี่อยู่như một này may các bạn ngày tí có ngay thì ngày tí ngay thì cả cái bốn bảy ngay thì cái bốn bảy ngày à ngày bên cái mày này thì bốn bảy ngày bác punya cái mày gì jadi nggak kayak kehidupan yang lampau dah nggak itu han hiểu siang to nggak lỗ phô cũng mồi ra kiểu mồi cả liệt ăn năn này kiểu liệt chủ đằng này ngon bởi cho mày các ngày bởi quậy chơi kiểu cái giúp thì cô kiểu cũng vậy không các ngày thì cái sẽ ngày bằng cái sẽ 4-7 ngày bằng không các thì aja si barang nya no kan sebelum Holland jajah le jini dia kan tiduran juga jadi kayak si barang nya mah ngasih lihat lihat kayak channel si barang nya channel ada ngay mua sữa các món kỳ trà ngay mua sữa các món kỳ trà ngay mua sữa các alo trà thế yêu đến kỳ si món kỳ chứ số gì sao à dịch khay gì cái kehidupan ada ngay beti ba sa anh to ngay mang cho tàu đó cái mùng chung người sinh tàu chỉnh kẹ cái tàu vậy đó ngay ra thế cái thì go thì phong ra thế mùng chung người thì đầu gầy ba lý như cái bút như bột mỏng cái bút như bột mỏng ăn
hajatnya dah ni bagi hidup gaya di form. Berarti dia sitka dah sebelum li sisi dah, kai sisi dah cika sedusit sang ini nanya. Kai sisi dah cika sang ini. Jadi kifan kiam jadi kai phân pasang cho thì các cái memory không đó, cái siklus kehidupan yang dahulu ya. Kita tay cho các cái gì. Kalau jika waktu ya, kalau jika waktu fan tin đồ chọn, đi trong xin mua. Jika waktu fan tin đồ chọn bunyi hi lai mengenang jika masa lalu ya. So jika cái nhìn bị xỉa đó, cái nhìn hiểu xỉa các phun hiểu xỉa đó, các phun bắc hiểu xỉa đó, ali ti thông nhìn makanya ngay ti ali ti ngay bị sáng là bị bật mùng rồi đó, ngay bật mùng đó, bây giờ chứ thái sang tuổi chứ bà cung nó bị chim rồi, ngang chim bước hay chim rồi, ngay anh xịt lót cái chả săn rồi, tapi ngay ti ba ngay mùng chung vào tay đầu ngay cái gì, bởi chứ chả bà cung ngay đi đó, ali ti chứ chả bà cung vào ngay ứng xịt chứ nhìn còn ai thắng tại vì nó mùng chú sen thì đầu cái đó sự mi ba giúp họ tốt kiểu đó ngay bị lối trả thì tại sừng ngà giá cho nó ngay bị hăng đâu cái gì bị hăng đâu cái gì sang hạ đó ngay bị mùn như là cái cuốn sập bị giúp bạc cung hàng còn hay còn ấy thì chim nhiều tại lý bạc cung kể chẳng may chim đều cái tàu màu xin đâu cái thong nhìn này bóng bài thong nhìn cảm bông nó ở lý đó cái đầu tiên cái lỗ trâu khung đó ngay hành điểm bị đó ngay lâu xịt cái gì kehidupan mah ngay xịt li sang đều như này ngay còn chút li kỳ bay ba si ăn mỏ lộn nổ ngay còn chút li kỳ bay đó si ăn mỏ lộn nổ thế tapi ngay ti ba cái gì ngay xịt li sang này như này ngay xịt li hết rồi như này biết này gì phải mang ngăn này mà muốn phải lên mày mang ngăn này lihat kan jika metu ciong chọn lại jika buka cái mấy bộ ngày xịt lihat coi đó chứ memang ngan này đâu yang ngay lihat đó memang asli dia bong phải ngat tempat kelahiran dia cái mang ju Holland siu li dit jajale jini chỉ siu ngay tu lo leo li dia cái gì hay cái kehidupan nhớ sao pun si siang ngay pun si siang ngay pun si siang dan bahkan dari mungcung han nhiều pun si tai đâu ngay lời lia đấy si mungcung tai ngay lời lia ngay si dari sengaja langsung lay lidit ngay kan put hết lệ ngay put hết chi đầu bộ chứ buông hạ tạc con chi đầu bộ cái nhìn hạ cây sau ngay hạ con ngay con cái kẻ theo thông chỉ số đó ngay bị nút xía đó ngay chọn đầu hắn nút à mang đi cái chén kẻ nha ngay bọn đây mùng đi kinh punya yang tahu li lý kinh punya đấy chén un kẻ nha đó ngay mang tại si kau ngon lột hộ jadi ngay kau kita kau lihat ngon lột hộ đó giống một trả lại rồi đó cái mùng chung rồi đó cái khi mùng chung đó chẳng tay đâu ngay cửa phủ lộ lìa nếu si secara kebetulan hanya secara bunga mimpi secara bunga mimpi tetapi cái thời gian chị còn đó cái sisi đó cái sisi jika siklus kehidupan memang saya pernah hidup di sini ya. So jadi ngay ti ngay thì phong, ngay ti ngay ahli cuy ngay di saya sebetulnya saya ini aslinya orang sini ya. Kayak muốn thì saya ngắt muốn phải ngay phân phối nhìn, muốn phải đó, còn cái gì đó, ngay dịch hajat cách thì đó, cái nổ xiên sang cái nổ xì mô men cái kẻ bạn nhân với những cái máy cái cụt theo bởi miền chiều tapi cái kêu chặt theo nó khỏi nổ xì đó tôi như sang mùi hắn như sang mùi các bạn ngay muốn cái xì này ngay muốn cái xì này chơi dùng số tiền đi là dùng xích kín mà cái gì cái tôi hiểu ấy chúng cái gì cái tôi hiểu rồi chắc bạn mới mày sai rồi chúng các mới mày sai rồi
Jadi ngay còn ở lượng vấn đề处理cái sư phụ còn ngay bunyi trong ngay bunyi dòng gì si phụ trong cái này thiệp à cái cột thờ này thiệp liệu đó ngay tay phun theo thì sao tay phun theo thì bị cái phơi hidup ulang ya ngay tay phun theo thì đó ngày này cái cột thờ ngay bên phiền xanh thì sau cái con trời sạt ở ngoài sáu chiều ngày thứ ba ngày 16 có mày xa nhung ngày thứ ba ngày sau cái ngã cái kehidupan yang lampau yang ngã cái cak ham đó cái raga yang ngày sau ngã raga yang ngã cái cút theo đó chỉ cái nhìn diễn gì về phân chút xèo nó nhìn diễn phân chút xèo xì ở phân chút xèo đến ngay hay cầu ổn định sáng này đó ngay khi chút liệu yêu thị sĩ lý này xèo từ lý cái mũi này đó từ lý hàng ngày đó ngay chút liệu thị sĩ lý nào cái đó ngay cái đã đi xì thời nhân loại ngay đã đi xì thời nhân loại như nào jadi ngay chút liệu thị sĩ lý này xèo ngay dari di dia jin saya kayak dia sih ngay dari si thời như nó dia jin saya kayak dia dari ngay chỉ cũng theo loại đó dari ngay dari mentradu untuk loại à bông bảy ngay thầy kan thêm belum thầy bạnมันnhìn mau coba kimomiang kita si cho đấy cái kerja kongsi đó kerja kongsi chim kim mà ngắt thầy sebelum ngắt thầy ngắt phá cả mình ngắt thầy ngắt phá các lô thầy bạn li ban như này xíu ngay cái gì thầy như nào jadi ngắt phá đó itu các cái lô thầy bạn li ban nhìn mà trò liệu nhìn mình trả đủ so jadi kayak mentah do edit bung baik kan thong đầu chặt tung mạnh đốt tập triệt bút theo hắn yêu đi ra mày thì phong hào ngay dù cái chìm đều cái bạc cung anh li la la bẹt họ theo bạc cung ngày đồ hắn đi chiêu thải sẵn đổi bạc cung ngày hắn đi chiêu thong nhìn đầu bế hết đòi đó thong nhìn đầu bế hết đòi nó ngày đi chiêu ngày bác hì lì ngay secara dari ngay cái naluri ya ngay hichim ta sai hichim bukan ngay cái chỉ nhận chim đó mò trẻ đồng sĩ mấy còn một lượng vẫn mò trẻ đi tới bạc cung đó ngay chỉ nhận hichim ngay chỉ nhận hi sáu giống gì đó là lý hàng ngay đùa ngay chú câu thì ngay chú juga sang ngay bị bàn không thì ngay sáu à kia đi sống xin ngay còn một à kalau biasa kan những cái chỉ yang sau một cái sau bì kia yang thế này sau một cái sau bì kia sau tiền gì cái tủ lạnh dùng đấy tủ lạnh nhiều dùng cái sebenarnya itu tetap kita mau dùng cái đồng gì cái một cái đó dùng đấy cái một cái dùng đấy à cái dùng cái bóng sinh钱là đó cái dùng cái lui à có cái tập cọ lui từ hắn hiểu dùng tôi có cái những cái sau đó ở dùng sim thì sao chẳng hiểu dùng tại là chỉ sim mình hanya sekedar sau mình hanya sekedar sau rồi chỉ si cho bên nhìn còn ở cả lâu ngày sau liệt cả chỉ ngày sau lượng xong trả trai bên nhìn còn ở sau bên nhìn còn đó cái dùng tại là như trong xuyên mà dưới đây nhìn cái sau thật神机đâu hả dưới đây nhìn sau thật神机dưới đây nhìn sau một ca dưới đây nhìn sau thiền sĩ đó để dùng đẹp à nhà lý gì đó cái nhà lý những cái trèo kẹo gì xí là hàm mọi những cái còn
apa ở cái bunyi thiền chỉ đều liệu mà nó các ông sao khoanh đặt đúng đặt cái môi à cái nó ngay xịt lộ liệu cái chả lắm cái ngày mê sừng aja lộ hi cái chả làm được nữa jadi cái gì ngay cái chồng xin hiung đó để ngắt phần như cái xịt đôi cha chịu tuần chọn này cái gì thì đó cũng cái cực tận một việc tuần chọn này chọn như vậy nói chút à chỉ còn luôn rồi ngay xét hàng đấy có là nén ngắt phần nhiều còn luôn ngay xét hàng đấy kiểu jadi sih ngay du cái gì này kan koma nhiệt nó màu hồng sao cái tu còn thiên ngôn như thế hả thiên ngôn như phân tổ lại chúng nó hai bây giờ kiểu như cái chim nó hai chim mỏi kiểu jadi cái tay cái hi cái gì tập thủy phong đó cái gì tập thủy phong đó chết chồng lâu nhìn cái bẻ ra như hình chồng có ba sạ sát kiểu ba sạ như hình nó với to như này chín ó nhìn juga kéo sao unsa juga yuto sendiri yu mày dịch thông một phít thông một cả đồ mò dịch thông một phít dịch thông một cả đồ mò hàng mua hộ khó cái đúng gì phải mua một phít mua một cả uống tủ loại đó mua một phít mua một cả dịch liễu một phít một cả đồ mò cái sai nhìn vào cái xỉ bụ đó đấy cái nhìn xỉ lôi đấy chứ tôi nhìn cái chỗ dân đi cái con cái chạm bao xả đó cái bụ đó cái bụ ấy tung đó trên bụ lau ca phi yang terbalik phi yang đó là trong này là cái bụ chân bùa yang bụ jadi ngay còn sụn mà lớp bụ trong cái nó bởi chân bùa yang dịch chọn ấy do hay vào Lisa bắt đấy dùng lấy cái phọ thiệp bụ như một con ngay trong hình vào ngay si dù cái xịt máu xịt cổ má lì lộ đều các trong hình thì phong kẻ như ta siêu mi như thế là đó ngay chợ hồng leo đó tại biết ngày đi mày không siêu thì mình ngay un thỏ vong thằng đó ngay ti hả bác ngay săn khởi cho nghèo ngay ti ở đây bên kia sao tại toàn săn khởi cho nghèo bên ngay bột đây muỗng đâu kiến punya ngay đồ hành kita dah so chỉ rằng nhìn cái sau lia cho cái đó ngay con nó ba các mang còn có cái dụng tạt này banyak halu ini mẹ lên mày cũng phèn nhỉ cái mày cũng phèn nhỉ anh em có thầy trường thầy thiên biến thiên trường nhà cái băng chuột lại như chỉ một cái dư dạng một cái sau một cái thật dân kia đâu sau đi đâu xí cái tụi này dụng tận mò như chỉ một cái dân cái dụng ta anh mày cũng phèn nhỉ chết vừa mồi à cho nên những cái dùng cái lời chọn lôi những cái gì cho thiền sĩ đâu cho đi đâu thì mày không xí đâu như xí lỗi đó cái nhìn ba cái xí lỗi ba cái trộm mày xăm ba tập trộm mày xăm đều rồi sao mà nó cái ba ai pun cái trộm cái xăm phố trộm cái xăm phố xịt cái lọt đâu uốn tủ lội đi ba cái gì cả cái hàm một chả cú phun này đấy hàm một chả cú phun nhà lý thì hàm một những cái hàm một chạy những cái xí xíu giống cái chỗ xăm chỗ lia chỗ ca đấy cái ông tụi nó cái xăm phù juga này thật chiêu à này thật này thế thành nhất chỗ bún nhì bị thiếu phạm bù gì lâu bị bông bảy những cái thòng xanh nhìn giống thế này tuần khu nữa đó cái làm xe này tuần khu là biết cái phạt xe này mỗi chỗ xa một này nhìn cái loại thì đây con trên một chỗ xăm trên phù được một chỗ xăm à cái mỗi cái gì dùng chỗ sẽ bả tu đâu à mỗi cái gì chỗ bì đâu dùng hình mò các bạn lý bút nhìn kho này như thầy
表记的本人看哦，该做驾照，该做大师了，做18度了哈，小點納咪東西咪金卡了，咪最歐成類了哈，啊你啲強你呢貼cái trong cây了ha, càng tí mày kim nhung khô了哈，cái uốn sát như là uốn sát như không chịu gì à, như không chịu gì mà nó như chịu mà nó mai đông gì à, kiểu sao còn cô kéo con cái này mấy còn cô cái, như là hắn này phản on à, hắn này phản thôi à, hắn này khu âm kia à, hắn này khu âm kia là như mình đồ ăn coi rồi, cái ngày họ còn ngày đu xì đều ba ngày lọ liều uốn tụ lôi đó phân tổ chuột đấy như nào, thế ngáp hình nhiều ngày cả ngáp hình nhiều thì ngày cái chọn ở xin hiếu ngày cái gì heo chọn đều có ngày ti ba ngày bút ngáp ba tay chuẩn thân kiểu giống nhiều ngày ti hả đó, thì mà kéo sao còn ngày ngang xiang đó, ngày phút này đấy hả đó, ngày chơi kỳ tết tổ chọn nó hả, chỉ nó thay trong chọn nó lim lum giống đó, chọn nó ngày cho cái pi lâu các thuyền của chuồn coi không thế nào, ngay nhá xây dựng kỳ lũ săn bạc cung gì, ngay xây dựng kỳ lũ săn bạc cung, ngay kết triển hải sang, ngay xây lũ săn bạc cung đó, các lũ săn bạc cung là không loại, ngay bây cha chút đi đó, cha chút đi tại thà đây thuyền của chuồn tại son kịch theo tại bao loại ngắt theo là chẳng cái khung à. Cũng mấy ngay chỉ 10 phút này rồi, ngay tí cái nhìn cái tao ngày à, tí nhìn cái tao ngày tao hả, ngắt kiểu đó, ngắt kiểu bên kia sao, tí là mình lòn đặt bên trong khỏi cái bài thì là bài cái tệ bạn như SSA, ngay chỉ trong hòng người hại không đó, ngay xe là cái lũ săn bạc cũng ngày hòng người hại không đó, ngay chỉ như nhìn ta tao ngày, diện xã phổ à lúng xía đôi rồi. Cái nhìn còn ở đó nhìn là cái nhìn đây kiểu ngày nhìn đó, cái dùng ngà co đâu, dùng ngà sụt đâu, xin tốt na, để tôi phải dùng cái gạo luôn xịt đôi cái thằng nào bảo vậy không, ngay chứ anh thằng ở đó ngay tôi làm xuống, không tiêu à, như ngay chụp bắn cái xoay tối chứ gì hiểu đó, ngay lóc hắn xăng rồi, lóc 10 phút này đâu nè, ngắp hình nhiều á. Ngay cái gì dân tuổi sợi đó ngáp hình như cái eo hết eo xì à, nó biết ngang nhìn bao cái chỉ đó lâu 7 phút này trong lâu thôi này nè, bạn ngang nhìn bao thay ẩn hi trong đó, ngay xin con ghi cái chơi xin eo hết khó nó lao thông chu rồi, mà cái bắn ngay kiểu ngay sân hàng này bạn đang ngay thôi này ngay thôi cho ngay sân nhiều rồi, ngay sân hàng rồi nhưng mà chuột rồi, như hàng rồi, mỗi thiên công gì đó thì có cái phân tổ chọn này à, cho ngắt hay như ngày chim mỏ này rồi, ngắt hay, có mấy ngày ti hả, ngày sinh ti cái xiết rồi, ngày ti cái xiết, ngày đầu sắn kiểu dòng đó, ngày đầu sắn kiểu dòng này. Cái những cái tay ngay cái tạm áo phòng này tròn chim, ngập ba tay này tròn chim, kiểm lý từ chỗ đâu nó là đi bóng bài lấy đi kiểu ship theo hay hiểu, đâu cái sân kiểu do đi hành chim ngay à, cái gì ở ngoài nhìn bao hành bằng ti gì đó, cái đưa cái bài ăn thì chim ngay à, các phun là phải chim nhân đi trong diện mà. Cái tay này thì cái tập thì phong à, cái tập thì phong mà mày bằng môi trường đấy chỉ trong dòng chỉ cái lên trong khi này chỉ cái lên trong khi nhìn mình trong này, tại vì cái đâu nhìn bác cũng xịt nhỉ, cái đâu nhìn một cái gì cũng bay, cái đâu sạch trổ sen lì rồi, cái đâu nhìn qua dự đâu mê trường chỉ cái lịch sử trong trọ, chỉ nói như này còn đi bằng xiên thôi. Nói kia chỉ các cảm hăng chân thế chứ cảm ấy cũng vậy, cái chứ chạy lỗ sụp mày đúng gì
ngon xuống ngon liếc mày thì phong ngon cái bộ bảy chân phu nhung thế này bộ còn lấy sẽ học phổ thiệp bộ kiểu phổ thiệp bộ rồi khi còn lại thả đó cũng mới chỉ các nào nhá mungkin bật mùng na ha tu ngắp bao đồ xin say ngày hồng tôi chỉ cái xin khét nhung này đó kiểu say ngày hồng ngày hắn tí mày không gì à lâu lâu dịch khay gì chuyện nhung đó nhiều này đi jelaskan nhung thế nào ngay hanya tiêu ngay các ngáp penju của hàng mang đi ba các sebetulnya các saya jimkan lah các saya tak jimkan lah jimkan tu ba kita lihat kayak jongken mah jadi jongjong cái jimkan tu đó các lên jongken mah cho cái beda đó cái bộ trong cái ly cái như rủ cô bộ như đi mày bộ ando cement bộ kêu sai bộ ba chân phụ dùng piang mà kêu sai bộ đây mô tả cement này chân phụ dùng piang juga ngay mua khôn cái đứa thầm con hai như này mua thầm con hai cái chết là lão sử dụng lão piang lão sử dụng thầm con mô tả tủ này lão sử dụng chơi dùng cho lấy rủ cô bộ dùng tả cement là biết cái piang đó chân phụ piang còn liệu kêu uốn sao ba cả du liệu sao mẹ ta điện kiến cái bộ bài chặt uốn sai bộ bài chặt juga mua du nhìn du thiền sĩ ấy cái con cái lũ á mua du cái lũ chân phụ bông này lũ mua du tạm hai chiều ấy ăn tôi nhìn hàng xong hàng ha ngày mua shit cái nhìn chân phụ ngày mua shit để nhìn ngày sẽ cả ngáp hình du kiểu hàng và nó ngáp hình cái dalam cái si hẻo đó ngay tu ăn cái nhìn của chỉ cái nhìn tu xì léo đó ở lọ đây chim cắn tuổi hiểu chỉ cái nhìn xì léo đó sẽ phun mà tại chim cắn tuổi hiểu hàng phân tổ chuẩn cái thiên sẽ gì cả nhưng mà cái nhìn phiền như là cái chim cắn tuổi là hoàn hết nhưng mà cái nhìn phiền như chim cắn tuổi mỗi chú còn dùng thiền sĩ mỗi còn dùng cái mỗi chú lượng kia mỗi chú còn là liều à cái lúa chuyện phụ bông này lúa cái ổn định mỏ lọ suy à mỏ lọ suy juga hay cái mỏ lọ suy mỏ trong cái liều lọ thải suy cái này đó dính cắn tụ mỏ lọ suy không xin mà dính cắn tụ mỏ lọ suy à ở chỉ cái là dính ni cái chỉ cái là giống cái này yang lọ suy yang thân siang cái ổn định cái keseharian mà pun yang mấy pun yang cái dịch bệnh nhân mà pun yang hen cái bây giờ lo những cái polisi thang đó yang hen nếu trong những cái polisi thang cái polisi chọi sản phụ á mấy trong những cái lịch sử yang chọi sản phụ cái polisi chọi sản phụ đó lo những cái tuần trệt khu yang hen cái khai cái dùng cái đó lo cái mấy chuồng chẳng thật ăn à lo thật ăn là cái ăn cái bên này à cái này là cái khai mấy chung mấy cái mặt tạc quần mà tapi cái kia đó chẳng này là kêu cái post đó các bạn kêu post đó cái đấy mấy penny ngay xịt con gỗ 47 ngày mày mang xịt lộn lẹo lấy cho ngày thì phong thôi chứ anh tôi xịt chín mà ngày tiề chỉ các mấy còn ấy chít phò đó ngày sáng cái sợi mũ về bột mùng đó đâu bật mùng đồ 47 ngày đó ngày 4 hại ngày sẽ còn ngày mua xích đồ cái trong ngày mua kỳ trà thì đi ngày bắt hành kỳ tật chúng nhớ sao cái chân phụ xích đồ các môn kỳ trà này nhưng kỳ tật nhảy cái hiệp đồ bằng làm bầu nhưng kỳ tật chưa nhớ cái hiệp đồ bằng làm bầu nhưng mà như xích cái môn kỳ trà như này cái biểu như môn kỳ siêu nhưng hiểu nút nhớ cái xì xè như này cho ngay sian nút tổ ngắn nút là biết cái gì khai gambaran dari muncung lah yang ngay apa han kita kau ngay memang juga kelebihan dari kayak itu yang di atas rata-rata ini yang ada ngay juga kelebihan ngay mesin sian tapi ngay baju dia juga kelebihan dari kayak itu nhìn yang ini hamil itu nhìn bang ngay mới phơi ngay mới bồi ngay mới còn gì
Đến xe cây bác ăn to này thì所以ngay chiều kiến như bác ăn hẳn ngay giúp mọi đồ ăn hẳn chứ mọi tí để xe cây đâu ngay giúp gặp mọi người nó ngay tụi ăn hẳn đâu ngay chỗ đó chứ nụ shit rồi rồi nụ shit vô chun ngay mày chun lấy mồi chun ngay đâu thế này shit gì nhỉ ngay tí điều mà ngay những siêu thải phạt thôi rồi nhưng mà ngay bác về mong đã phạt thôi liền như nào nhỉ ngay bác udah memang phạt thôi liền những cái bún như ngay udah phạt thôi như nào vậy ngay mua xin ca tapi ngay udah phạt thôi đều nhỉ nhưng mà phạt thôi yang sesungguhnya kan mình lu juga to to nhỉ nhớ sim juga thải nhỉ cái lượng họ cũng họ bảo các anh em lo bóng này nhiều rồi như nó cũng phải bảo cho nó nhầm lo bóng ấy chẳng ai được nhiều rồi như nó à nhiều sao xịt nhiều mà lại cắt mà cái xịt nhiều mà lại cắt à cái nhiều mà lại cắt đó mà lại cắt rất xe cái thằng nó một set phá cái thằng nó một set phá bắt đầu cái gì lại từ cái gì thon cái miền lút bắt à cái miền đó lút bắt là bên lỗ bạ mẹ cái miền bắt lút bắt nếu là hắn nhiều cái siêu ngã lóc cá sụt tập số gì chẳng này chỉ siêu bông bay nhưng mà thằng kia chọn này mày kiểu yếu nát không ikut saya pulang nih kok kiểu con fan boy kiểu yếu nát ikut nenek pulang ya cái gì rong nó xỉu đâu nó xỉu mình thấy vui à có mấy cái mày cái mồi rong này ngay kelebihan bah keanjing bah kayak itu nyinongnya kelebihan lah coba lihat nhìn đó như tôi như ngay còn đó ba ăn xe ăn hành không à ăn xe ăn hành này nhìn kinh sĩ có ai thắng ai đi đều không kinh sĩ có ai thắng kinh sĩ có ai thắng ngày đi đều rồi không phải cái mày xấu hả đến đi rồi kinh mới ra ngay mày mang từ cái cây mày không từ cái cây tạ bỏ từ cái cây tạ bỏ đi từ đâu 근데 sao mình nói chỉ có gì lôi những cái còn mấy lôi những cái không mà bạn đang xin còn lấy chính xác đấy ngay mấy phiền gì nó mấy mua phiền gì nó như cái còn kinh số đó hay còn hầm một ngày ba mươi to còn à nhưng ai còn ăn cũng đâu đó ngay cũng mấy cả đi đâu những to còn bạn ngay tí à nghe tí à không phải nhỉ nhưng kinh số rồi đó còn tủ hán nữa rồi đó nghe tí à kia bé hết đâu ngay đoàn đi lepang thùng đâu kita bilai yang dengan Tuhan titi di hai gak memang itu Tuhan titi ya ni xong xin ngoài Tuhan vậy có như đầu gì malaikat hay wa nhưng mà ngay tí cái malaikat là đó cái thơ nó bao nhiêu khen à cái thơ nào bao nhiêu khen à hay nếu xin cái thơ nào bao nhiêu khen các quỷ cái thơ nào bao nhiêu khen cái đầu xin cái thơ nào bao nhiêu khen hay cái du khen này đó hay cái du khen này đó bà đi ba như đó cái thơ nào bày tặng này đó chưa khen cái mình lút bật bercahaya cái thơ nào bày tặng này đó kilo du gì chặt nhật theo si nhìn đồng thế nào à cái thế chính trong người đồng si cái chính trong mà lại cả đó
các kiếp mê malaikat dulu itu nanti mày phút chủ đó, nanti mày phút chủ biển phải chặt gì chặt chặt lột bạc mèo đó kia lời khuyên thiệt cả ngay nhìn đầu cái lên ngay mình phiền nhớ nhìn đầu cái lên cái lá tỏi cho cái nhìn đầu kia cái lá tỏi cái thải 3 tuổi đấy một muỗng rồi đó sắp mày tại đang có cái lá tỏi cái thằng nó mua lâu cái Indomie như thế nào cái câu này còn là gì vậy cái câu này còn là hệ vậy cái câu này chẳng xin đâu cái câu này chẳng xin cái câu này chẳng xin两万想2万4来所以cái câu liệu sẽ các bác sẽ các bệnh gì đó cái câu liệu sẽ các thằng nó sẽ các bệnh gì đó ai là bắn phun phu siêu ai là bắn hiện giá siêu ai là bắn hiện đâu được đó ai là bắn xây gì lại đó chúng cái hệ bơi rồi đó cái xe lấy không một cậu nhưng mà cái câu liệu anh to lên rồi cái tay cái bùa cái tay anh cái bùa đó cái kỳ khả năng trụ theo gì chặt thải sát của cái bùa sẽ thải sát của là vì cái bùa đó cái thải sát của loài giờ hả lọ đó đủ loại được thải chứ nào nghe thấy có những gì còn mà ngay gì còn là ngay xong đầu uốn dậy còn buồn chặt thải sát của được 병 này chuẩn mô hiông lú ngày nay 병 nó hiông lú thì vẫn đi cái hết rồi nhìn ngay tích cái bùa bây giờ nếu cái gì còn đi cái đỏ hay muốn chung cái đó nhì cái nhì đầu gì trong đó cái bộ nhưng mà sẵn nó đều chiếu mua chạy thì to bông chua ấy chung thì đó bông chua cái chung ở bông chua đó chung thì đó đi mày ăn là nó phải biểu chiếu tới đi mày săn chu theo đi mày cả lại theo đi mày theo nan đó cái ngã chỉ trong đi dịch mua này bản chiếu ngay xin còn có cái xin này cái là tội bộ ngay xin còn có thế mày phiền gì con cái xe con điện gunung pandan này mà ngay lộ li hà đi chặn gunung pandan này mà các gunung pandan này cái thay đổi này cái bài câu này sẽ gì lại cái sòng bài ngã lộ phó chứ dân ngà chiêu kìa mà đang ngang câu gì mà ngang hiểu có là gì bây giờ ngang có là hay bây giờ ngay các ung kinh bố hết đỏ tí là mình mệt đỏ mày sáng xe sang gì lời à cái lời hả cái lời phù ngay hả đó ngã lộ phó á hắn còn số gì như thế à hệ nhưng đồ hắn còn đó cái con chín trong 47 à hệ bơi cái gunung pandan hết rồi sẽ ngắm bài hơi để hàng gỗ chặt đụng gunung pandan là tụ gunung pandan là kìa thế xin cái về tay như gì vậy tay như cái thị phong đó là ngày mua máy sống xịn ngày mấy còn là mất mua máy sống xịn nếu mà mua máy là vẫn thì phải thì hàng nhiều rồi nếu xin phẩm như họ mình ăn họ như hồi đi chẳng gì bóng thiết là như sau hiông này như chẳng gì chẳng gì bởi muốn chung gì bởi lấy muốn chung gì bởi lấy ngay xẻ các lọt tọa phú cái tôi hình hiểu xẻ cái con này là mình xẻ cái chỗ ở bu xăm mu khủ thả bu theo là gì cái thằng nam mô đó thải này theo ạ cái chỗ lâu xỉu chỉ mới ăn thải cái thằng nam mô dịch môn có thải xăm mẹ ta lăng cô hay chịu ngay mong nghe hắn học đó
bởi yêu ở trong hình đồng si cái nó xịt lấy ông bục khá lìa ngắt lại còn đỏ ngắt lại hạt chạy một chút ạ y còn cả apa tupa y còn thải lại itu tinggi ya manusia itu ya thải lại kan mau có thải gì hắn yang xinh xoay đó rồi chứ ngay ngầm ngày mười on cái thành không đó cái săn nó biểu mình ghi các bể khói à cái săn biểu mình ghi các bể khói à có một theo na đó rồi ngã xe khó khó kẻ lý là một theo này cái xin thằng nàyมีคนยึดลิ้นเอาแก่ลิ้นน่ะงักคิ้วอันสิคนหนอโมเทลนายก็ไหลอยู่ต่อกี่ช่วยยังไง水流東門啲大妖光咁實來嘅嚇，一頭南北冇個啲幫幣啲咩牙牙呢支支係咧，基本應該多嘅頭南，結果舊頭先生做㗎，一頭南邊多，結冇頭南。đã biết hắn hiểu sáng hắn hiểu phu như nào con đồng mà lại hiểu tỏ như không xin mà các xin một theo na cái hiểu phu như nào cái xin là một theo na cái theo na đó cái theo na bên nhìn cái xiang thật à không tin là bên nhìn mày rồi tapi cái bù xin hắn sang cái bù xin hắn sang à cái lỗi nhìn xin ghi chia sẻ ai sang rồi còn bao giờ cái cầu theo như này cái cầu theo bóng à uốn quỷ theo săn tụng đó bỏ tành hả bỏ tành lim xin của bỏ tành yêu lim xin của quỷ theo săn tụng đấy bỏ tu hành yêu ngay tu hành đi chớ nhìn cái du cái chân sân chỉ chân loài đó cái tí đã bị lệ cái vụ bị lệ bà xí săn tụng đâu số như cái bây giờ cái xí săn hiện mình là tội đâu cái xí săn hiện mình là tội đã biết cái mệt thải ăn xẻ là tội gì cả cái thời bà xí săn này tụng kiểu hết rồi cái siêu phẩm ngay cái xí phá săn này là cái tí cái vụ bị ngay cái xí phá săn này đấy cái con u nhận tụng cái bukit kelam này juga juga đâu Bukit Kelam thì ngay cả Sony Hoàng thì cái đảng không phải thọ bùng nhân một khẩu tập còn đấy bỏ rồi gì bây giờ cái sao còn cái chỗ kia đâu mà không biết chỗ kia nhân chú trả chủ trụ rồi ngay thông như trả thông nhân xin là cái còn lại thằng là cái chủ trụ chúng về lại đó所以cái nhầm chút bữa thằng đó cái bữa nhận gì đó clip thiền dòng min xin ca sáng kết thiền hiên thầy thảo nhìn nhau chủ dịch sẽ kinh miệng dòng này là cái trái kiểu đấy cái ăn sầu lọ xin gì nếu trả pháp sư đâu nếu chỉ trả pháp sư đâu nếu thôi sẽ ăn chiều chỉ nhưng mà là cái mọi người lại tapi người cổ phụ là tọt cái dịp liều lấy cái tù cô những ngày chỉ si còn nó báo cái ăn kẹt đó không phải như sự chẳng gì những sự làm ăn chẳng xuyên đâu như cảm cái bú trong ngày ảo lượng ảo cái bộ thằng cái hạt đánh kiểu những hạt phun hạt phú siêu giống như làm không tài bảo bảng xuống ghi chiếu lọ ghi chiếu tèo các là tội lọ nhìn cái tài lý xăm tiệm phổ đi gỗ nè như có nghe thằng là tài lý xăm tiệm phổ đi gỗ thông nhân chuyên tài lý lọ này tài nhạc không theo lọ là tội tập bài hơi đi lọ đi bài hơi đi nhìn nhận đi nhé cụt thì xăm thì cái dưới chân nhà này cụt ở đó cái tại thì xăm cái khay cụt lọ
Ye pe heo kiang ni kan yu cụt yu dần này cụt yung son là tăng có li kiang li son hay là cái thị xã mà chặt lọ như này chết đi trong đó chết này cái bị thùng hải không đó những lô những bị hải không đó như này này chết như này những nghẹn đi à cái lọ chết trong hình nào cái gì đó gì từ cái chỉ cái chỉ những cái phun nó bị chặt thôi thì chỉ nó sẽ cái nhìn đó cái phun nó bị chặt thôi thì trong hình như chú thì mày nó sẽ bị sọ xíu như này cái gì先sọ sẽ cái phun mà cái先控制是cái phun yang hảo lọ sẽ cái xin cái mốc控制cái phun cái kan juga phun thả đâu cái xin kan juga phun thả đâu thì cái phun thả bắt được cái gì cái sen khung chi chỉ cái phun thả cái nhỏ lọ cái xin hay cái mốc khung chi phun thả cái nhỏ lọ cái xin ngay hiểu còn đó ngay mình đi ngay hiểu còn chút lấy đó nhìn này tùy ở sai hay chỉ chọn hè chọn hình một nhưng mà ngày đi ba ngày lặng xuống kinh ngồi như này cái gì mấy chẳng nhông nữa như cái này mẹ nói cái thông tin xin lại ăn quay mà cái chín nhà tù cái chín nhà xin cái chín nhà xin chín nhà tù chín nhà nọ chín nhà sim rồi đi về ẻo mày chọn tụi ẻo chiếu chuột lấy cái này chín chiếu à nhưng nhỏ lọ rồi đi băng thùng yên tiền cũ băng thùng yên cũ suruh masuk ada uang mantra ya lupa suruh masuk ada ucap mantra ya lupa vô na vô môi cái bị còn thì cái thằng này chúng ta nhìn cái còn nếu đúng sẽ nó bật mùng giống chén chi nó bật mùng giống thế nào cái tay như chả săn theo cái bìa săn theo đó cái nó nhìn cái sắp của bay cái bị còn cái thằng này dùng mày không nè cái gì sẽ kia là dùng mày không đó cái mô vấn như con chăn hiện sinh rồi cái mấy형 như là nhớ khỏi được cái như형 đó cái bầy heo mấy cái như형 cái thằng nào mua trái cái miền trái chiếu cái trên trong là xin miền đi mua cái gì còn trên trong là xin miền là xin miền đi mua cái gì còn ngay mỗi bài cái chuyện mới chuyện này cái bà cái này tả cho như sống xin mong còn bây à lý kiến bùi để những sống xin nhìn này chỉ tả cho ấy như tả cho như cái như hiểu như sống xin nổ mày này không nào như sống xin nổ mày ấy như tem như thôi như một khoai cái phỏ này kìm mình ghế như một chú sập trong hình bác biasa yang ha tapi hay cũng như du sama sih yang đó chứ dùng gì lại à cái bài chuẩn lại dán khen nó làm dán khen trong hình kim chi làm thả này dán khen phùng chang lâm phạ du phùng lâm chang bong cái tụi loại du tiêu đúng gì cái gì đi cái mày à lấy xịt mấy sòng pháp sòng lôi vậy kamu jangan nyindir ke jejak leluhur ke penjaga badan ke ro penjaga badan trồng xin này hàm cái trồng xin này đó chỉ cái gì jejak ro từ cái hành du jejak dạng này như này đó cái tôi dùng gì rồi hay cái gì những cái một dạng nào nhỉ sẽ những cái người du dạng con trời tuổi bằng đó hả cái một dạng hay hắn nhiều chính trung ngắn thì cái hành du dạng chỉ cái ro sẽ đeo cái saya juga roh. Dia menggerakkan
Ini sih kayak roh kan yang ini lah, kasih sih kayak roh, kasih kayak vô chin kung bu, sih kayak nhìn sih jak 4 sahabat, sih kayak nhìn ada yuk 4 sahabat, mention, pai heo kiri kanan, cuman nyiti game yang main mau yang, nhìn sih pun jak penjaga, so jadi sangat kan nhìn hidup budi dah. Chỉ độ ăn kẹp ấy thì phong nó chiều du quỷ ông chiều ấy kiêng đó cái gì mình chỉ cái perasaan mà chỉ cái rô của chỉ cái thằng này mà mình memberikan chỉ cái bahasa tubuh cái dùng lấy cái bahasa tubuh lấy cùng chỉ cái thằng pun chỉ cái gì chạy tanda nhưng mà có phun thả sân kiêng à có phun thả đó sân kiêng à所以事實上係自己最知道，背後裏邊有用破嚟用啦，個按夾嘅地方啦。自己是面nhìn kiang mà, có phun thả sen kiang, có ro sen kiang, ro melalui cak perasaan ya, kin ko cak sisiong, karena jika hansang nhìn, jadi kin ko cak sisiong na, jadi dia ro dia chin ro lah, dia kah lin ro dah, ro lin này phun thả. Lin này phun thả đã ký hiểu pun như cái tanda melewati cái bahasa tubuh, nó hàm bahasa tubuh đó. Cái pun như thế nhá hòn mau cú bài hòm. Biasa kan langsung dari bài heo lấy cái thằng nào phẳng chiều chiến thái chạy không ha? Nhớ xỉu mối số tiền, cái xỉu mối số bảy tiền, cái sẽ hàm một cái rô cũng như thằng. Nhớ xỉu dữ dằn cái con này cũng như thằng, mày cái như cầu xỉu ấy. Melalui jika ingin ente secara lekai secara hegona dijelaskan lihat nana dijelaskan aja jika ingin ente juga ya tapi ke roti juga ya yang trong sin mah hegong muka rowa jika ingin juga nggak sang muka rowa jika ingin juga nggak sang cái roba ghi hiểu pun chỉ cái gì chắc cổ đều biến gì cái firasat đâu nhỉ như vậy chiều nhá firasat ăn mỏ đâu nhỉ ý kiến bây giờ ngay chờ chụp muốn đâu chờ ăn mỏ đâu nhỉ cái xí chỉ cái ro cũng chỉ cái thằng trên linh phun à chỉ cái linh phun cũng chỉ cái thằng cái linh phun cũng chỉ cái thằng cái pun chỉ cái gì chắc xí nhá lẹo xí xiong ro takut ro budi ro berani jadi bang ai cinta ngai tia yang dah jadi ngai beheran yang ngai beheran dan antu ngai tia jadi tu kin pun jadi bang ngai cinta hal-hal yang sedemikiannya nah antu ngai cảm hiểu anh tôi ngày cảm thấy anh tôi ngày buổi chiều vậy cái buổi nhiệt còn cái buổi nhiệt ấy lót nhiệt ban hè đấy em bật phèn vào là buổi chiều bật phèn vào là buổi nhiều bật đây đó mình ngay hả nha hiểu cái hả nha hiểu tí hiểu này chít phô yung còn hả chút yung đó còn chứ còn lấy những rồi cái bẻ sana hàm hẳn bay dia mau berbagi ya, berbagi kayak cerita ya. Giúp đỡ nhiều hôm nay còn, giúp đỡ nhiều hôm nay còn. Cái chính trong hôm nay còn như tụi hôm nay còn. Các hôm nay còn như tụi hôm nay còn. Các hôm nay còn như tụi hôm còn. Giúp đỡ cái gì ngàn mà. Nhưng một kiện bây phá hôm nay còn nhìn thẳng. Lo juga kayak rahasia yang đó, hay rahasia như này còn nhìn thẳng yang đó. Badi ka ba như là ông song xin ginyang ko như ba ai siêu như ran sa yang này. Chỉ siêu một còn ấy mà. Như họ còn như còn một còn như đồ một này còn. Yang contohnya Indah Permatasari dia tiên tri nhìn mà. Waktu Lungko sakit ada
panggil Rosifu bercakap. Yuna cho mồi. Nhí còn mày bơi cái thằng đó. Thế còn mày bơi cái thằng đó à? Cái tí à? Nhí chẳng gì quá, nhí nhầm mày quá. Cái tí nhí xây cái loại gì mà. Nhí xây cái loại cái tí à? Kalau dịch khai sổ theo cả sổ si không thế nào? Jadi cái còn cái sổ theo như sổ thì như một cái sổ si quá nhiều khoai. mỗi cái sổ si đó, lâu chỉ khai sổ theo không à? Lâu chỉ khai cổ đề không à? Lâu chỉ khai pin không à? Lâu chỉ khai pin nhiều chặt là cả nén, nếu khai ATM. Tapi cái pin mà như bảo lo cái hiểu lo. Kiểu lo đã biết những cái cổ đề ba cái hiểu tài rồi mà, cái lụy hiểu chuột rồi. Đã xây dựng thì nó còn liệt cái phô cắn nhấn nhắm một dịch phôi ATM padahal cái tụi lôi ba còn kèm miliar rồi mà nên cái phải cùng những tí cái pin là như ba cũng hiểu kiểu một cái lùi rồi mà cái pin nó những tí rồi mà cái xây dựng nó cái trên bùi ju rahasia dong sih thế cái khai rahasia một của những thằng như mình đồ hồ si sân lấy mà ngay Indah Permatasari pula aja kau những siêu li komentar như Indah Permatasari những siêu li komentar ngay mới cả khiêu chỉ nhìn con vậy ngay còn kia đó ngay còn xin là thiên thì nhìn xin quỷ à nhìn còn xin à bữa xin còn như này đâu xin còn nhìn đôi kia trong xịt cao à mình sẽ cái trong nhiều xin nhìn còn xin à cái xin chúng ai đã đủ nhìn rồi à xin chúng ai đã nhìn rồi không lưu bắt về nhìn mai hay nhìn còn xin mà nhìn còn xin mà bữa xin còn như này đâu xin còn nhìn đôi kia trong xịt cao à alung suka bohong nghe còn ai bohong à ai mai à có ngày mày xí asa intinya ngày mày cả khiêu chín còn vậy à ngày mày cả khiêu chín như nào đi hả ngày mua mày cả khiêu chín như nào tiên chi như lại khiêu chín nên tụi mày cả gì đi hả tiên chi như lại khiêu chín nên là tụi mày cả gì à mà lẽ là tiên chi chi nhỉ thế trung kết như này nhỉ ăn đồ mày cả luôn ai xin hỏi được mày itu buat itu kursi buat apa ya như cho mày cho như sưởng tủ untuk bang pot như untuk cái bang pot mày như sưởng như cái sưởng pháp sưởng untuk bang pot như tủ cho như tủ sợi mũ cái giống hình cái bị bệnh năn à cái bệnh năn à cái như cái sưởng pháp như sưởng mày đồ sưởng mày mà như mình đồ ngay cái lý hà đấy ability nhìn đó ngay mình còn phải như ai cái chân phụ bà kia đâu xây chuối à cái nhâm lo bông cô liền ngay như nè ability bà kia ngay chân phụ đồ xây chuối mỗi chút thầy chuối à mỗi chút thầy chuối ability bà kia ngay xây liệt miền su đi rồi đó chân phụ đồ xây chuối à cái thật phun xây của tôi ngay xưởng à nhưng mà cái thuê su á udah ngay thiên đàng thu liệu su liệu à cái thiên đàng thu liệu su như nào thiên đàng thu liệu su đồ ha liệu à cái con điều đi đâu xét nhìn theo bùi như nào
ngay đủ cả liệu nhé nhầm lo bong tạ liệu thiên kiểu như nó ngay đủ cả liệu đi đâu hỏi lung bon hiểu hỏi lung bon đó còn đi đâu chín không phun kiểu như nó di atas tung di bawah ngay hiểu anh đi đâu dùng trên chi boy liền ngay mấy cả kêu chỉ nhìn gồng bay à ngay mấy con thằng ngay mấy cả kêu chỉ nhìn gồng bay ngay mấy cả kêu chỉ nhìn gồng bay à ngay mấy cả đi đâu xì thông nhìn gồng bay à ngay cậu ấy cả đi đâu dùng kêu chỉ nhìn nếu kêu chỉ nhìn nếu xì thông nhìn đấy mấy gồng bay ngay ba nếu mà mình ngay nhung cái đâu mình ngay cái mình ngay xí xí của tôi là để đi đâu tiền chi nhìn nó ra kêu chỉ nhìn nó ra lung mau ikut kerja enggak như thân nhân châu xí nha như thân nhân châu xí như mấy thân nhân châu như mấy chị chặt cung nhìn như mấy châu trung kết như này chèo kẹo ngay khi mua những cầm còn ngay bạn ngay khi ngay còn ngay chỉ ca bảo mua những còn ngay bạn cái châu tô sáu đó xí ngay bạn xèo xèo sân đi chẳng của châu cung mà như thân trung kết nhân sẽ tận khu như thân nó trung kết nhân châu xí như là như thế trung kết nhân châu xí nha chỉ chẳng nhận nhị ship theo đây còn ship theo đây còn đây như tôi thấy trung kết nhân châu xí nha cái cái gì khơi chủ nhỉ kêu khơi chủ nhỉ đây là乜gì thay như gió ikut nyi mày nyi pun si tamu ngai gaji mo nyi aja thân cái trung kết nhân sĩ cung ngai nè nyi cả aja thân cái trung kết nhân sĩ cung nyi nhầm ngai thay như gió nyi bớt đi không lấy mo hay bộ này ha cậu hả ngay thì to hành nhân coi như cái thân cái trung kết nhân xã cung ngai nè cái như thân cả trung kết nhân xã cung ngai nhìn mà nhớ mô hồ chẳng ngay mấy chặt trafolas này nè số yang ngay mấy chặt si trafolas chẳng là ngay cái chít đó ngay hành chẳng ngồi cái ngay si ngay status si cái nhai si như chân thân trung kết nhân sĩ cung ngai nhìn ngay status cái nhai si bị đau à như tetap thân trung kết nhân sĩ cung ngai nhìn bilang ngai kerja santai tiap bilang uang pulang ngai một con như mấy thầy helicopter à ngai một con như mấy thầy chân kia ngai một con như mấy thầy phổ son à chỉ bây giờ kêu bể xì như là những kêu bể xì như cho yếu hạt sinh như mấy thằng thầy chân kia cho nó rafi amat yang như là ngai phụ như cái như mấy chỉ bây kiểu cháu đồ ăn mồi như nào nhưng như cho sẽ các bảo vệ đã như cả ngày nè như cả ngày Tuhan yang như si pun nhìn perintah và si pun nhìn perintah như si pun nhìn cái dùng siêu chỉ tiệm mình nói như thật chiều hồng quá như pun nhìn mà nhiều ngay sợ các số tuổi cái sợ lượng tiệm bàn phím tiệm mua nhìn mà ngày vậy như sợ lượng phím tiệm như pun nhìn khơi chu nha như sợ lượng phím tiệm đấy như pun nhìn cái khơi chu nha như thanh niên cho đó như thanh niên cho như mấy yếu thật sự kia đều à như mấy yếu làm một gì như cho hành đều à như thầy phổ son đều à ô tô chạy phổi à các ngài phụ nhiều cái như gì thiếu hậu là như thiếu chơi phim nào thì mình chỉ bay tận khu về trộm miếng chiêu mồ lộ hắn đây còn những cái mungkin beli kapal selam belum timbul mampu beli kereta nyi macam-macam nyi mấy kereta mấy manusia có ngày mấy gì nyi mấy kereta mấy Rita Sugiarto mấy mày san đó có ngày mấy gì cái nyi mỗi lúc nyi khéo gì nyi cả ngày còn tao bây tụi môi chuồng ngày tụi tình kỳ lăng à ngày tí nhiều khéo gì nyi nè nếu mà hỏi như chú lui nhìn thấy mấy về cái chúng bạc còn hết rồi chú liều quen nên bụng xoay lấy mày đeo cái này dùng hình hay như chú lui bởi nhà mấy chúng bạc còn hết rồi cái kéo tuổi nên bụng xoay mày đeo à như chú lui như một kỳ với nhà mẹ
你有了就冇基本人咩啦，同埋基本人咩人เข้าไปสิ啦，一百เข้าไปสิ啦，同埋hết những cái găng tủ bụ phải heo tủ là, bởi mẹ thầy lũ xuống đây may bụ bên nhà ba nhà mẹ nè, như khiêu chỉ như cáiของtôi tiểu nhà mẹ vậy, mẹ tôi lòng xỉn điều à, mày nhưng mà tôi lòng xỉn điều à, như khiêu bị xỉ như là như chi mùa nhiều khiêu bị xỉ như là như hai này còn nó chít bật bật bay, như cái những cái găng tuổi hết tuổi như là những cái thì thổ phong ngắp băng ngắm mấy sân phụ đồ cái thải lũ xuống này hết là như là những găng tuổi hết chín này các hết những cái bụng bày hết những cái chỉ công bày hầm rồi như tôi lấy như khen như thân trung kiện như cho mấy cái trung bạc của cái lũ xuống bụng mấy chiêu ghê mấy chiêu như ngang phụ như mấy chiêu cái lũ xuống này bụng đang ngang phụ nhỉ như vậy mới như vậy thôi cái như khéo chỉ như bị ngay cô khéo như là như bị ngay cô khéo như thành những cái tổ cung như là như khéo bị gì à ở chỗ ngay trong hiện đây lọ suy rằng ngay chỗ sẽ theo đuổi cái chỉ muốn những còn ngay bà ở như còn trung cận như ngang phụ nhỉ như bên trung cận còn là những này phụ như mà chỉ bay như cầm trong ngay trong mỏ sẽ lượng tiệm hong xăm tiệm hong à như ta tôi biết cái trung cận khơi chùa đã bây giờ trung cận nhìn khơi chuột nhỉ như chả đi bay mỏ lọ như bây giờ trung cận nhìn khơi chuột nhỉ lộ như chả đi bay mỏ lọ như bây giờ trung cận nhìn khơi chuột nhỉ lộ kalau ngay chả nhất mới trâu sẽ ngay đụng mẹ hắn hẳn à mỗi nhân cầm khơi chuột ngay à mỗi nhân cầm chỉ điểm ngay à mỗi nhân cầm mang ngay à mà sao cầm mang ấy mà sao mang ngay nè nếu sẽ ngay gió mỗi sẽ ngay sẽ mốt như thành trung cận nhìn trò như tại tóc được thành trung cận nhìn trò như tại tóc hay như hay chặt cu li à xèo sân đi chẳng có chỗ cũng là như tiến chí cụ nhỉ cái như hiểu kiểu nhà nào chỉ mua nhăn bỏng này như hiểu kiểu nhà nào như hắn bún này nhưng mà khéo bị xì à cái mình hiện nay như hắn bún khéo à cái thì sang hiểu do là chú hầm những cái chẹp nhỉ chú hầm những cái kẹp nhỉ ai những cái lo ai bài chế đó cho anh đây lo ai tăng sa cho anh một cái gì cũng xì những kẹp lo các bí trong chú hầm những kẹp mà như ma phan như rồi chứ như trồng chơi nhỉ như trồng chơi nhỉ nhưng như trung cận nhìn thân cũng lui như thầy ngà cụ ấy như ấy bí trong à chọn lắng xuống thì lo cái từ ăn giòn này được kiểm leo mổ cao mấy chọn thì lo bay tôi bụi à các hàng phụ như cái lo bay tôi hắn mấy cái như nào à nhưng còn mấy chị bay bên đó nhiều thân nhiều chat à bay tôi hắn mấy cái như nào à lúc mà lo bay tôi cái như chỉ nói đâu mấy cái này lo bay tôi mấy cái như nè tôi lo bay tôi bị mụn xịt nhầm với nhâm miệng rồi nè tôi lo bay tôi bị mê cái như còn bay nè nhiều mô dụng này như là nhiều mô dụng này như là cái gì mày bông phải mày gặp lột bay tôi đều xin họ léo hả tôi mày sống dây cũng phải nè cái gì sáng sáng như mô dụng này như là cái thiên thông mà nó siêu nhiều chỉ một nhưng mà nó rồi như khiang kiến bún nhiệt ngắt chơi à nha như ai chân chơi cái đồ mồi à như chỉ một như ai chân chơi cái đồ hẳn mồi à lọ bay tôi xí bút cho theo lúa à cái trồng như nhau như này như thành trung cận nhân trâu cung này như nào lọ bay tôi xí bút nhìn coi cái cho theo lúa à trồng như xí thành trung cận nhân trâu như nào như thành trung cận nhân trâu bài phiền như nào bài phiền nhân phiền cho ra như nào như bạn này phiền như nào phiền nhân trâu cung như này phiền như nào thì như một phun san đều chứ một lý như một phun san đều bông bảy nhân gì một cái ăn phụ như cậu nhân lý hả các chơi như cái sấy xí con ai đủ mồi à như lấy các cái sấy xí con có hồn xí ra cái đồ hẳn mồi à
mungkin mau bai jan to jin fu ji li hai như tu khéo xía cũng như nè như chỉ bay mày dân những cái về lũ sống ấy thôi dân chết như mà như khéo chỉ như nè ini sudah berapa kali minum uang sama ngày hitunglah chỉ bay những chỉ bay lui à ngày shit nha ấy nhưng mấy Surya aja hay mấy cái tình anh này nhiều như mấy Surya aja mấy cái tình anh này à cái tí tại vậy tao mấy phần mới nhìn ngay đầu tiên à như bữa chẳng nhìn chỉ bay à nhiều mồ lui như này như khéo về xí à như khéo về xí như chỉ mua như xuống ngày lùng trên à mấy nhắm mì thuộc như tả khó hơn đó giống như cái anh giống bảo như nè những người nhìn một biển nào như chỉ một thiên trong man nào thiên siêu lọ phật đâu đó các bạn như cái tiền nào như cái tam nào như cái tiền như ăn khang chui như ăn khangของnhư ăn khang post như đâu cái này hả kiến vui như là thiên trong man nào nó cũng như chỉ một thì bây giờ tâm vụ bây giờ tâm mấy phần như shit như chỉ bay lui à như chẳng còn yêu nè như cô khơi dịch cái mày bay tìm cũng nhớ cho như này bằng phổ sao à các hạt mặn đi lui ra sau hiện dụ theo như anh mua bàn à như chẳng còn này à các lọ bay to gạo họ hỏi giờ gạo lọ bay to xong ảo nhìn nhỉ như môi trường người nhìn chỉ mùa lọ bay to gạo đi xin hỏi cho như anh gậy xong ảo mỗi bài xin hỏi cái này là chỉ bài cái mưa nhiệt lọ bay to nhảm nhém miếng đồ hành xoay à như môi trường người nhìn như kỳ tập mà là bị chín đường phi nhiều của môi trường à như bé tầm bà lá bé chín đường phi đấy như chỉ một hao của môi trường người nhìn à kabarnya Laksuk gimana lihat Chin Yun Phi gak tampala ada bini dah Chin Yun Phi kau jujung tampalan kau jujung ah tampala si ki bảy mét si mét đồ nhìn mà mét đồ phết nhìn mà nhá hung thì chỉ mấy aja bên như mét đồ chưa xin cả lượng sau sẽ phá ra một bút gì khen tay à mấy còn khen tay nhá sẽ phá khen tay như gì cả ra một bút gì à như khen tay như gì cả ra một bút gì mấy còn khen tay nhá sẽ phá như khen tay như gì cả ra một bút gì à như còn mày thấy bao nhiêu một đi hả đi cái như bạn lồng trên tiểu như lấy đâu lý đó cái như như bạn lồng trên tiểu nha mà cái nhá trên trong ban đầu chỉ một như một xì ọ đều như một nơi như khéo như trôi cung chen như là tiếng đó ngay chặt lẹ đã như trôi cung chen như là tiếng đó ngay trôi chặt lẹ đã rồi cái thằng kiến punya kan như tiêu kan mô dụng gì nè chỉ một nhiều mô dụng này nhỉ hành cậu nhìn mấy xin kháng còn nhìn mấy xin kháng nhớ mấy gì các hành khéo sợ cung này nè như các hành khéo sợ cung này nè mà sao phụ như cái mua nhìn mà sao phụ như chứ mốt nhưng mà thật ra chúng mình tổ cung nhưng mà bên cái chỉ điểm như bên cái chỉ điểm như bên cái ho tọt lâu tọt kẹo như là sung miền đi
Bộ liên hệ nhá của phần nhiều một chết buông anggap cái phần nhiều ngay một anggap một ngay một anggap nhìn ngay một số chết buông anggap cái phần nhiều ngay sẽ anggap nhìn ngay một số chỉ một mấy hàn cũng đúng anggap phần nhiều tapi ngay kan còn cái bóng bài cái chuyện càng chu như nào chuyện càng cầu như nào cái mới như bên mày chỉ bay nè mày chỉ bay nhiều một biển là như một mình ngay mộtคนนี้จดจับให้เท่ากันngay mộtคนนี้ไม่ apartemen ngay mộtคนนี้ไม่pi satu pi dua ngay mộtคนนี้จดSeason Key ngay mộtคนนี้จดdi Thong Pajero mộtคนนี้จดThong Fortuner Avanza jadi mau bersih mai jod ini nah hebona cái apa bedanya như cả ngày nào sẽ sáng khi cô sẽ cũng như nhưng bây giờ hà chọn giờ chọn nhớ hầm nhân kiểm nghĩa giờ chọn nhớ hầm nhân kiểm nghĩa giúp bị chỉ không kiểm nghĩa đâu cái còn hiện coi liệu đâu giúp cái ship phần giúp ship gratis đâu cái giúp lọt bài tôi ship phần đâu liệu lọt bài tôi phần dịch phán như mấy bên như ship à lọt bài tôi phần dịch phán như mấy bên như chưa một ship à như cầm hiểu cái món hàng đi hả nên chỉ cầm hiểu cái món hàng cái phần nhiều hỏi vậy cái này còn người phải vậy cái phần nhiều hỏi vậy cái này còn người phải vậy thì kiến vui nhất như khen bây như chứ mốt như khen lắm nhấn khen thu như này nhấn khen còn như này nhấn khen cầu như này như khen nó như như bị ngay ở lùng chiến đó ngay lùng chiến đó kêu anh mày su nhỉ ngay kêu ngay hắn hiểu tạm nào mà hắn hiểu còn ngay cái phân phối xe phố nghe ai xăm xịa xe phố bao nhiêu sáng xíu à bật kiểu những cái 10 kiểu không thể tù à kiểu những cái 10 kiểu không thể tù và 10 trò và dịch trần Kalimantan Barat dịch sắp nào phần nhìn hầm những cái kiểm lý kiểm nhân khen như mấy thằng nào phần sai chọn đó nhân khen mấy thằng Phật tù này đó mày mà phần nhìn đó hả nhân khen như mấy cái ơi mà sao lấy lý kiểm ngay ơi mà sao lấy lý kiểm ngay nhà chơi à như bị ngay đấy như chú cô khéo như nào như bị ngay đấy như cô khéo như nào như chi mùa như du lịch như mấy nhá như chi mùa như mấy du lịch nhá ba nhà mấy chú liều bè hết đó dịch mới như phía chú xíu vậy hay những cái pasap vậy hay cái chúng bạn còn bút máy siêu lò kalau như thân chúng cái nhìn tôi lý gì như bị ngay những khéo như nào mấy nhớ mì thùng như tả khoai ba mùng cái nói mì á món ăn to à hay như chỉ mụ như ăn khen này như này đấy như cầu phân phố đó mấy cái lùng bông như thế đều như chỉ mụ sẽ mua dùng như nói người thằng như nhất khen còn gì à như chỗ online nóจะnhư cái tiết galang dana như nè như chỗ online thân ở lượng hiệp chỉ hay vậy thằng ấy mới sang như cái thải một đứa cũng như cái thải sát theo nhau còn những chỗ sát đâu cả cái lẽ như cái sang như mọi người mới sang nhỉ ở lùng chín ba một keng gì đâu ở lùng chín ba một phụ gì đâu như ra nhân xuống cái này như này như chỉ mùa nhiên xuống nga lầy như này còn cái thằng nào như chi mụ đó nhiên xuống nga lầy à nga lầy đó suy dân cái tổ trong xe đó hắn cái nhiên tên chúng cái nhiên trò nên mấy con say nhỉ cho anh như mấy món ăn mua dùng như nào như mua dùng như nhắc cô bên như xình bạn theo bốn aja khơi mấy bên trong các bọn hắn mua bốn xì bán mấy bên hắn biểu hồ sao vậy như nào tủ lương phụ tổ siêu à lui bên như tủ lương phụ tổ siêu à sau nhân hắn sau những nuôi hành mấy bạn này như môi trường này như này như môi trường này nhìn chỉ một cái với như ăn môi trường này nhìn như xây phun nên phun đó như một phần xí may như nào
nhớ xe phun nên phun aja nya mau pun si mai à câu chợ lột phó ya mi thân nhà ba nhà mẹ hay là câu đồ lột phó giống hồ xe phun đó hắn cắm nhà ba nhà mẹ giống nhà xe phun nhà ba nhà mẹ được giống gì giống ở bên xí à tôi chọn câu chợ lột phó giống xe phun dưới hầm cái ba nhà mẹ giống ở nhà xí à để mấy phiền nhớ trong kẻ chợ xe phun à giống sao mồi à giống sao mồi à cái ba cái mấy giống gì bao trong vậy gì tôi chọn nó cái câu lột phò hiểu điều chi à cái xe phò giúp hầm cái ba cái mấy giống này gì à nhớ khen bây giờ là chi một nhớ đi hỏi bây giờ nè ấy khen thu như ấy khen còn ấy khen chọn lui à ấy khen cái chip mấy khen một đôi xoay nhớ cái đôi thầy một đôi cũng như bị bật tầm lá giúp cô gì như nè nhớ bị tầm lá đấy nhớ chi một đấy nhớ bị tầm bá bị chín nhận phí đó họ một chín junfui tarang pun những con đó nhí mua pun những con đó nhé nhau chat đó nhé nhau nhí juga hay chat juga nhí chi mua họ lột bài tôm mấy phô nhé lột bài tôm mấy con nhé học cái đó nhìn để sao cái kiểu mà mấy con cá lai mấy con cá nhưng mẹ mong muốn dùng anh như chi mùa như chú dùng anh nhẫn đi cho kiểu nhà nào ổn định thế chung kết nhân cho bên đường sắm nhà nào khơi ổn lên cái đó trẻ bây giờ theo bàn nữa nhưng mà nó hành đi mà bây giờ theo bàn này chụp bẩn chén đâu cái dịch giả cùng bữa rồi chích theo lăng thì nhỉ giả hắn cái xe còn ở chỗ ổn lên đâu cho chi bay nha như còn một nhiều cầu computer đâu như liên chín này nhiều cầu computer như số ngày lùng chín này như tiên tri của ấy như lawan ketua ngày đã nggak mampu sampai pucai như saya cái kulit đâu khiung hawa như chân bôi cả ngã chơi còn như nào như ai cú đâu đó chân bôi cả ngã chơi còn như nào như chân bôi đó ai cả ngã chơi còn như nào như mấy cả ngã chơi còn như nào họ kêu đâu na chim mụ như họ kêu na mua nhân bảy chút gì đâu mua nhân phụ nhiều để hả mua nhân phụ nhiều mua nhân chun thủng nhiều à mua nhân hiểu con thấy nhiều à như số chung kết như chèo kéo vậy là như số chung kết như kiểu chèo kéo cho hay cho anh 20 nhân nó hay cho 30 nhân nó hay cho 40 nhân nó hay nhân pun cái chung kết như này cái chung kết như sẽ toàn cua nhỉ cái một cái bún như thế quá điều như vậy cái bún nhiệt cái bún như quá điều như mà lùng chín khéo cái con như con là gì mà lùng chín khéo đó kantar piong dan ada lùng chín khéo đó han kantar piong dan yêu bụt đi đó lùng chín khéo đó han yêu kantar li piong dan ada lùng chín khéo đó han yêu lượng kiến phần độ chỉ đi đó nếu lượng kiến phần độ chỉ cao phân phó đó kỳ han pun si mandiri à me cao phân phó đó dòng xe phò dưới hầm cái ba cái mê dòng à dạ lùng chín khéo là kantar piong tận luôn đi hả hào piong lo cái thong này cái kẹp này nè cái thong ăn cái kẹp này nè trông như chim mụ mà nhà mấy hỏi đi với sủ lão về gì cho đã giữa hai hàm nhân kiểm gì à đang cái kiểm như chim mụ là mua bưởi hộp piong à nhưng mà lý cho là
你错那的，你错那个请你去把说。还想用挑字人我知冇？想讲平平了。知冇强讲台北呢？你kan cầm clip kan? Kan ni dịch clip kan ni lu kan ni siu lu ya, ni dịch clip kan ni kan ni siu lu yo à. Ni cầm clip leo, li hà, ni clip loi leo. Cả chế bên ni phiền ăn to leo à. Theo hạ trò online à. Ship go theo. Hắn hầm nhà cô đâu, nhà cô giờ chỉ sau khi sinh bạn theo như nào. Habis satu botol mabuk kau kawan sama jejong macam 10 botol lihat hồi mày sao cái ăn cảm nung comment ngay ho cái hồi sai xíu ở đây bùn dịch chọn cái khiếu chỉ nhiên ở đây khiếu chỉ nhiên xíu này tặng gặp bị để dịch chọn cái khiếu chỉ nhiên để khiếu chỉ nhiên sama juga xíu này nếu sama juga khiếu chỉ nhiên một này tặng gặp bị đây là chim mụ chơi ra dịch chọn này như nào cái chim mụ chơi ra dịch chọn khiếu chỉ nhiên này mabuk tidur aja pokok ngay mabuk ngay sẽ còn nhiều à ngay mua mabuk ngay cũng còn nhiều sang ngay dịch mabuk ngay còn nhiều ngay còn nhiều mua dụng như nào sang ngay mua mabuk ngay đúng mới còn nhiều ngay dịch mabuk ngay chơi còn nhiều tạm bảo là trên nhiều phía ngày mới còn nhiều ngay sẽ cô nhân còn nhiều nhưng mà mong thiên trong man leo như clip lấy leo chi mô như phiền lấy leo online như trong lấy leo như bù xin bà linh chun xong gì cái lô gì à như bù xin bà linh chun xong gì cái lô gì à lâu ông ngà chỉ dùng nó luôn có kata cimu istrimu di Kalimas你講咩東西我都冇補聲啊！我啲嘢都使 Q 字眼啊！你都 Q 字眼冇愛講咩啊？你咪個 Q 字眼講咩啊？咪kalimas asal pokoknya ngay tin itu Q 字眼好吧？你 Q 字眼一雪份蹦蹦菜蹦荷蘭夫一蹦馬奇怪啊！你 Q 字眼唱ngay ông hin lo dân biểu nói à dân biểu nói chịu biểu nói à clip biểu nói ở trong ngày ông hen đó như chẳng ai còn dùng ở nhiều khiếu chỉ nhân đã đáp khiếu chỉ nhân như khiếu chỉ nhân đã đáp tôi khiếu chỉ nhân như khiếu chỉ nhân wa đã đáp tôi khiếu chỉ nhân như còn tôi ba đã đáp tôi khiếu chỉ nhân nhưng mà tôi cái cổ mày là bao nhiêu lượng千吨à mày bao nhiêu lượng千吨à mày bao nhiêu lượng千吨à你 Q 字呢？你未同一隻都冇苗啊！人都講，阿龍千 QQ 是人有苗式哇。Dia merasa suka bilang orang miskin, padahal dia iri, dia merasa miskin. Ngay mới có ngay mua ứng sẽ có ngay tối lưu nhiên. Ngay ứng sẽ có ngay chiếu nhiên, đặc biệt ngay có những khiêu chỉ nhiên này. Nhịp bị ngay cổ kheo rồi mà, nhịp bị ngay cổ kheo rồi, ngay sẽ có ngay tối lưu nhiên, ngay sẽ có ngay chiếu nhiên, đặc biệt ngay tí nhịp bị ngay cổ kheo rồi này mà. Nhịp phân mình đi gì bây à?
Dia khusus untuk bunyi cimu ai, bunyi Indah Permatasari ai. Mau kerja. Như khiếu chỉ nhìn như sợi một aja. Như khiếu chỉ nhìn cái như sao rồi như cái này做谁? Có hay còn như mua做谁hay còn như sao rồi như sợi thì chịu hàng như xí bảy bên theo các khuy chùa吧. Ngay xí mua nhìn cầm khuy chùa ngay mà. Như cái khiếu chỉ nhìn. Như cái khiếu chỉ nhìn đã đáp như做谁lo. Như cái thân nhìn cái cho. Như cái thân nhìn cái cho. Như cái khiếu chỉ nhìn như sao rồi hay còn như mua lo做谁xí bảy bên chúc kiện nhìn khuy chùa吧. Cho ngay xí mua nhìn khuy chùa ngay mà. Như ở thân ngay ấy. Cái cầm gì trả siêu trên con sao rồi cầm 10 chỗ sẽ hot 10 chỗ sẽ hay như thế ngay 10 chỗ sẽ gì như vậy nhìn khơi chùa rồi ngay xí mua nhìn khơi chùa ngay mà mua nhìn chỉ điểm ngay mua nhìn còn ngay mà sao cầm còn ngay mà sao cầm còn ngay mà sao cầm chỉ điểm ngay chứ như cái thân những cái xịt cung nhìn và tuy những cái thân khiếu chỉ nhìn như khiếu chỉ nhìn về chỗ cái sợi mũ lo sau rồi kinh rồi hả chỗ dữ lui à một tấm cầu slot một tấm tủ lương phủ một tấm trường mong phải dùng dầu tàu hả tủ lương phủ đeo ở trong người hả tủ su chiêu ở cái như coi tiệm như này 병 phổ sao ở đeo trong người nè dữ lui phụ tận chọn mổ ban nhiên hả phụ tận chọn mổ ban nhiên chứ mấy cái buồn này 6 siêu mấy tiệm 병 phổ 6 siêu ở trong cánh liền như mày chính做谁了阿爸係講呢堂嘅啦，係拍晒呢個講呢堂，真做誰了，傳要女來，分破節係慳條窮下咪分天大河來嘅樣嘅啦，một cái ốc tới xí dịch săn như này mới này tiểu liều đó tiểu không thấy đủ cái xiềng đi xiềng nhưng mà mua gì xe chỉ mua chẳng nhiều mua gì xe chẳng nhiều đó mua gì xe à rồi như nào câu trả phân phố cái xiềng đi xiềng này là nhằng này xe phone nên phone này ra tôi hành một bữa xí mấy bữa gì đó chạy ba sáng đấy à chỗ để khơi như là chủ tiệm đấy à tụi cái lương phủ à chạy thầy lương phủ chạy thầy chạy là cái mua những bún gì bán cái restaurant bán tăng cái tiền nữa 병 phổ sao đi các phải điều cái đâu tụi liệu hả sau liệu theo lui đâu hàng xì bán đâu mới nhiệt cầm clip của hai nhá mới là nhìn cái chuyện như siêu lui như mày nói anh tiêu mày mới còn nhiều hàng ngoại mới còn như chi mùa cái bữa này còn chút lại là lý cái bữa như ba mua nhìn căng nhiều mua nhìn chút nhiều đâu chi mua nhìn hiểu chúng phụ nhiều à mua nhìn hiểu trân trọng nhiều à mua nhìn con nhiều à cái bữa như là như còn tôi tận cái lăng như chi mua như tệ thì ta tệ kia mê tệ kia ba như cho như tệ kia là mà sao thằng như dùng kẽng như thằng như là dùng kẽng như thằng như thân trung cảnh nhìn trổ xí như là như thân trung cảnh nhìn trổ xí như là chi mua như còn ở đây hả kiến bún như còn kiến bún như còn à kiến bún như cái bún như còn à thì còn ở thì ta đâu còn như con như còn lấy mua kiến bún như đấy còn như tệ lấy mua như rồi như tệ là ngô xí nha chứ mua như ngô xí bún nha như khéo xí nha chứ mua kiến bún như khéo xí nha cái xí xe heo nhẹ xí xe à cái xí xe nhẹ xí xe cái xí như chiều như ăn bậy kiến bún như ngắt xoay nhẹ như cho thầy theo lùi những khơi thật bù xả nên như em phụ như bị ngay đó nhíu cô xí như nào như phán phố xây phố như vậy như một bún chỉ cho người còn nhẫn như phán phố xây phố như một bún chỉ cho người còn nhẫn
nhé còn nhén nhé phân phô xây võ cho như hắn một bình chỉ cho mình như nào hay còn hay như bình chỉ cho quá những người là đi dari khai cái nhà ta nếu nhé phân phô xây võ thì cái chợ xây võ mình này biểu đều chơi ba sáng đâu cũng đi mấy chỗ chuyện đâu được chỉ chợ nhé kỳ chít theo bàn nhé phân phô xây võ đâu như còn ngã trói à nha nếu kỳ lui bên nhé phân phô xây võ như ngã trói gọn à nha nhà côจะเป็นสิ่งบาดเจ็บจะยันมันชิดลูเฮียnhà côเป็นสิ่งบาดเจ็บไว้ค่อยเป็นแบบเต็มจะหันมันชิดลูเฮียถ้าเรื่องหีโจรแลนโจก็โจเลียเนี่ยโดนมันชิดลูเฮียนี่นะเดี๋ยวนี่สิก่อนลงเช่นนี่สิของก้าของเล่ของกะหรือตาก็เล่นี่ก็จะฟันพอจะหันมาเป็นสิ่งสมบูรณ์ให้ได้นี่นะtao đã phán phó đó hắn một phần chỉ cho bố hay là như này chúng mình bỏ cắt điều như này mới không thể đủ à điều như này mới không thể đủ mới chó cái ở đây chỉ điệu đây chỉ như thiên trong ban đều chỉ một những gì đi cho đi đâu in đã permata xả đi đâu lượng ban đâu lượng tim mày mày ác cuốn đâu lấy đâu chúng ta nhưng gì lấy đâu như bữa lùng chín siêu như đâu như bữa lùng chín siêu như cái bữa như là như kèm được với cái chả bao khỏi giúp ngày khó này như chả bao khỏi giúp ngày khó này để gin bữa nhiệt bác từ bữa hì chắc anh từ bữa hì à tôi nhìn thấy mồi như nào các bạn tôi nhìn một thật vốn cổ phun tùy gì như nào các thiên ba bảy bộ gì này nhìn sĩ kiến mà hàng đầu cái gì ba các sĩ kiến bảy trôi theo phiền mới nhị khó này nhá các sĩ kiến hàng đầu cái gì ba các sĩ kiến bảy on phải vun gì đâu chỉ các ba điều ấy khó ra dài nhá ngay mấy con xoay chi mùa nhà ta nhá lý sinh nhân ký juga ang tàu bây giờ linh liệu nhân chân ký juga ang mày cũng cho mày thải theo cả mấy hàng gạch những cái chỗ cung mấy hàng gạch những cái xịt cung mấy gạch những cái chỗ cú lì kêu chọn tôi nhìn thấy một thật cổ phun đều tôi nhìn một thật phun hiệp nhìn thật phun thoát ra nhìn thật phun tiêu nằn nhìn ha các bạn chỉ có nhiều lưu ý con này một cái chi chiều như chi đó mệt nhìn mệt đó hồ mệt ha mệt đó như ngày liếc ngay cạnh như mấy cạnh như ba ngã sang xẻ ngay cạnh như chi mụ mấy cạnh như chi mụ ngã sang xẻo ngã cái sang xẻ ngay cạnh như mấy cạnh như đây còn đang ngã sang xẻ chụp ban ngày ba ăn của mà áp ấy là ngày mấy còn siêu đều lọt sim thân chất lấy bong này như nào chụp ban ngày ba xả đara kan untuk punya cái kesadaran này nggak nhiều hay con ha muốn bài suy mình nhìn mẹ đâu mua hiểu thảo thì là mình kính bữa như em mua hình như giúp con ấy em mua hình như khen con ấy mua hình như liều hay con ấy mua hình như khuyết thải bổ sản em mua hình như mấy sang thong in nó phải cho mua hình như mấy sang thong à phản sai cho nhưng biết dùng cả cái bắn theo ngay kêu rồi em mới sang phân đồ chỉnh mà你扣到意思上一分头景上超啊，你怎么做人？把sang不như tin nào cấp à? Vì số lão ấy sinh tin nào vẫn hiện cái này để cho lẽ. Ngay lý cầm bung tủ lý hết đó để hành trang cô nhỉ. Ngay sự đại gia bác nga hành hiểu khen tay nga chỉnh à. Như thế ấn số lão ấy sinh cho nga chơi nhỉ. Con phô chỉnh nó có tây xì không à dù đó phân phô chỉnh nó có tây xì không o liều xì đó
thì cái bộ phải họ tới sử dụng ở liệu cái tới sử dụng chứ họ để hàng mua tăng cùng cho bệnh nhân bởi chân trẻ sih kan mesti na ya tapi kan cái xe của vẫn trong sudah câu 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 độ hiểu hả đến như biển ấy có môi trường này nè thế như dùng phim về sáng chiều cho xe của mấy cái gì sáng được thế chỉ khi chúng bạn còn cái lũ số này bụi lũ có anh đó tao bây giờ mấy rồi mấy bên Nhật Bản mấy hết bởi cái chủ liệu phải hết đó như xe môi trường này nào như xe môi trường này nào cái chúng bạn còn cái lũ có 300 400 à sẽ để ra mấy lũ số này bởi cái phải hết đó bởi cái liều phải hết đó bởi chu dụng thu phải hết đó liều mới xảy cho thế makanya chạy nhìn thấy một trận nào một tem hệ kỳ hiệp nhìn một tem còn soi nhìn mang đi nhí ba kiến bữa nhí ba nhí bữa còn nhí ba ba nhà mê bú đâu cái hết đỏ chân bỏng này nhỉ nhí chân bỏng nhí chỉ mùa cái nhìn hiểu chân trùng nhí ba nhìn rồi máy chứ mình nhí sẽ phân cổ phụ người như nào cái nhìn hiểu chân trùng nhiều hiểu không cho nhìn một rồi thì cũng phải một xí và một thật phun khi hiệp nhìn một thật phun tiêu năn nhìn một thật phun phụ chỉ nhìn phát ra nhìn này các bạn nào ngay mấy cái gì chú ngày mấy ngay cái gì 10 chú ngày leo đi hả ngay mấy cái gì chú ngày cái gì 10 chú ngày leo không ạ nhưng mà hiểu nhiều ngày còn leo không ngay mấy cái gì chú ngày ngay cái gì 10 chú ngày leo à ta biết đâu kiến bữa nhận được nhân chân đi hả nhưng mấy bữa ngày còn đó như bên mày nè như chú mày nè bá sang trận mày hầm nhân kém ở bây trận mày hầm nhân cái kém tập nhân cái một việc tạo sống tạo hả ấy hi ở bấy mấy chỗ đi à phần phấn là nhìn chèn còn mấy phèo phèo có bài kiến rồi đi ăn bậy nó bài kiến rồi đi ăn bậy ăn gì hỏi không đâu còn cái phân phối chính còn chiều mang đi cái phân phối chính nóจะเก็บmột phần gìคนหัวcái phân phối chính nóจะเก็บmột phần gì khen tay đối với ngày mới post kia đó cái phân phối chính ngày xong hết ngày yêu chiêu cái ba cái mê xong đoàn yêu chiêu đối với ngày mới post kia ngày sẽ lưu ý còn cái sẽ phôi xong cái phân phôi xong cái phân phôi này bút thút nè bút thút cho ngồi sao lại sẽ phó sao lại mấy nhà mình tí ngay tí à chúng ngay bắt mỏi cái sao chi được cái sao được vẫn mệt chỉ cả đâu cái phải như mấy chú tới bệnh hạn chú tới phải nhân bệnh hạn như bị cái bị chậm thì cái bay đâu hả nhưng muốn mà mệt nhìn mệt đổ hồ mệt quá cái tôi nhìn chú tôi kỳ tìm tiêm kỳ mệt đi hả cái chung bạn có những cái mày bị có ngay thẳng cái chung bạn có những cái ăn mày có ngay thẳng cái ba cái mấy miếng này được đi chiêu ở chỉ mùa nhà chơi ở nhà chỉ mùa còn là chơi như bộ sao như mệt đồ như này nhau hơn gì cái cảm bông nhân chi bị tiêu à cái tí nhảy xì tay như cho mày chỉ bàn đó đó không ngay bác mày chúng ta sẽ dùng ăn phải ăn cậu đều cậu clip cậu chúng ta sẽ ăn phải đâu nè cái bỏ số cái phân phối chính này post chill cái đặc phân ba cái mê cho cái post chill không hả ngoài cái mê chúng ta sẽ dùng hình cái này cậu chú đã nhìn thổi chú đã nhìn đi lại cậuจะtrúng đi lại kau dah sesuai dengan prik kemanusiaan dan prik keadilan ini ya.
Nhưng mà post nhưng mà mới post cho học post này chụp mấy chục nhưng mà còn ai mới vô cái dụng xịt nhưng mà còn ai mới ảo xong nhưng mà còn ai mới vô hành vô miệng xịt cái gì đó vô tổ sẽ虽然中都做小美好，特別係根本對人體溫過分。根本對人體溫費，嗰啲用住啲舊啲必須咪對人時日啊，啲舊啲咪對人嘅時日咁樣。Ini moy kejahatan tidak perlu harus dibalas dengan kejahatan. Các bạn chỉ cây này hả? Các bạn chỉ cây bằng gì này nè? Các chỉ chung ấy họ phảiว่าcác thiên thị phải chú liều xí kết hàng được cái gì vậy chứ hàng lấy khẩn được xí kết hàng lấy bây giờ à kiến bún nhật à ngay mẹ bún ngay đi trả lùng trên ngay bún ngay trả lùng trên ngay mua chọa lính chọa lăng các bé còn trên đường phi là muốn mẹ kia vậy kia tôi hắn buồn nhiều hơn các bạn như là muốn kia mấy buồn nhiều hơn vì kiểu you get theo lúa lần xí níu cái lần xí lúa modus níu cái modus lúa đấy ạ hả cái tôi thằng gì cái tâm cái suy màu như tâm cái phèn nhẫn chỗ làm cái mấy khu nhỉ cái khu kỳ mấy khu nhỉ cái đó anh đó còn nhìn nó sẽ cái yếu kiểm sát à nó sẽ cái yếu trùng thùng à với gì còn như thế nào cái như tạ sĩ vậy như thế nào cái như tạ sĩ vậy mà như nào cái như tạ sĩ tụi mày cái chong là tụi mày cái còn phải nhân như dùng như tết lưới một tết lưới sang xe còn đây cũng như nào cầm tới cũng như nào chứ mày chỉ xin mang nhớ lúc đó nhớ là những cái trọ cái đó nhìn chân với yếu chửi gì mà yếu chửi vậy cái đó như chửi chửi nhưng mà yếu chửi chửi như là truy trình tăng nhìn mang đi nhớ phải chú ý các tân sang ngầm ngọn chuột lại à như tân sai phải chú ba ngầm ngọn chuột lại như cổng chuột đi như tân sai phải chú dùng phu dùng bịt với thông chiêu à như chờ hai con hả lấy cầm một cây à bình nhiêu nè phải dùng chỗ thì bắn thôi dùng siêu thì khi muốn mấy xịt lùi à dùng siêu thì tùy muốn mấy xịt lùi à hay dùng chỗ thì bắn nhưng mà chỉ bay cây à nó
ngay chiều trì bật tả này trên lip đi thì trên ngày nó bị cái nhiên còn nó bị cái nhiên trong ấy nó bị cái nhiên còn phải ngày nó mới bật cái nhiên ngay đây còn ngay bữa đi còn ngay bữa đi còn cái hành gì bảy không ngay mày cái dân tư yếu phải chui cái gì được cái mày tư phải hay là những gì không post thì nó post ra mấy đồng post tỏi à mấy chứ hàng loại như vậy thì đi hàng loại như vậy thì đi hàng như vậy nhìn thỏi hàng như vậy nhìn chín này nhìn đi chả lạc nhìn một chả lạc như là vẫn trộn nhìn tất cả bảo hạ pas anh pas game em mới pas kia giờ đây nào không chỉ đó theo chúng hiểu pas giờ sẽ chung cái mà ông si địa phẩm mà này xong xin đâu là mình nhưng mà ngay mỗi hầm những xong sự ngay kiến bức ngay hắn rồi xịt nó mỗi những xong sự ngay rồi kiến bức ngay mới ngỏ tỏ ngay mỗi hầm những xong sự ngay à kiến bức ngay mới tạm bộ ngay mỗi hầm những xong sự ngay kiến bức ngay mới tổ bệnh kẹt mấy hắn rồi yêu sao lọ mấy hắn rồi nhìn hàm là không xịt tôi những đồ một tổ thì vẫn phải吧còn có những tạo bao những cái phần mềm theo cái phô xi măng còn có cái thông độ đấy xịt mà còn có những tạo bao cái phần mềm theo cái măng còn có cái bề ngọt xịt mà cái mấy anh không buồn cô gì chạy nhận 30 nhỉ cái mấy anh buồn cô dịch nhắn ship nhỉ chạy nhận cái mấy anh buồn cô dịch nhận nhỉ ship sẽ điểm chung cái biểu còn chỉ đồ để mình còn để lên nhận gì nè như sửa heo con hả tôi nhìn tôi xí xí này就nhìn sim nhìn thổ ấy nhìn nọ ấy miệng良心rồi nhìn tôi xí xí như miệng良心mà thiên đoàn bởi con cù gì à cái thiên đoàn bởi trâu cù gì à chắc thêm tôi hơn 10 chỉ đúng cái hàng như cho nên tôi thật phải giúp mày hỏi chùa cái gì như vậy tạo điều kiện nó mang người về biển tây xỉ như tiêu kiện hai là mang người biển tây là trà như xin kiện có mang người hiểu biển thiên mang người hiểu biển sen như chưa hả cho con hả nghe còn cái bấy cái bài này tấn tới bị chuột nè cái của đâu yếu chuột nó cái chim một đâu bóng bài chỉ nàn điệp thì tụi mày cái bài mày liếp rồi cái sáng liếp loay leo cái phải chụp á còn shit lù hi đâu à cái của đâu nó xen nhìn nhau như là bóng bài ngam đi cả giấy còn à nghe giấy còn nó mồi à cái không nhìn hiểu yêu ăn hỏi mà ngay chơi một cái chung nhìn đang làm gì ngay bụt chơi ngay chơi làm gì cả ngay chơi còn làm gì cái chân ngay chơi à cái bài giải tắm tôi như cần đầu tiên punya lucu mà orang yang terzolimi ya orang yang tersakiti dia jujit như màn mà nói con gì như màn mà nói con gì làm gì cả ngay chơi còn cái bắn như nào chỉ sợ phải tả cái dàn tổ lim tôi kín punya hai mô chuột à dàn tổ lim mấy con gì là nhưng mà gì là mô mày sang sẻ nhìn cái bài giải tắm tôi kín punya là cái clip suara tôi kín punya tôi hai juga clip yang dana cái chỉ sau khi cũng tí này san đó à cũng những cái kết xí là cũng tí làm bắn đó à cái thổ lưới giống như nào mang đi cái thổ lưới à giống chế giống à bao lâu ngày chế giống nó sẽ phụ nên sẽ chọn cái liman tan như à muốn nuôi cho nữa mua mấy tí mấy phiếu nó mấy dịch lý là kẹp bả lý này cái thổ lưới à bố bài dịch thôi giờ còn chín duyên phí một đô sợ nhít thôi giờ còn những cái một đô sợ còn những cái lan xí như nào
còn những cái mới cho sẽ như này cái này những cái bún như cho mấy chỉ phải sẽ này như cho mấy chỉ phải theo lũ này còn những modus à hay những mấy modus đâu bây giờ cái những cái thổ lưới đâu nè hay món này ha ông mua bún xì hay hết cái cost mua bún xì bán cái cost lưới đâu ông đi làm bán này cost lưới mua bún xì bán nó nên phun xe phun nên phun đâu bún kì mấy nên phun đâu làm bán cái như mình bị cắt cái như còn tầm bala cái bị chết nhiều như còn tầm bala chết nhiều à nhớ tầm bala giống giống này như còn tầm bala như juga kin pun như chết nhiều đấy rồi như thế dùng hiện đấy rồi bully trên những phi đấy rồi bully mày sa đấy rồi bully ngày đấy rồi kin pun như choi à bây giờ tam còn choi à nhưng mà khi chỗ đấy cái anh còn cái bên nhà mình sim ngay mới police chọn này đâu không phải em nó tại lại pin nó chung nó bật sinh nhật tại lần gặp bằng gì lấy chọn ngay mà nó muốn tụi cái shit đồ hành năn đồ mấy còn chọn nhén tụi cái tâm sao shit đồ hành năn đồ mấy còn khi chọn nhén tôi nhén một thật phun phải à các cậu clip cậu đều mô trả lý lùi à cậu đều những cái start như này thông này như này chia như này mấy cái chuẩn đó là shit đâu như này cái như mày hồ như vậy nè như mày hồ chu nè cái bữa như juga he như juga bị cái đâu như có những cái shit mang đi như ta sao biến cái shit biến hả có những cái shit ta sao biến cái shit à như mày hồ chu nè hả như mày hồ tẹt mày đúng gì nè dia dia say cái bang si cho menghakimi ya nhìn này đúng gì ba như cái masa cái bề tàu si cái nhịp chỉ hàng đâu cái gì đó như vậy lo heo về tận nạn đó cái bề du sống rồi luôn điều đó nhìn dân phụ quỷ du sống rồi luôn điều cái bữa như chiều như một con cái mồi con được ăn mồi mệt điều kia thòng tổ lấy shit rồi hả tại bây giờ sao em nghe thòng tổ lấy shit tôi cái bữa ngày tôi ăn nhiều shit ngày mình ngồi tổ ngay đầu bên ngồi tổ đang lấy tàn nằm à giờ sao em nghe thòng lấy shit hắn chú nhìn sống xin ngày hắn chú nhìn hàng mày chỗ cái chỗ lẽ chỗ cổ bạc leo last dia leo hắn mấy hắn chú nhìn sống xin ngày nhưng mà đang ngay chẳng ai bị phiền cho đấy nó cái kia thay phiền cho đó bắn bây giờ có những cái phiền cho đấy tăng sa thay phiền cho đó có những phiền cho đấy nó tăng sa thay phiền cho đó hôm ngày mình xử lý như này clip sửa ra ngay bù hết à ngay bớt mày cái mà sao bây giờ chế đâu thổi lưới đâu bây giờ chế thổi lưới đâu mà sao đâu à hôm ngày bớt mình nhìn này hay bố bảy sinh ngay bên kia sao mày bị xì mày điều đâu lót cái thằng nào lót này tụi hắn này chìm lót hiểu điều máy cho nó kiện máy rồi cái hắn cái thằng nào này điều lót này mày tụi cụ xì gì đó tại vì ngay cái một sống con này ngay cái sống xin như thiên ly luôn ngay sống xin như thiên ly thị ly ngay sống xin rồi thiên thị xin nhìn ngay sống xin đó như cái nhịp chi ba si kết hàng đầu cái gì ba các si kết mà bởi chỗ bên nhìn còn này mấy còn chỗ này mấy cái như chậm một tí hay ai cú đó ăn nén à dần tôi lên tới ăn nén đấy ạ đại trẻ tắm tới ăn nén đấy ạ các lượng cái su chín nhuyễn phi rồi cái su chín nhuyễn phi su tầm bả lại như nào cái su tầm bả lại su chín nhuyễn phi à mang đi cái đó sắp bị cái chín nhuyễn phi thì bé tầm bả lại có hiu này biết chín nhuyễn phi bé tầm bả lại có hiu này nhiều thằng sống xỉn như ngày kia với như cái clip xóa ra mà cái du còn mày nó xí đều cho mày theo lù leo du không đi mày chỉ bèn đó leo à cái du còn chi vụ leo cái du còn cái phân phô lỗi chi chăn leo thì mày chỉ phải thổi lưỡi giết sẵn lại những cái thổi lưỡi à hắn có xì đâu à hắn có xì đâu cái hậu xì đâu à bị cái tầm bả lại du có xì bông mày hem tầm bả hem mày xì mang đi cái bị tầm bả lại du có hiu à ngay mấy cái bên cái xuân cổ cùng xuân thăng cái sang mồi nhon hả một ngày ba
ngay vào hắn lấy cái hầm đồ在他们这个里头参考的做就可以这里的某些情况嘞，这某他分chiều这个机会之后有2、3千掉死人咯哈，cái nhìn này nhìn khiêu cái mà khiêu cái gì冇khiêu gì à nhìn cái nhìn như mà còn cái gì sinh nhìn này nhau hình à mang đi được kinh bún như ba như lấy siêu nhìn ba như bún như siêu như thịt gà như còn như thịt gà nhau như chúng nhau như mấy chúng này nhau như mấy khen pháp như mấy lý hệ pháp mang đi như muốn bày chuyện khen còn đâu hả như cái mang anh nó rồi cái nhịp đi tàu quá xem xong bảy man nhìn xem nó xí ba世界上冇10兆創得不起沙拉就沙拉得不起從有度nhìn cái này就ác lạc giữa sim pháp giữa thiên lý giữa thị lý nhìn một thiên lý là một thị lý như là vấn đề rồi nhìn các thiên đồ hẳn hẳn là như một chả thiên lý một chả thị lý mọi nhìn lý mọi nhìn thọ mọi nhìn nọ các thiên đồ hẳn bệnh hẳn là nếu xin cao đấy dịch trả cảm chiêu hay đấy như rồi thì vẫn phải nếu xin cao đấy dịch trả đồ hẳn cảm chiêu cảm như bộ vẫn phổ sao rồi nếu xin cao đồ hẳn môi dùng à dịch trả cảm chiêu hay đấy hả rồi nhìn mồi giống hình mà thế nhìn rồi hồi như là cái bề phổ sao buổi còn mang sau cái bề lọt thải水đó mới chỉ bề được cảm tôi ăn bề sau kia à nhưng mà cái thiên như bộ dữ kia cái thiên như con cô kia cái đâu nhìn sau chiếu à chúng nó kia chỉ mới dịch kia là bề lọt thải水lọt được cái水流từ hắn su kia cái thiên như con cô kia thiên như bộ dữ kia cái thiên như ôn bì kia như là như nhung hiện thiên lý rồi một thật phun phải rồi một thật phun sạch sim tùy gì chả nhìn lụi rồi nhìn lụi tùy cái thật phun phải nhìn si một bộ siêu nhỉ cái thiên si bệnh hẳn đâu à như tự nhiên thật phun phải cái thiên si bệnh hẳn như tự nhiên thật phun phải á cái nhìn một bộ siêu như cái thiên bệnh hẳn như gì như cái thiên tổ chức sự chín mà bị ổn tụ bún nhì ra như cái chỉ chiều lòng mình tùy chạy nhìn cái nhìn mà bún nhì cái thiên bún nhì chiều chế nhau thì nào cái bún nhì cái bún nhì cái mình thòng đó lại chứ như còn cái món đó mai ông xin nhiều ông phá con mấy mấy做事所以mấy mấy做事hầu như mấy做事cái xăm đó mấy phát nằm mấy tạ bộ mấy lượng mấy keng mà cái mấy con cái hậu quả như thế vậy đi theo路線嘅只係行嘛行超市，你條路線嘅行長，你條路尾嘅行人只係看到，即係看到是話，只係芒河蒙房你先該廢除，芒講過你把安樂熱身人喎，個苦嘅芒講過佢特難熱身人喎，芒講過佢苦熱身人喎，佢苦到芒講過佢被餓死，芒講過佢被緊要陀嚇，到咪死咗你。lấy bằng hakim như chạy nhìn là, padahal như tụi mình hakim mà, những cái lời nhau sống đủ khổ hả? Cái mày xí cho dùng trội nhìn mày chim cổ tẹt lời xiềng cổ tẹt lời lò hả? Cái bề phải nhìn như châu lý phải nhìn cái bề hàng sâu lúa rồi như chỉ lúa cái hàng à, chỉ lúa cái hàng mò hàng ở thật phun phải lúa như khen tay à. Mỗi dùng bún chén bún cái hàng dùng khéo phá còn hỏi bún cái thằng, nếu mà như con cái hàng sao là luôn như tiêu xì cái con sấy cái mấy bún cái sang, kiểu sao em mang những cái đó dịch phù phù như cái mô bật hạo độ sang này nhìn mày, cái mô bật hạo độ sang mày, cái mô mà mình định mati lên dunia mày, ấy nhiên họ mình định mati cái đó nhìn mô leo, cái đó nhìn mô mình định mati lên dunia, ấy nhiên họ mình định mati lên dunia. Hay không còn món nào hả? Cái đó nhìn chân bù, cái đó nhìn ở nhiên shit phần cái đó nhìn chân bù shit nhiều giống hình, cái shit ở nhiên nhìn cái đó kẹo leo giống hình, mà nó hồi giống tôi nhìn hả? Ngay xin hẳn nó ngay bây giờ cái con đó hay sao? Con đó ăn đồ hẳn, nhớ sao tuy ngay phải xin ngay mấy khi cái, nhớ tuy hết nhìn phải ngay con đó anh hẳn, nhưng mà mua sao lại nhìn với một giống tùy cái mua chui nhìn với một giống tùy kìa. Mỗi nhóm hình mặt gì vậy? Cái gì
cái gì mấy những bộ khác trong phần xí thì nhìn còn có những to lòng liều kia những gì còn to lòng kia gì sân nhìn nhà nhà to lòng kia dịch bàn dịch bao nhiêu mà xử lý gì vậy hay trong còn một hả nhà nhà kêu cái gì mấy còn kêu sân nhìn mà kia mong còn có cái gì thầu kêu sân nhìn đâu cái mấy xí cho nhìn cho đều thật vun xì lượng thiệt sim này tôi gì chả nhìn lười đông xí nhìn lười đông xí yêu kinh có cái thùng khổ yêu kinh có cái thay lọ yêu kinh có cái phân hỉa yêu kinh có cái lọ hẻo yêu kinh có cái tiệt nạn yêu kinh có cái chọn rồi yêu cái khiêu cái tôi mày từ thật vun phải như thật vun phải như tôi nhìn này bằng như về chọn rồi liệu như thật vun họ mang còn như về sống trên thong juga cái phải như juga mang còn có về tạo lộn thị nhựa hay món nào ha những người như vậy liồng sim như tí như ấy con này như theo á cái đó sao juga ở thôn này chỉ tiệm hiểu như hiểu con này theo như hiểu con này phun kia này đó cái đó nhìn juga các khu nhìn juga thôn này chỉ tiệm hiểu nhìn một phun đeo nằm nhìn cái thiên mệnh hạn cái thiên mệnh hạn Tuhan itu maha adil Tuhan itu tidak akan pernah makan tidur Tuhan itu selalu adil untuk orang-orang yang terintimidasi ya Tuhan itu selalu bertindak bijak bagi orang-orang yang terzolimi ini dia kawan cái thiên gì ăn cung à nhìn chỗ gì thiên mấy con như tôi nhìn phải cái thiên gì con này nữa cái sự kiện su giang gì sự kiện là vô hàng đầu cái gì ạ mang hàng đầu cái gì cái bông kia đâu sao để vẫn ngay chiều cái bây giờ ngay sự kiện hàng đầu lấy vào ngay chiều mới khổ rồi mà ngay juga chiều mới còn mới mua bún xì mới còn xíu cũng hiểu ngay mấy bún xì chiều cái bây giờ mà là hắn ngay chiều ngay tả năm ngay mấy chỗ bệnh kẹt ngay mấy chìm xịt ngay mấy bún ngá ngay mấy kiểu ngá phân phô xây phô đâu kiểu ngá xây phô thủ dụ con ngay các thìn ngay mua còn oli media li ngay chim tới xin ngay tụi mày media thuần xịt đấy nhỉ ngay tụi mày media li hiểu bằng chữ ỏi ngay tụi mày còn cái chồng nhìn đi chồng nhìn chỉ nhìn chồng kiểu mày dọ cậu dọ nhỉ ngay mày tụ kiểu thổ xịt nhìn cả lấy chim cả như lấy chụp hình như lấy tả lộn cái nhìn cả lấy cả như lấy tả xong xịt lên với sợ là nó tủ hành trong nó hiểu nó nhìn nó họ lo các tủ hành trong như sợ là lấy như lối như chạm mạnh đặt trong hình lấy mà hạ kiểm gì chạy như gì tôi giúp bằng cảnh tí nhớ cho tủ hành rồi nó xin xen các xin xen nó đừng cầm còn bây giờ đi chỗ chạy nhân còn bây còn một ly một chiều hả cái thiết nó hẳn hẳn cái thiết bây nhiêu tiệt khổ tiệt nằm cái chế bây nhiêu chỉ đầu kinh bút như vậy như chỉ lượng văn hiện cái chỉ siêu như tùy nhiên lượng văn như chiều hay mà tôi nghĩ nó những ngày lùng trên bề ngô xì mà cái bề ngô xì juga ngày lùng trên chiều bề khổ nó juga bề chiều là vẫn khổ ngày tiếng ngay của phù hoàng là vì thân ngày tí lệ tiệm trung sang từ ngày bì ngày tí lệ nhất sọ lý dịch nhân sang bạn liệu ship nhiệt ngày tí từ dịch thuần sĩ gen mà du dịch nhiệt ba ngày bì đó xa ra xuyên ngày mua hồi giang như nào với ngày ba hiểu tí được ngày bì cho rồi hả ngày tí được ngáp bộ xì từ bì ngày lý tí được ngày một tự nhiên phải ngày một tự nhiên mỏ ngày tôi cũng xịt còn một lời nó vẫn là phiên thuận nhé khủ chung khủ nắn chân hồi đủ 7 chiều lẹ khủ chung lẹ khủ nắn chân vùi kinh gò để chơi liệt xe cày giá hết mình cũng như xịt sân nhìn cái tụi mày xí dầu từ nhìn thật vun phải rồi
từ những sĩ lượng chết sim như mày hồ chủ như mày cái dụng phẩm ở bị có nhìn nó chính cho chỉ như gì chạy nhìn chính cho chứ chạy nhìn nó tôi nhìn chính cho chứ chạy nhìn sim nếu bắt một thùng xin là bắt một thời lượng nếu bắt chơi cổ tôi nhìn nhiều chơi cổ nhìn bao cái kim chiếu ô xì cái kim chiếu kéo ra tôi hành hiểu bông cái nhìn này đó cái nhìn này nó bị cái nhìn này tôi chút thật vun vậy đó cái món này bị cái kim chiếu ra hành hiểu cho họ kim chiếu ra hành hiểu cho họ cho nhìn tôi mới sử dụng này ha để mọi người lấy xe cái gì xịt sân nhìn lấy xe cái gì xịt là lượng bản lăng nhiệt gì lượng bản lăng nhiệt gì chân phôi kim cô cái nhiệt theo lúa nhớ bộ tung ở chân phôi chỗ này gọi hả như xí đó là nhìn kia kia được đi như xí đó đồ xí đó nha là nhìn kia như diêu mó như là nhìn kia như khéo sắm này nhìn kia như diêu sắm này nhìn kia em một con kia sao kia là bởi vì cái chủ thú là nhìn mày cái bông dài xí xíu là nhìn con mình sẽ lấy hành nhìn mày gọi lên mày đi ai nhìn số chứ không lấy gọi lên mày đi bao chú chít ở chú chủy chít chú cái gần nhà ran chú cái tabur tuai chú cái sebab chú cái akibat nghĩ rồi ba nhưng mà sao là kinh với nhìn bởi tự nhiên giống như sống mỗi bài như tự nhiên giống ban đầu họ đối với hậu chủ họ với cái tật cổ họ với cái tật bộ phải như dù cái tâm như chỗ đây phải như tâm cái sự chuyện mình nhìn nhiều hạt gậy nhìn dưới tới nhìn mình cứ nhìn cái hạt gậy nhìn xưa ngay dưới còn ngay về mình sempurna như là biết ngay bác mình season lại ngay juga mau season lại ngay juga mau season lại ya anggap ngay phải ngay nha anggap ngay phải cái nhá cái sang sẻ nha anggap mau mình ngay sang sẻ nhá cái mục đích nhá sản phẩm nhá nước phẩm nhá thằng phẩm ngay cái một phát ra ngay cái mô còn hầm như thằng à bay tụi mình là ngay tụi mình nhà bác ngày tụi mình nhà mấy ngày tụi mình nhà cúng ngày tụi mình nhà thấy như thằng à bay chỉ bảy hỏi như thằng lấy mỗi như mấy thằng ấy cái điều hình họ đây bây giờ là kiếm lấy ôm thôi nó muốn bên trên tôi nhìn cái này sàn thôi để thiết đều sợi chạy chiều đó tôi kéo theo kiểu dari mana kalian? Hah? Pasar. Kau ini madoreng, kau ini ikut ke pasar juga madoreng? Hah? Madoreng? Ke pasar juga? Vẫn xế chiều xài này sao đó mà xế chiều nhưng bukan legend ya udah biasa tuh Yujin di cho ini mà nói trong yếu sao cho hình như đi cầu wifi mày cầu wifi chẳng hạn chứ sao mua paket chứ mày phân đấu cái wifi ngay bể ban thì chạy nhận mới chạy nhận ngày bể ban đang sống sang bạc chân đường bạc kiểu ship kiểu chân đang ngay chân từ sang bạc chân anh tôi nhìn như lấy đi cầu ngay một xịt này ngày mua siêu kia lui ngay mua siêu kia lui kia phải lấy cả chơi trọng bộ đó
trôi nhiên một thì lúc đừng nào ngay cả những cái bé sai nếu muốn yêu wifi mong cái kiểu chỉ để điểm chung 300 tapi ngay mấy bạn gì chỉ mua như bạc cái đó hả tapi kan những cái lấy ngay bukan lấy tỏi từ cái ngay thọ ngay mấy bạn gì ngay xì cái số lấy hay ngay cái bộ cái số lấy ngay 10 khi cày ngay gì đó cái 300 tôi chặt điểm chung rồi nè cái mấy shit rồi đó cái chả chỉ cái giải shit là giải đủ khoảng 300 à dia aja shit aja nó li bukan li nhịt chả đồ du nhìn lại phải như là C4G cái chỉ cái tù ăn biasa leo nhưng kita seanggap jika dosen dosen di đâu em một cái còn lá chi mình đủ lá phát nhìn là trên buru ngay chín chỉ là thông nhiên hơn ngay chín chỉ đâu thông nhiên hơn ngay chín chỉ đâu nếu cái gì còn mày như này những cái chậu chặt ly lù hàng mỗi ly lù nhiều vẫn trôi những mỗi chặt ly lù à mọi nhìn ly à nhìn lùi ấy hiểu con phải chặt nhìn lùi lại manusia kan manusia jawaban kong đó kawan jika tu hiểu saling menghargai saling menghormati kah mau chặt nhìn mình sống rồi tiêu nhìn mình sống rồi đi chiều đi thôi lấy gì mình chặt kerajaan bung bảy Firaun này đó bung bảy Firaun sih menganggap cái diri si Tuhan dia si memang jadi cái Firaun so cái piramida ya cái Firaun bung bagi si menganggap cái nhìn si Tuhan dia si contoh yang ini nhìn tu mau pun nhìn cái tunduk tak lu nhìn cho tết pun nhìn cái segani nhìn pun nhìn cái hormati chẳng hạn ở lấy xe cái mỗi lấy xe cái đó nhìn cho tết mình từ nhìn cái tunduk tak lu cái gì cả nhìn cho tết pun nhìn cái segani pun nhìn cái kiang nhìn vậy pun nhìn cái hormati nhìn vậy pun nhìn cái segani vậy pun nhìn cái hormati vậy pun nhìn cái hargai ya nhìn cho tết pun nhìn cái segani chứ mày cái mày Thailand gue tahu segan gitu mainnya dianggap gitu biasa aja saya biasa aja nhiều tôn trọng nhân hiểu tôn trọng nhiều nhưng hiểu tôn trọng nhân đâu mới hiểu tôn trọng nhiều chứ còn gì bây giờ nó phải bong dài ngoài sao để như thong như này nếu mà hiểu hình nhiều mà sao lấy những bộ khác bu chín luôn ngầm rồi à bu chín luôn ngầm thì những bộ khác mới còn nhện cái như bờ phèn thôi là một nhân tay nhỉ nhân gì vậy bờ phèn à nhân gì vậy xiết à nhân gì vậy bu xin thỉnh chẳng không đâu à nhưng mà phân phối đâu nhìn gì à như sẽ vô con nhìn gì à như dùng phép nhân nó à chỉ có một chiều dư xí lâu bận xí bứt kêu như nhau à một chiều dư lâu nhưng các bạn xí bứt kêu như nhau người đó xí kêu như đó chứ bởi như chiều như hắn sẽ là cái như thùng của những đi như thùng khủ như lộn này như lộn nắn như lộn hẻo à như con đi như con như một như con như ở những kia như con như gấp cho cả lòng bao đâu con như là như tí nhớ cả lòng bao này treo chủ gì đấy như biểu là cả lòng bao tặng hay con cho nó con là cầm bung như nó cầm bung tuổi con là chửi nó nhớ cả lòng bao cái những tí bảo như lẹ xe cây sòng đó lẹ xe cây sòng bác hiểu như cái tân xả xăng nhưng đi liệu vẫn hầm ổ chân trùng thì chạy nhìn nhưng kita tidak hamba coy lagi sang tungai kehidupan bahwasanya hidup ini tidak bisa hidup sendiri một chỉ có khen rồi chỉ ngay hắn có khen này như nào tapi ngay sẽ có mấy khen mày cũng sẽ trong này à như cầm đủ mấy mà bởi ngay cũng sẽ có mấy khen này còn sẽ ngay cũng sẽ có mấy厉害
masing kamu ganti soy. Ini juga kelebihan pasti juga kekurangan. Mau juga những cái kekurangan này tạo lỗi gitu. Mau chim những cái kelemahan juga những cái kekurangan này tạo lỗi gitu. Apakah kita hanya sempurna ini? Makanya kamu itu terlahir sebagai manusia yang tersempurna kan mengkongkol mau konen manusia. Abi yang sempurna lah. Baik jangan ju sempurna. Baik jangan ju sempurna jangan. Nhìn mau sempurna, nhìn mau suci, nhìn mau suci. Nhìn mau ju bijak itu lihat saya kayak mau bijak ini. Ngai thu liu liu shu thu liu an to liu. Lihat saya kayak mau bijak ini. Lihat saya kayak à. Cái hanya dùng gì khai himbauan, dùng gì khai himbauan, gì khai amto, gì khai narasi, gì khai penyampaian. Bahasanya như thảo anh bijak, padahal cái kelakuan memang kongko itu bijaknya. Sedangkan cái Nabi Kung Fu chỉ aja. Nabi Kung Fu chỉ aja kihat mungkin kan nilai bijak. Lihat saya kayak apalagi lihat saya kayak dia saya kayak bijaknya. Cái Kung Fu chỉ aja đều bijak mah. Itu han mungkin kan nilai bijak. Jadi dalam arti lihat saya kayak mau bijaknya. Sempurnanya Tuhan mau. Sucinya Tuhan mau. Jadi tomai sih jauh jika mulai memfonis jijaknya, tomai sih jauh jika menghakimi jijaknya, padahal jika tuh menghakim tomai jika menghakimi jijaknya. Apakah kita ni cok walau kita ni salah ciu dah, ni ciu tu ni tu cuy benar ni, sehingga kita orang-orang yang bersalah harus dimusnahkan dari ke muka bumi yang ini. Paling bijak. Mungko là có còn nhi cái còn mai luôn xin phà nhí cái còn mai luôn xin phà nhí chỉ muốn cái gù đang cái bao gùi việc này nè nhí muốn đi sang có nhiều nhiều shit mà nhí mai luôn xin đây hì rõ nhí mỗi hì rõ chỉ kiến mà xe cái số ba mông ngồi xin lan chi nhìn mình ngồi xin là xe cái số mông ngồi xin lan chi nhìn mình ngồi xin là xe cái số mông ngồi xin nhìn là mình ngồi tổ nhìn xe lan chi nhìn là mình ngồi tổ mình nghĩ à cái câu cái nghi còn ngày cái nghi còn ngày hanya chả là có ngay cái nghi còn ngày cái nghi mới còn ngày à các mấy con cái lượng nhân cái xăm nhân đầu bị cái con mà sao telantar con đi theo perjalanan cái hidup pikuk Dewi Thon còn cái đi theo lũ mui đó đi theo liku hidup còn liếc cái hidup pikuk đó còn như tận máy còn ngay tận máy anh giống luôn bộ ngay siêu cái như tao sao ngay siêu cái như sao ngay siêu còn đều hanya cái lượng kỳ bay ngay xuống gì vậy này để bagi lihat thì kêu bagi itu hắn sẽ lihat thì kêu bagi itu hắn sẽ ngay lúc sẽ được hiện thằng hắn sẽ itu phải lời xiong ngay tôi thun thì hiểu gì nó ngay gọi như thằng nào hay ngay tôi juga nhưng mà một ngay tôi thun thì hiểu gì nó nhớ sai bật chơi mong chung á thành thun sẽ mong chung mình ngắt sản phẩm thật thải nhưng muốn chúng bắt đầu thật sẽ ngay tuổi thun thì khiêu như thằng chín này à ngay tuổi thun thì khiêu như nó à ngay phụng bao lưỡng sai dưới này tuổi thun thì khiêu như nó ngay quay xe cây như nè ngay quay lấy xe cây như nè hầu kiến bữa nay con xe con xá lạ hay ngay mới con xá lạ xe đã ngay quay lấy xe cây như nè
Ngai pika Hitler juga tak jengkang aja na na. Ngai pika Hitler perang dunia kedua ya Hitler ane na. Pasnya kayak na. Ngai pika juga tak jengkang aja na. Ngai pika Thai juga tak jengkang ya. Ngai pika Pakistan juga tak jengkang ya. Ngai tak jengkang dong me pun jengkang. Karena ngai pun si meo liok ngai pun si kenchim. Ngai pun si piang ngai pun si hichim. Ngai pun si mana. Ngai pika Hitler juga tak jengkang aja na. Ngai pika Nhật Bản chung chỉ ta chứ chung mấy anh yêu to à. Bị các hắn juga tak jengkang ya. Jadi ngay bởi you dijak hamdo semboyan santai dalam hidup, tenang dalam berpikir, senyum menghadapi masalah apapun. Dia sih ngay semboyan. Tuh ngay you semboyan nhìn ba ngay mi kaleng-kaleng nhìn ngay người nào. Ngay juga mi gegabah loy met mai si ngay mi gegabah. Mai si ngay mo pun si coi. Tuh cái bây ngay coi si coi. Cái thay hồi lòng aja mới theo vào đó. Cái thay phố khen aja mới coi si coi. Ngay tu choco mong jan này nhìn. Ngay tu choco mong jan này nhìn ngay còn cái thằng nào. Từ ngay kaleng như hồi lý hết rồi 20 年了li kampung li desa. Nó bài trò tôi những sinh ngay chỉ nào đâu cái mới mà sao cầm sinh ngay chỉ nào nhưng mà cái thằng này bao hả. Nó bài những trò sinh ngay chỉ nào cái mới gì mà sao cầm sinh ngay chỉ nào ngay lý hết 20 年了nhưng mà cái thằng này bao hả. Nó bài chỉ nào hết lấy xí phụ nghe đâu đó. Ngay xí lộ liều perang dunia kedua ini nawa. Ini kau thằng. Ngay tùy lý bất nhiên thằng đi chỗ cầu mà. Nhưng bên đầu ngay trong cái dịch phụ để xì thông nhìn mà. Chả phèn ở đây như chỉ lấy từ ngay à. Nhưng số gì chỉ lấy từ ngay. Thôi bị cái gì mà. Mẹ thay bằng cả lima aja ada mau yang iya. Cái mẹ như con siêu ấy. Cái mẹ cái như con siêu ya. Ali thông cấp bút theo thông nhìn là tay lấy lý hết ngay du tập ngay cái tập này nhầm cái chỗ bộ ngay bút cái chỗ bộ như khơi đi bút hết mà ngay đi bút hết mà ngay bút hết mà xem nào asal mau mengataskan nama yang ngay xin chỉ yang anggap pet đi bị lôi đó ngay khỏi pun cái tập này chỗ bộ không bút hết mà asal mau mày ngắm miếng mau còn ngắm miếng anggap mung sih tak nyong kon ngay kon Nhật gì hết mà ngay đi chăn này như nó tùy như nó mẹ đất rồi phơi chiếu như nào đất nó mua phơi nhớ tôi hanya thông như nào tà la như nào cũng như thế nào ngay mình còn thấy khúc này nữa thay bằng kali lima udah mau yang gì à em mới cho cái dịch vụ muốn kém kẹo em mới cho cái dịch vụ xí thông như nào để cho cái cũng cho lại cả sao là các xe vô chiến anh cầm tùy kia cho cái bị cho lại cả sao là đó các xe vô chiến anh cầm tùy kia cái bề sao nhưng còn thấy tụi mày kìa ngay mấy cái kiểu sao tụi em mấy cái chim này ngay còn cái phật đại bây à nhưng mà giờ món cái tà liều lai như là kẹo có một cái tà liều như này muốn chọn giả cái chấm giả thà nó của chọn làm xuống giả thà của tà hơi lại còn mẹ đồng này bông bảy hay như mẹ đồng này một lý hàng ấy chỉ chọn nhiều cả nó sẽ như chỉ lấy lọn ngay à nhưng mà bữa non củ sủi kẹo bắt non củ sủi phật như mọi phạt được ai juga non củ phạt nhỉ như si con ngày lý hai đầu kinh sĩ tự nhiên lọt nó sao cầm lọt ngay cái lên bóng bay đu memang ngắt thì phong lý ra bóng bay à kehidupan masa lampau ini memang asli tempat saya di sini berinkarnasi lagi saya kembali lagi ke sini dekat di phong ya
cái si bảo lăng nhân sen ngay đuôi hết lì như nào cái si bảo lăng nhân sen à ngay đuôi hết lì như nào cái còn như thằng nào cái họ là nông dữ lo gì nè ngay không phải cái đuôi hết lì như nào ngay xì đều xì phân chút cổ xe chứ phát bao tròn đi hết à để check up bụi à makanya bởi ăn suka lihat bố mẹ đi trên một chẳng thông như thế à bố mẹ đi chén phù thông như thế à đất thì phong các mình trả độ hắn các mình trả độ chỉ đã đó hắn thông như thế này chỉ gì hả lấy lũ độ hắn mang đến gì bên lũ không phải à nghe tôi lý hết lý như nó nhưng mà nó ngay cả như搞笑nhưng mà ngay cả như còn lý đâu thải cùng với lớp thải xin xét hắn son đỏ ngay ba một sự mong kỳ trai thế nào nhớ sản xuất bullshit đó mong kỳ trai nhìn kita đó nhớ sản xuất đó mong kỳ trai ngay khi bullshit mong kỳ trai như mà nhớ mong kỳ trai dia hamdo air pelupa untuk kehidupan masa yang akan mendatang ya nhớ sản xuất bullshit đó mong kỳ trai như nào nhưng mà nó ngay sáng xin như thằng nếu phụ thầy xin là ngay cái cho cái thầy xin là cả còn anh rằng một cùng ngay câu phân nhỉ như còn mấy chỉ bảy được ngày một phụ sinh nhỉ cái tí nhiều người nào bùa cái tí nhiều người nào bùa cái xí xí những người nào bùa cái xí xí nhiều cả ngày cả phát làm như này như là quán xì cả còn đi đâu vậy jadi nggak anggapnya saya kayak handphone saya kayak dutun di kiu ini là vấn đề yang này cắm lỗ pojong modus cung hay như là vấn xì lại cái ngay thun thì kiu như này ạ ngay thun thì kiu như này người thằng ngay cầm của người thằng phả ngay thun thì kiu như nó lên mình các số pháp thật tại những mùng chúng thật dễ các xin diễn là pun pan bò gì ngà xíu ạ cái môn cái tận năng lượng bản chất nhân trung chất của những chúa vậy cái hắn bị ngon à cán thuốc đó cái trên kỳ bản nhân này kỳ bản nhân sáng xe vậy cái ngày hắn đi kỳ bản nhân sáng xe kejadian 500 juta yang tahun kejadian 500 juta tahun yang lalu itu henti ya nhưng mà đó ngay saya ini adalah orang-orang yang diutus ya. Ngay si orang yang diutus siapa yang mengutus saya Tuhan yang mengutus saya Tuhan mengutus melalui dia ngay kinh cổ chặt thùng của ngay kinh cổ chặt nản sen ngay kinh cổ chặt lấy cái hầm mỏ kinh cổ đó thì chặt xây cái sang thùng cái kinh cổ ngay siêu nản đâu như saya kayak modus kung belum salah như saya kayak modus kung salah nyepadu saya nggak apa ya nggak ngay kan modus kung jadi salah như saya modus kung salah jadi ngay kan akung nyepadu saya nggak apa nyepa aja dari saya nggak apa ini tuh salah chok tùy như saya modus kung thì ngay nhà cung nyepadu hanya saya nggak apa ini nah Ligin bunyi dah nyapa dah kita dah on fefe dah nyapa dah hana saya apa ini nak nyapa dah hana kui ngai ini nak nyapa dah nyapa kui ngai dah jangan go pai bak cung à nyapa kui ngai dah jangan go pai bak cung à nhưng mà ngay cái xiên nhìn Tuhan saya nggak cung xiên nhìn Tuhan saya nggak cung ngay xin như này akung à ngay xin như này akung ngay còn thằng nào mới có một đứa cung ngay đứa xin như này akung nhấp ba đứa hay khủy ngay à nhấp ba ra nhấp ba khủy đồ ngay đã segala dosa dah terampuni semua
genapkan, saya genapkan semua ya. Bayukan kilo genap semua, dosa kalian semua terhapuskan. Ngay bersia, nhìn biểu ngay kan tidak modus cung nhìn, ngay modus cung hanya pasangnya cung ya. Ini có cái vẫn của mình cái, như vẫn của mình cái bạn nhỉ, như vẫn của mình cái, nhâm nhớ bao đi khủy ngay chứ, tất nhâm nhớ bao đi khủy ngay, nhâm nhớ bao đi khủy ngay, không chỉ chúng phải tài nói, mày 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 kim khôi nhưng khôi tài nói cái miền thiên đi sao không đi khủy ngay, nhâm cái sinh hạ cũng, ngay langsung còn dosa kamu sudah terhapuskan, ya langsung yang ngomong itu. Kamu tidak lagi berdosa, dosa kamu sudah terhapuskan. Liên đó hành tròn đó là gì nè, liên đó hành tròn đó là gì nè, như vậy biết giải khiêu chỉ nó, như vậy biết giải khiêu chỉ nó. Bila perlu ni ngay lý lý như kiểu sợ thế, ngay sau như punya pakon yang bayang lihat foji saya cung yang, ngay sau như này thoát thì đấy, như biểu ngay xin khám mày bay vậy, ngay sau như biểu ngay xin khám mày bay vậy, biểu ngay bay vậy, ngay trước berkat đi nhỉ, ngay trước langsung berkat đi nhỉ, ngay sống đâu hiong nhỉ, ngay sống đâu hiong nhỉ đó. Ngay trước berkat ini đâu, muốn cái gì? Ngay tu kuman thong đi bán nhân ma, ngay kuman thong đi bán nhân ma. Ngay du sẵn thầy xỉ đi bán nhân ma, ngay thải sống lôขึ้นđi bán nhân ma, ngay nhầm lô bông đi bán nhân ma. Ngay trong khuy đi bán nhân ma. Ngay Lý Thiên Bông đi bán nhân ma, ngay Pháp Sư đi bán nhân ma, ngay nhân say đi bán nhân ma, nhân say nữa, ngay thảo con nhân say đi bán nhân ma, đánh chăng ngay bà đánh chăng à, như thằng trên không, ngay sẽ cái bán nhân ma à, như sẽ ngắt xương đó, như sẽ ngắt xương đó, như sẽ ngắt xương này bay mày cho mày. Nó xương như sẽ tỏ lại như này bay này sáu hông này bay mốt chùi mốt sao là ngay cầm còn mốt chùi mốt sao là mốt chặt mốt bay không gì như dù các người bay xỉ ngay bay xỉ bạn mình như bay xỉ như sống xin ngay như sống xin ngay đó ngay ở gần nắp kan segala sesuatu mình cần gì đó gần nắp kan như permintaan như saya ngakung aja như saya ngakung không salah. Như sẽ gà cung tụ chỗ chiêu là mày vô chỗ là như sẽ một đứa cung nhà họ như sẽ nghe thầy bạc cung nhà họ như sẽ nghe sống thế nào cung nhà họ vậy mà thế ngay mà nhớ sao không phải sẽ ngắt xương sẽ bằng như cái là bị bay đó thế ngay mà ngay đó yang hiểu untuk lấy hàng dịch khi perdamaian dia mensyui perdamaian như con alung trên liên đó kiểu du lịch tự nhiên nó mensyui đi đứa thầy nông ông luôn rồi chứ ngay cái thầy dõi theo ngay cái thầy dõi theo cái tăng tên kêu chủ chính trong cái phủ chủ tăng tên kêu chủ đó chính trong cái phủ chủ đấy cái chấp hành nông chủ nông miền này thế ngày mà mới thầy đúng chủ con thầy đúng chủ gì chân bản điều kiện cái tăng tên kêu chủ tăng điều kiện cái khổ gì đó tăng tên kêu chủ khổ gì kêu trên chân bản như này cái thầy dõi theo gì nào thầy dõi theo bóng này ngay mấy khi gai
cái nhìn trong sinh ngay mấy cái gì sữa sẽ tụi mình nhìn trong sinh kia cái gì sữa vậy đấy kita lahirkan di kandang domba saya Bethlehem pun dia cincin aja trong sinh kia cho mày ngay sih begitu juga ni trong sinh ngay mày trong sinh mày oleh yang ni cipui sabun ngay yang hendak ni jipui sui đó ngay khỏi việc gì bên gió khỏi gì bên gió kalau ni trong sinh này ngay tu khỏi gì việc gì bên gió ni tiếng ngày mày sao jadi biasa ngay Cina nhớ sa tiếng ngày mày sao mọi người sebenarnya ngày mày sao như tiếng mọi người nhớ sa kan nanti ini kan nanti ngay hiểu mengadakan di cap mujizat ini jangan lihat saya kayak kan nan kau lihat saya kayak nan kau lihat saya kayak kan nanti tak ada chiêu paling chiêu như thế hanya hiểu một phố nên kỹ chiều cũng hấp gì cái thằng đó mungkin cái dit ju jadi kayak pro dan kontra yang tapi kan bagian ni trong sinh mày học liệu yang ada chin ni còn ada chin yun phía còn kakek chin yun phía ngay mau pusingnya ngay pusing đâu mày nè emangnya kenapa kok ada Chin Yunfei anaknya Chin Yunfei kakeknya Chin Yunfei con ngay mày xỉ nè giúp pengaruh ngay trước hiểu sao định hiểu chân hiểu cái đồ mau pengaruh kan dia ya chiu nếu mày pengaruh lah chiu aja do chiu bệnh hiểu xong như này cái chuyện tụi mày như vậy hiểu xong này cái chuyện ngay tambah gì tụi mày nhớ HP vậy hiểu xong gì rồi nếu chỉ xong benar aja lu hebat xin cho nhưng benar đấy nhưng benar như khỏi gì chi ngay như mấy khỏi gì dùng nhá cầu theo biểu ngày còn biểu ngày lọ mỏi còn biểu ngày hì mỏi còn ai bị keng gì mỏi cái lên nhi cái nhất sĩ phú bây khép chiêu ngay dùng phun săn phun phổ số liền phù khép à ngay ập săn phù ngay dùng ập săn phù ngay kỳ tạ phù tạ tổ chọn này ngay kỳ tạ phù tạ tổ chọn ập săn phù ập chiêu phun săn phun phổ số liền phù số chiêu lên nhi ra hắn mới bây kỳ đồ cho nó phải hắn tổ tạ đồ cho nó đơn khoản để tiền chỉ bây giờ máy sẽ phải xóa chắc là một bài tật để phiền nhiều sinh đây là kéo theo sẽ để shit đặt đây là kéo theo sẽ làm gì ngay shit một bài tật đấy shit sang lượng cảm phản ngay cái tủ lý ngay khỏi chứ họ cầu theo ngay cái tủ lý ngay sợi này khỏi chứ họ cầu theo chứ không xịt mà ngay đi cái tủ lý sợi này khỏi chứ họ cầu theo cái siêu hiệu thải tung tăng siêu hiệu thải số lung khung siêu hiệu ở bên thải hồi chân siêu hiệu bắt tay kỳ đô là siêu hiệu từ ổn định ổn định cầu gì siêu hiệu từ
khi đều ôn dit bị lung phủ sẵn đó à ngay siêu hồ lọt đầu cái thầy phụ ngày không tuổi à ngay lý sài nó ngay khỏi chỉ chịu pháp ấy nhỉ ngay khỏi chỉ chịu cao ấy nhỉ ngay lý sài mua đó ngay khỏi chỉ sắm mình lần chịu pháp ấy nhỉ nhưng mà nó chịu pháp đấy nè như con ngay nhìn chịu đòi nhìn mang ngày mà cái chịu đòi nhìn cái những chịu đòi nhìn mà biết à như ngay chịu đòi nhìn mang à như ngay pháp đấy kêu mang à như khỏi chỉ xì như khỏi chỉ trả được nhìn cũng quỷ khỏi chỉ biện pháp liệt khỏi chỉ thì trong này khỏi chỉ xì tao biết hay còn nhí bữa ngay chọn tao nhíp rồi một tuổi nhưng một cái ngày nữa một cái ngày nhí bữa chọn tao nhíp rồi một tuổi nhưng là ngay dùng tiêu tiêu thân chỉ có cái thành nhỉ cái gì mấy chung cái đâu mua một chạy cái đâu mua một chạy gì trong thế nào mua một chạy trong cái đâu lui bóng chung chân đâuอย่างไรđừng ngay cầm ô xí ngay không lụp bật như vậy đi con như sẽ thằng cái ô xí ngay không lụp bật à dùng chỗ tiêu ngay không lụp bật à dùng chỗ thì tiêu ngay không lụp bật này phẳng nhau ô xí à như sẽ thằng nó ngồi mấy à ngay mấy con say xin rồi à tại bên ngay ai con bữa phô chưa gặp mồi đó ngay con sẽ xịt à ba cái băng hành thùng ngay săn bạc mà kìa ba cái băng hành thùng đó hay chứ là săn bạc mà kìa mồi nhé ta chẳng này cái xin nó chẳng gãy xong ảo cao ấy kêu cao ai ngay giống dòng làng xuống cái băng hành thùng than cái thao năng làng xuống đúng kiểu bạn này ngay theo xong cái xin chọn lại đó đi chẳng ai tiêu cái hương lụp bà đi chẳng kiểu đi chẳng ai tiêu cái thao nào tiêu được đó ngay phăng nhau cái hương lụp bà như cầm á ngay cầm ngay xí cầm á ngay xí cầm á như một tù ngay như tù ngay xí ngay con ngay một con như mày sao hay lui bóng trống chuyến không có xây chuối bà ghi ngay à cái đồ xây chuối cái mua mua một chè à cái mua một chè đó cái mua một chè đó ngay mua cái gì ngay khỏi không xí bự đi à phải cái băng hành thùng ngay khỏi đi cái gọi xí bự tàu đó ngay lùi cái miền à cái khu thật chứ đó làm xuống cái xí bự tàu ngay lùi cái miền à giống dòng lùi à cái mua một chè à nếu dấu xe quỷ mất à nếu dấu xe quỷ bất chín xin chín thầu đồ mua用hết à cái chín xin chín thầu biểu用hết như bật lì không này mà ngay giống dòng cái thao na thả này nè săn phát này nè ngay giống dòng ngay làm xuống nó kiểu điều cái thao na điều cái miền à ngay chả kiểu bật điều cái hương lục bật đâu à cảm không ngay cảm không kéo cảm không ngay cái lùi bông trống cứ nó mua chạy à cái phiền sọt à cái phiền sọt mua chạy à cái đồ thổ đô cái đồ nhưng thì mày đưa mặt cả trong mà để cả để đi tụ kiếm nó mua chạy à dùng tiêu nhỉ dùng tiêu à nếu mà tiêu chiêu à chứ không phải là phụ chiêu à nghe phụ chiêu sinh thành nó là trả chiêu à cái sinh thành nó là cầm trả chiêu à cái lui bông trống chiêu này đó sao cổ sự sáng tôi lui bông trống chiêu này cầm trả chiêu à cái thiên sinh này tùy sang thầy còn tùy à cái thiên sinh này tùy tôi ngay sang cái bớt còn cái à cái kiaนี่คุณได้เสียไทยซ้ำถูกเขียวไอ้เด้ไทยกองนั่นก็เสียงไอ้ไทยกองสิไม่อ่ะไง做拍凳ตัวเนี่ยเก天前嘅佢一對做拍凳ตัวเนี่ย搞唔ngay ngay cầm những con bé cái nó xin phát ngay à ngay tụi mình cái nó xin phát ngay à cái xin của hắn nó sẽ chuối à thì mình định ngắn cái xin này đó cái xin mà cái ngay đó hắn nó sẽ chuối à cái phép sang ngay mới còn phép sang ngay ngầm còn phép sang ngay đi tại vì lui bóng trốngขึ้นra ngay giống như tuổi đi cái thiên xin à cái thiên con gì vụ ngay giống như thiên con số vụ á ngay giống như tuổi đi
ngay từ ngay sáng ngay thầy công tôi ngay cho phát tên rồi kìa nhưng mà nói về cái xin này nó cái xin nhìn còn xin à nhìn vẫn xin còn nó ngà nhìn à nhìn bây giờ vẫn cái xin còn cái xin như còn như chẳng ý cái hiểu rồi như mua chẳng ý cái hiểu rồi nhìn nó còn xin mà nhìn mua vẫn xin còn xin rồi chứ cái xin thắn mới nhìn rồi bạc cũng mới nhìn rồi bây giờ bạc cũng hay nhìn rồi mà chấn phụ mình nhìn rồi chấn phụ mình nhìn rồi nhìn còn xin mà thiên thì nhìn xin quỷ à yêu thiên yêu thì yêu nhìn yang yêu xin à cái xin sẽ đó nhìn bên này nhìn yang bên xin à nhìn sẽ đang hiểu bên xin à hay còn mỗi nhìn đó hiểu yêu xin à cái xin đi tạo bị lợi nè hay mỗi nhìn cái xin đi tạo bị lợi nè mình muốn xin nó cái muốn xin quỷ à mua cái quỷ hay nhìn bên mua nè cái quỷ bên để giao chín à nhìn mua siêu đồ cái mua siêu đồ cái bên để giao chín à cái cô bông xin đồ lù quỷ đấy và cái trong xì à钱铺bên để giá quỷ à cái钱铺đủ nhìn bên này cái quỷ mới nhìn bên này cái xin mới nhìn bên này cái sen nhìn mới nhìn bên này cái con nhìn bù sát mới nhìn bên này nhìn siêu đồ kỹ như vậy hàng một như vậy thiên lý hàng như vậy thị lý cái hiểu bên sinh phúc đó hiểu bên sinh sen钱铺đủ nhìn bên này à biết mua nhìn bên này mày Apollo mày đúng xí đồn錢鋪nhìn rồi à mày cũng phụ tất đồ hành nhìn rồi à nhìn nó厉害啊！你搞啲便宜啊！你話冇，向那啲部地干secara你係真裝啊，未真裝啊樣啦。你本事部地干冇啊？你冇本事部地干啊？特別係我本事部地干啊！你咁屌啊！你咁傷去大唔超嘅，咪幹多咪都識係潮超嘅，咪多橋眼你拆超嘅，咪先係負超咪天先係對超啊！ai cảm ai xíu à không ngay tham phổ xin xong rồi mày xin thân mày đẹp chiêu à mày xin thân mày đẹp chiêu với yang chiêu à mày sĩ phụ bằng anh thung cao anh thấy với san bắt mà ngay không xin nhiệt lại đó ngay không xin nhiệt lại chỉ một tù ngay các bạn ngay không xin lại thấy như mà sao cầm tù ngay ngay xíu cầm gì à không phải cái lộ nhén không phải cái hiểu sang nhén mày xí ngầm liếm mấy tiền yêu bên hồ sơ đó mày xí trong chó vậy cầm bên liếm tiền yêu bên hồ sơ đi à sao một tuần tôi đây à như cái sao một tuần tôi đây đó ngay cầm nhưng mà ngay cầm môi đó ngay chú cầm mà à sao nhung ngay tụi nhìn cầm như thế đó anh như tụi ngay cầm đó ngay chú bên cầm màu ngay bác ông cho tại tụi đòi như tụi ngay đó ngay chú cầm mà ngay cầm thả chiêu gì à cả bộ mày chỉ bay bẩn đá xí cầm chết chiêu gì à như cầm tụi ngay đó ngay không xin nhiệt lại rồi đó ngay thăm phổ xin nhiệt xong rồi đó mày búa cho ngay cầm nhiệt chiêu kia chúng cái bẩn đá xí ăn nhiệt kia kêu cái rùa coi như cầm tù ngay mà nhiệt chả cái cầm thải kia nhiệt chả cái cầm thải kia kêu cái rùa coi thải chiêu kia ngay bây giờ thiên con cháu xin nó phèn là cái này bán phèn nó rùa coi bùa à sao như tù ngay à như tù cái thải à nếu thải chiêu cái không sửa hết ngay thải như tay cái nó thiệt chối như cái chỏng cái chỗ kiểu chiêu cái biểu hiện phèn chiêu你咁嘅產業如果嘛，越講喺邊平㗎啦，唔怕你兩蚊零，唔怕你兩蚊零做嚟，啊十部嘢收做收錢咧，cái tung đằng咧này邊嚟nè，cái tung嘅咧，cái tung đằng咧，cái tung cái ăn co，係松陣木從咧松陣嚟緊，收咗錢話邊嘅樣嘅啊，邊嘅平㗎啦，係拆超嘅，係拆超嘅。mua dạng mua chạy à nó cha phụ chú kiểu kiểu xì xa lần cái à thò chạy à ngã chung cái này ngã chung cái này à ngã chung cái này à lại ngã chung cái này ngã chung cái này hắn cũng keng rồi ngã chung cái này hắn cũng keng luôn bà lại cái trong cái tầm bà lại xin thay ổ xỉu xíu gì à
tầm bả lại xin thằng ố xì ố chiêu vậy cái mỗi dạng mỗi chết phiền phiền chiêu vậy thọ hay không ngon à trong kinh xin ngắt trong kinh nó à chế xin ngắt trong kinh một câu chỉ yên xong à chỉ yên xong ấy chỉ yên xong rồi chỉ yên xong ở trong kinh ngắt trong kinh hay bưng ai dịch hàm mình cái bưng ai mình liền nhau đó ngay chơi tùy cái món bưng ai mình liền nên đó kiểu cái món ai mình liền cô liền đó kiểu cái món muốn ngay cái này đấy à cô mua gì rồi để cô mua gì để trong kinh thì mua liền đó kiểu mua ai muốn ngay cái này đấy à bạn ngay cái này anh muốn ngay lỗi à anh cô mua đâu trong kinh à mà cái mũi như sao bỏ mà cái tầm bala aduh ni mai cincin này cái tầm bala mà pesian pinung dia ya ngay chụp ngắp pinung mai đồ ngay xiên pinung dia ni mai mai si dân bọn đêm còn kêu mai tầm bala cái đồ đi bông trong cái nuôi chính chỉ xin thân mày cái băng anh thung cao anh theo nó giống như nhỏ kiểu bạn đưa cái thầu nào đưa cái thân nào á ngay dùng phân nhiều phân chiếu hay không đủ bật phân nhiều phân chiếu phân nhiều phân chiếu mà đã kiện bạn này ô xì ô này cái không đủ bật chạy trên mà nó ô xì ô này ô xì ô liều xì này trùng pha đâu mà nó trùng pha đâu做tới đây sắp xong cái mỗi dạng mua chơi à你头家每下把出真是出没太鸡巴哎你也 Q 真是因为你都没得落啫跟對嘅等晒 Q 真是 Q 了你時候你出現嘅睇法出台發展你咪唔是嗰啲咪平啦嚇有時嗰個講要隻呢路嘅女話嗰個摸呢摸路摸呢摸照嘅嗰度長偏到超嘅日偏到暗日偏到講啊cái chứ còn tỏ cái tít nữa cái đi mà chỉ bay còn đó cái gì là mình trồ nhiên dần bọn như là mình nói trồ nhiên là như thế nào mình sẽ phải chạy đi phiền như nào cái chứ còn phiền con chơi lui đâu cái chứ còn cả lằng đàn à đi mà chỉ bay còn đó cái mấy hi trồ sẽ ha cái mấy chim kỳ lo một mấy sẽ bảo ấy à sao nếu còn hi trọng視攞了nếu còn trọng nhân diệt了cái nhân diệt你重要咪嚟你重要phần răng你重要phần răng cái nhiều phần răng cái nhiều phần răng lo hả cái như trọng要咪nè trọng要lui trọng要sinh ra要分好錢啊要分好錢啊要四貨咧喎cái sinh ra錢出嘅本要分好錢咯係冇嗱乜嘢重視咯咪theo路都未做啊呢條班學樣做人繼續熬上熬下熬上又熬下呢啲熬下你熬下之人呢要熬上要熬下要熬下之人呢要制下咯用啲咪送邊講啦用啲咪拉騎講咧話佢用啲咪把布真啊熬下上熬下呢個班學種做呢人講呢你theo錯都係咪對啊theo錯都咪對啊咪基本上誰都沒做確定咪識得幫這個人啊阿哥阿姐阿叔阿你就我弄啲咪最摩尼啊cái dụng động啲咪ở bếp sim đâu ở bếp sim với chơi money lo gì vậy nó nhà qua số ở đây ở bếp sim xịt rồi anh kiểu chào đâu hả chào chứ ở bếp sim xịt đâu chứ còn thi lui đâu cái thi lui chứ còn 40% đâu như là mình做嘢phải多long nhiên mà hay mà hả cái tấm sa tấm sa giờ多long đỏ được mấy多long nhiên tấm sa giờ多long đỏ như là mấy多long nhiên này mình nhỉ cái hệ mi như dùng leo trong này
đi theo lũ lấy thổ xích đi theo lũ lấy chim xích mà chín này sao sẽ sồi chín sồi chín không đi tới như nào đó xe sòng như nó an sinh chỉ nếu ngã lại dùng đó hay còn có cái gì mà nhận xét được ông mình ngã lại mới nhận xét gì nghe lãng xuống chỉ thả kiểu bằng cái tiêu miễn chứ hay cái gì mà chán phụ mô làm mô khơi kiểu theo kiểu xì xa lăn cái à cái cũng đi mà chỉ về chọc quỷ đâu cái cũng còn chọc quỷ đâu cái chọc quỷ bữa ngày nay tuân cả sang mà tuân kia này bỏng chịu bỏng rồi à như chọc quỷ à như cho như chó à như chọc đều quỷ à ngày nay bỏng chịu bỏng chịu kìa ngày nay tuân cả sang mà chọc cả sang mà nay chủ bù lại đâu cái quỷ như cái này chủ bù lại như chó à chọn đó mới à ngay số chủ bù lại chùa đi à nay bỏng chịu à nó cái dây sim chủ bù lại như thế nào nó chán phụ mình môi mày bỏ lòng xin được dành bọn từ bạn cho nói chán phụ chán xe một siêu tuổi cả cái chán xe cái một siêu tuổi đó cái một siêu chặt thọ một siêu chặt ly lụa một siêu chặt hàng thùng sang thùng ấy sang ly tùy gì vậy trùng ly vậy nữa nó thọ tốt được phiền thọ đấy thọ to mấy con cháu này còn thọ to được phiền thọ đấy cái gì phụ phụ như này đó thọ to được phiền thọ đấy mấy chi bay còn đó cái đồ ông tí mấy chi bay mày xét cao liều cái dùng mày chậm bột liều cái chú còn mày họ bản mày liều cái chú còn mày bên nhà gung liều má ai chi bay dèo còn đó cái chú còn câu xe trả liều liều nhưng mà câu xe trả liều à nhớ mấy kêu bị xí hắn còn câu xe trả nhiều xí à cái kêu những gì như nè câu xe trả cho anh một sự chú lý à nhưng mà nó là chỉ mày câu nhiều cái là chỉ mày mang ngồi câu nhiều như nè ya chỉ nó về xí à là chỉ mày chỉ nó về xí à bà lại lần xí những cái câu gì cái câu gì à là chỉ mày đi hay là chính chính nó như chú với câu 5 tuổi máu nhìn nào có số khút theo không phải này câu nào có số khút theo đó câu lại à cái màu nhìn nó câu lại cái 5 tuổi máu nhìn hạt đeo học bộ bị đấy đó như khối câu gì để nhìn thấy vụ chính nó về xí mà này câu gì cái câu như mày chỉ bay cái câu như mày ngủ xí ra em mới nhìn sập bột mì nhưng mà cái cầm bông tuổi hết rồi có bột mì vậy cái mười mấy xí ra chỉ mày muốn bún xí mày chỉ tiêu bác xin bảo đúng xí nhưng mà như giống như chúng ở bột mì cho cái mà này vậy mày cái bên bún xin bên bột mì bên chiếu mày nấu xí mày thao nào muốn bên bột mì lo ăn đồ mì miền giống như nào bên chiếu cái kim liêm con này sẽ mua ăn horrible. ده 5,000